Tên nô lệ kia hậm hực cúi người, xin lỗi thiếu thủ, tiểu nhân đi lấy dây cương ngay ạ. Im đê. Thiếu chủ Kim Trúc Sơn chửi hắn rồi anh ta phủi phủi bụi bẩn bám trên giày rồi anh trực tiếp lái xe ngựa Thiên Vân. Đi trên con đường chợ đông đúc, Kim Trúc Sơn cảm thấy rất vui vì từ khi mua chiếc xe này đây là lần đầu tiên tới giới Hà Lâu. Rồi đi qua một đoạn đường Kim Trúc Sơn chợt phát hiện một tấm biển có khắc 5 chữ, Triệu gia Thiện Tâm Minh. Một cô gái xinh đẹp bỗng dưng đứng bên cạnh Kim Trúc Sơn tươi cười hỏi, xin chào quý khách, chào mừng tới tử lâu của Triệu gia, ngài muốn dùng gì ạ? Đang yên đang lành có gái cái làm Kim Trúc Sơn chẳng biết từ chối sao, anh ta bèn phải gọi bánh kẹp chả thịt và trà đen giải nhiệt. Cô gái kia cười tít mắt đáp, hiểu rồi ạ, ngài vui lòng chờ một lát. Kim Trúc Sơn nhìn bóng dáng cô ấy thì cứ cười thầm. Chẳng mấy chốc hai thứ mà Kim Trúc Sơn gọi đã xong, vẫn là cô gái đó, cô ấy hai tay bưng hai đĩa thực phẩm nói, thưa đồ của quan khách đây ạ, tổng cộng 99 quan tiền. Kim Trúc Sơn đưa cho cô gái đó 1 đồng bạc và cô gái đó cũng chúc anh ta ăn ngon miệng. Trong đầu Kim Trúc Sơn thầm nghĩ, 99 quan tiền á, sao chẳng lấy luôn 1 đồng bạc đi, như dư có 1 quan tiền mà ta vẫn cảm thấy như được lời ấy nhỉ. Cầm chiếc bánh mì kẹp thịt này, vừa cắn một miếng thôi mà hương vị của thịt nướng hòa quyện với vỏ bánh kèm thêm chút rau đủ khiến Kim Trúc Sơn cảm thấy mê mẩn, rồi uống thêm một ngụm trà đen. Giải nhiệt thì anh ta liền cảm thấy cả cơ thể như đắm chìm vào biển cả không kìm được mà phải thốt lên, thật là tuyệt vời, ngon như vậy mà còn chưa tới 1 đồng bạc, quá rẻ, đúng là miễn chê mà. Vừa ăn vừa uống hết sức ngon miệng, tại một con đường xung quanh hai bên đều là đèn, ở trước cửa vào ánh sáng cứ gọi là chói mắt. Đây là giới Hà Lâu. Giới Hà Lâu lộng lẫy ồn ào náo nhiệt xuất hiện sừng sừng trước mắt Kim Trúc Sơn trong lúc Kim Trúc Sơn còn đang bất ngờ nhìn xung quanh. Ông ta chú ý đến xe ngựa bên cạnh, xe ngựa kìa, còn là bản giới hạn nữa, một năm số lượng xe ngựa loại này sản xuất chỉ đếm trên đầu ngón tay. Bước xuống xe là Hoa Tây Minh, người phục vụ ngay lập tức nhận ra và chào hỏi khách hàng. Chào mừng ngài, Sao thiếu gia, hôm nay Nhất Long tôi sẽ phục vụ ngài. Hoa Tây Minh hỏi, Hoa hôm nay thế nào? Hoa là từ rút gọn của Hoa nương, từ Long ám chỉ ca kỹ thời cổ đại. Người phục vụ ngay lập tức cười tươi đáp, ngài đừng lo, Hoa hôm nay xuất sắc lắm. Kim Trúc Sơn đứng ở đằng sau thấy bảng tên của người phục vụ thầm nghĩ Lý Tiểu Long, vậy cái tên Lý Tiểu Long chắc đánh nhau giỏi lắm nhỉ. Kim Trúc Sơn cũng từ từ bước xuống xe ngựa, ngay lập tức có một người phục vụ ra giới thiệu, thiếu gia, hôm nay tôi đây xin được phục vụ ngài, tên tôi là Hồng Kim Bảo. Ngài đã chọn được Nguyệt lão cho riêng mình chưa? Kim Trúc Sơn hồn nhiên đáp, Nguyệt lão nào? Hồng Kim Bảo cười với ánh mắt hiểu ý nói, chắc ngài mới tới đây lần đầu nhỉ, Nguyệt lão là người xe duyên, đảm nhận việc ghép đôi ngài với một mỹ nhân đấy. Kim Trúc Sơn chưa nói gì những mặt đã lộ rõ vẻ hớn hở mong chờ. Hồng Kim Bảo nhanh nhẹn nói tiếp, nếu vậy thì khách quan cứ tin tưởng ở tôi, mời ngài đi theo tôi. Hồng Kim Bảo ra oai với người trông coi ngựa nói lớn, đây là xe ngựa của thiếu gia, trông coi cho cẩn thận. Người trong ngựa đáp, vâng. Đột nhiên vang lên tiếng ồn ào cãi vã, hả, tại sao tên thượng tất đó được vào mà ta lại không? Trước một tòa nhà có người hộ vệ canh gác, hàng người xếp hàng dày đặc thì có một người đang tức giận với người hộ vệ. Kim Trúc Sơn thầm nghĩ, ồ, vậy ra đây là nơi cấm địa bí ẩn của giới Hà Lâu mà thiên hạ đồn sao, chắc đang có lùm xùm vì Tô Gia Châu của gia tộc Bành ở Hợp Phì mà không được vào. Người hộ vệ nhẹ nhàng nói, không được đâu, xin thứ lỗi thưa khách quan, ngài hãy quay lại sau nhé. Người khách vừa mắng hộ vệ có vẻ say xỉn nói tiếp, để thằng bịp này mà có biết tao là ai không? Người hộ vệ ánh mắt sắc lẹm nói, khách quan ngài khiến tôi hơi khó xử rồi. Rồi người hộ vệ khởi động cổ tay, ánh nhìn hung ác dọa nạt, nếu đã say thì nên về nhà trước khi mình kịp gây chuyện đi, nếu không ta sẽ đấm sụn lưng ngài tại chỗ. Gã khách say xỉn đáp, gì? Bỗng nhiên Trương Nhất Long đi đến với gương mặt hung dữ trời sinh của mình nói, có chuyện gì à Trịnh Khu? Người hộ vệ tên Trịnh Khu đáp, không có gì đâu, phiền ngài lo lắng rồi. Trương trưởng quản à, không giờ phải là lâu chủ Trương chứ? Gã khách say xỉn nhìn thấy Trương Nhất Long sợ tái mặt há hốc mồm. Kim Trúc Sơn đứng từ xa nhìn cảm thán. Trương Nhất Long đôi mắt tròn trừng nói, ta vừa mới được thăng chức ngày hôm qua xong, nên nhân lúc tâm trạng ta còn tốt thì liệu hồn mà xách mông về nhà đi. Gã khách say xỉn nhìn thấy vẻ ngoài của Trương Nhất Long run rẩy đáp, hở, dạ, rồi chạy thật nhanh khỏi đây. Trương Nhất Long nhẹ nhàng nhìn theo sau rồi nói lớn, tất cả chú ý, giờ đã quá giờ tuất rồi, không tiếp khách miễn phí nữa. Những người làm tại đây nhanh chóng đáp, đã rõ. Kim Trúc Sơn tò mò hỏi Hồng Kim Bảo, miễn phí? Vậy tới trước giờ tuất là được miễn phí hả? Hồng Kim Bảo giơ tay lên nói, à, luật này không áp dụng cho khách nam nhân đâu, thiếu gia. Kim Tước Thước hỏi, chỉ với nữ thôi à? Hồng Kim Bảo giải đáp, đúng vậy ạ. Tất cả các khách hàng nữ nhân nếu tới trước giờ tuất đều sẽ được nhận 3 vò rượu và điểm tâm miễn phí. Trương Nhất Long liếc mắt nhìn Kim Trúc Sơn và Hồng Kim Bảo rồi thở dài gọi Kim Bảo và ra hiệu vẫy tay gọi Kim Bảo đến. Kim Bảo nhanh chóng đáp, vâng. Trương Nhất Long thở ơ hỏi nhỏ, có niềm nở quá không thế? Hồng Kim Bảo ánh mắt của tư bản như sắp lừa được con dê béo, nói, hắn ta tới bằng xe ngựa mà, đại nhân. Trương Nhất Long nghe xong đứng hình và ngay lập tức thay đổi thái độ, vui vẻ hô lớn, người đâu chuẩn bị đón khách quý. Không gian bên trong quá sức choáng ngợp, ánh đèn đủ 7 sắc cầu vồng lấp lánh, người nhảy múa lắc lư ở dưới tầng 1 sân trung tâm, khách đứng thì đứng trên lan can tầng 2, tầng 3. Không khí sôi động náo nhiệt không khác gì một quán bar, phải nói chính xác thì đây chính là quán bar thời cổ đại do Triệu Huy tạo nên. Tại đây cũng có sân khấu, cũng có bàn riêng tùy theo vị trí ánh đèn cho đến các mỹ nhân ca múa. Kim Trúc Sơn lần đầu tiếp xúc với những thứ này đang che tai đi vì hơi ồn ào quá. Hồng Kim Bảo giới thiệu tiếp, khách quan có muốn tối đưa ngài tới gian phòng riêng không? Nếu muốn có mỹ nữ hầu hạ tận hứng thì phải dùng tới phòng riêng đó ạ. Kim Trúc Sơn đáp, thôi chọn cho ta một bàn là được rồi.
Hồng Kim Bảo nhanh chóng đáp. Giá cả tùy thuộc vào vị trí của từng bàn đó, thưa ngài. Kim Trúc Sơn lần đầu nghe đến ngạc nhiên. Thật sao? Hồng Kim Bảo nói tiếp. Ngài có thấy chỗ gần nhất hướng thẳng lên sân khấu kia không? Cái bàn đó là tốn kém nhất nhưng mà đáng tiền. Khách quan muốn chọn chỗ đó chứ? Kim Tước Thước nhìn thấy các mỹ nữ sáng mắt lên lập tức đáp. Được tuyệt. Hồng Kim Bảo tiếp tục thể hiện khả năng sale của mình. Khách quan muốn loại rượu nào ạ? Kim Tước Thước hồn nhiên đáp. Cho ta một bình Thanh Châu đi. Hồng Kim Bảo nhăn mặt khó chịu đáp. Ngài đùa hơi quá rồi đó. Ngài nghĩ mỹ nữ sẽ theo chân một kẻ chỉ uống được Thanh Châu sao? Ngồi ở vị trí thế này thì ít nhất cũng phải gọi được 2 vò Hàn Băng Cúc chứ. Kim Trúc Sơn nhìn menu với cái giá hơi choáng váng nói. Thật ư? Thầm nghĩ 2 vò mà tận 20 lượng bạc. Đột nhiên sân khấu chiếu lên những ánh đèn sáng nổi bật. Một nhân viên đứng trên sân khấu nói lớn. Hôm nay sale thiếu gia của chúng ta đã cho gọi Tuyết Hỏa Tân Châu. Nổi nhạc lên. Kim Trúc Sơn tò mò. Snowflake White. Các hoa nương trên sân khấu xuống sân khấu trong sự trầm trồ của khách quan xung quanh. 3 người mang theo một bình rượu cung kính cười nói. Xin hỏi, sale thiếu gia là vị nào? Bình rượu gốm có vẻ ngoài bắt mắt được đựng trên một chiếc đĩa làm tôn lên vẻ đẹp của bình rượu. Kim Trúc Sơn nhìn đến bàn của Hoa Tây Minh tự nghĩ, gã đó là ai vậy? Các hoa nương cười tươi như hoa tranh nhau nói, sao thiếu gia gọi Tuyết Hỏa Tân Châu cơ mà, các ngươi ra đây làm gì vậy? Hồ hồ hồ, đại nhân à, ngài tuấn tú quá đi. Hoa Tây Minh ngồi ở bàn ra vẻ sĩ diện rồi hắn ta chú ý đến Kim Trúc Sơn rồi ra vẻ khinh thường cười nhếch xua tay. Kim Trúc Sơn nhận ra hành động của hắn rồi khó chịu chửi, thằng chó hách dịch. Kim Trúc Sơn cảm thấy bị xúc phạm nói lớn, cho ta một bình à không 2 bình Tuyết Hỏa Tân Châu. Hồng Kim Bảo nói, cái đó tận 100 lượng vàng mỗi bình đó thiếu gia, còn phải trả trước nữa. Kim Tước Thước nói lớn, khỏi lo, mang rượu ra đây. Hồng Kim Bảo cười nói, vâng vâng, xin ngài chờ chút, tôi mang lên ngay. Trương Nhất Long nhìn thấy màn tranh đấu vừa rồi, gọi một nhân viên nữ có vẻ cũng là một hoa nương. Người này chú ý đến Trương Nhất Long rồi nói, gì thế lâu chủ, ta đang bận. Trương Nhất Long sắc sảo nói, ngươi thấy người kia không, phục vụ người đó chu đáo một chút. Hoa nương này nhìn rồi nói, thù lao thế nào? Trương Nhất Long đáp, 200 lượng một bình. Hoa nương này cười nói, hô hô hô, chốt đơn. Và sau đó hoa nương này đến tận bàn tiếp Kim Trúc Sơn nhiệt tình chu đáo. Như vậy Kim Trúc Sơn từ gia tộc Kim chưa đầy 1 tháng sau khi tới đây, đã 2 bàn tay trắng. Và một buổi tối tại trụ sở làm ăn gia tộc Triệu, tổng quản lý nói, nhân vật cốt cán tới rồi. Triệu Huy từ từ bước vào căn phòng rồi nói, ngồi xuống hết đi, không cần đa lễ. Trên chiếc bàn dài tại phòng họp toàn là những người thân tín với Triệu Huy. Triệu Huy nghiêm nghị nói, tiến độ xây dựng lại băng thất thế nào rồi? Người phụ trách băng thất đáp, chuyện đó ta nghĩ thất bại mất rồi. Triệu Huy nghiêm túc nói, thất bại? Chúng ta đã đầu tư vào đó bao nhiêu chứ? Giải thích đi. Người đó đáp, có vẻ như diện tích băng thất càng rộng thì hiệu quả lại càng giảm đi. Bọn ta đã cố thử tạo ra đá ở một trong các băng thất được trùng tu lại và hiệu suất không tăng lên mấy so với ban đầu. Triệu Huy hỏi tiếp, ý ngươi là cần nhiều thời gian hơn để đông lạnh? Người này thở dài đáp, đúng là vậy, ngày trước chỉ tốn có nửa ngày, giờ đã tốn cả một ngày trời. Có vẻ như với đà này chúng ta chỉ làm được áng chừng 750 cân đá thôi. Triệu Huy đưa tay che mặt tự trách mình nghĩ, chết tiệt, định luật đầu tiên của nhiệt định động lực học, tổng năng lượng trong một hệ thống không đổi mặc dù nó có thể được chuyển đổi từ dạng này sang dạng khác. Người thời hiện đại mà lại có thể quên mất điều này, khối lượng đá chúng ta sử dụng đang tăng lên. Tệ thật. Triệu Huy thở dài hỏi tiếp, vậy còn Coca-Cola thì sao? Người đầu bếp phụ trách giật thót rồi run run dâng lên một bình sản phẩm thử. Đây hả? Triệu Huy bình tĩnh hút lấy một ngụm rồi tức giận đập bàn. Thứ gì thế này, còn tệ hơn cả lần trước. Ngươi lặn lội khắp các suối nước nóng chỉ để thu về thứ nước có ga thảm hại thế này thôi à? Người đầu bếp cúi đầu tạ lỗi liên tục. Vâng, tôi biết lỗi rồi. Triệu Huy nghiêm khắc nói, về tự viết 20 bản tự kiểm điểm đi. Người đầu bếp khóc trong lòng nhiều chút, nước mắt ứa ra một chút cảm thán. Ây. Triệu Huy tiếp tục cuộc họp, thế còn giới Hà Lâu thì sao? Trương Nhất Long vui vẻ đáp, lợi nhuận của chúng ta đã tăng lên gấp đôi. Thưa đại ca. Triệu Huy cảm thán, thầm nghĩ, lúc đầu vốn mình chỉ định dùng tên này làm nhân viên chào cổng thôi, mà hóa ra hắn lại là một thiên tài làm ăn dạy một hiểu 10, có thực lực trèo kéo khách hàng ngày qua ngày như vậy, hắn xứng đáng với vị trí hiện tại. Triệu Huy lại đam chiêu, mà làm Coca-Cola dĩ nhiên là không dễ rồi nhỉ. Trương Nhất Long nói, đại ca, ta có điều muốn nói. Triệu Huy đáp, nói đi. Trương Nhất Long tiếp tục nói, Vạn Niên băng tinh chính là bảo vật của Bắc Băng cung và thứ này cực kỳ hữu ích trong việc tạo ra băng và có tác dụng với võ giả luyện băng công. Triệu Huy chưa hiểu, thì Trương Nhất Long nói tiếp, vậy nên đại ca có thể mời một cao thủ bất kỳ đã là bậc thầy trong lĩnh vực này về, không cứ nhất thiết phải là người của Bắc Băng cung. Ta không hiểu tại sao huynh lại có chấp niệm với băng thất như thế. Triệu Huy há hốc mồm nhất thời không nói nên lời. Trương Nhất Long trình bày tiếp, không cần phải rót tiền hàng tháng cho mấy thứ vô dụng này. Thay vào đó, nếu huynh cứ giành được Vạn Niên băng tinh về nay bọn họ tự khắc sẽ kéo tới muốn làm việc cho huynh. Hơn nữa võ giả nào mà chẳng giống nhau lập một giao dịch với họ để họ luyện công thì đổi lại họ phải tạo ra băng đá cho mình, vậy có phải hay hơn không? Triệu Huy như nhận ra một chân trời mới, thầm nghĩ, đúng là thiên tài. Triệu Huy tự xấu hổ với bản thân rồi nghĩ, đó giờ mình đã làm gì với những tủ đông ngàn năm của Bắc Hải vậy? Hổ thẹn với bản thân quá, không thể tin nổi là mình đã bắt nạt anh ta bằng cách nói anh ta không có não. Tới nước này rồi thì cũng không thể chối bỏ tin đồn rằng anh ta là một thiên tài nữa. Triệu Huy đứng lên ra lệnh, có ai muốn tới Bắc Hải không? Không khí xung quanh yên tĩnh, trầm lặng lại vì mọi người đều thấy khó khăn khi nghe tới Bắc Hải. Bắc Hải một nơi rất rất xa ở phương Bắc, từ đây cả đi cả về phải mất 1 năm dòng. Nơi này từng chỉ thuộc quyền sở hữu của người dân bản địa trong suốt thời kỳ trung đại và thế chiến thứ nhất,
Sau đó, gia tộc Tát Mãn đã càn quét dã man Bắc Hải bang cung. Bọn họ đã bắt sống và áp giải Bắc Hải Vương ra bêu dếu trước thị chúng, trói ông lại và bỏ đói ông cho đến chết. Với sự khó khăn của việc di chuyển lên Bắc Hải, Triệu Huy ra đề nghị 1.000 lượng vàng, đó sẽ là phần thưởng cho người tìm ra được kỹ thuật làm băng. Trương Nhất Long nghe thấy số tiền ngay lập tức hớn hở giơ tay. Đại ca để ta đi cho. Triệu Huy lắc đầu đáp, ngươi thì không được. Thầm nghĩ, mình cần anh ta để ổn định sảnh Cáp Nhĩ Tân đã. Vậy thì là ai được nhỉ? Đột nhiên Triệu Huy quay sang hỏi tổng quản lý. À, lũ khốn đó giờ đang làm gì? Tổng quản lý ngạc nhiên, lũ khốn, ngài đang nói về ai vậy? Triệu Huy đáp, mấy tên đô con có hình xăm con gấu màu đỏ khắp thân ấy. Tổng quản lý nhớ ra, a ha, ngài đã bảo phải giam bọn chúng lại trừ hại cho dân nên bọn ta đã nhốt chúng trong nhà lao của căn nhà này rồi. Triệu Huy hỏi tiếp, bao lâu rồi ấy nhỉ? Bọn chúng hồi phục lại chưa? Tổng quản lý đáp, cũng đã nửa năm rồi. Triệu Huy ra lệnh, lâu vậy à? Đem chúng tới đây. Tổng quản lý đứng dậy chắp tay gật đầu đáp, rõ. Sau khoảng thời gian ngắn, tổng quản lý báo cáo, thuộc hạ đem chúng tới rồi ạ, bọn chúng đang đợi ở phòng ngoài. Triệu Huy ra lệnh, chỉ cho tên cầm đầu vào đây thôi. Tổng quản lý đáp, vâng. Từng bước Khang Đại Châu tiến vào. Người đàn ông cao to vạm vỡ body 6 máu ngày trước đã không còn nữa, thay vào đó là thân hình gầy nhom ốm yếu, khuôn mặt hốc hác cho thấy đã lâu hắn chưa được ăn uống đầy đủ. Trương Nhất Long nhìn thấy rất bất ngờ không thốt ra lời, sau đó Trương Nhất Long đứng dậy vẫn vẻ mặt ngạc nhiên nói lớn, Khang huynh, là Khang huynh phải không? Khang Đại Châu quỳ xuống run rẩy khóc lóc lắp bắp nói, hu hu hu, đại nhân. Trương Nhất Long lo lắng chạy tới hỏi, gì vậy chứ? Khang huynh đã có chuyện gì vậy? Khang Đại Châu than khóc. Triệu Huy khó chịu ra mặt, ánh mắt sắc lẹm nói, đủ rồi, đừng có diễn trò sướt mướt trước mặt ta, dừng khóc và lại đây ngay. Trương Nhất Long nhạy bén lập tức nhận ra, đại ca mà đã đối xử thế này thì chỉ có duy nhất một nguyên do, đó là có ai đó từng làm hại huynh ấy. Chắc Khang huynh làm sai gì rồi. Khang Đại Châu từng bước khó khăn đứng dậy, thân hình cao to ngày ấy bây giờ chỉ còn như ngọn đuốc trước gió. Triệu Huy nghiêm nghị nói, ta ra lệnh cho ngươi tới Bắc Hải. Khang Đại Châu sợ hãi đáp, nhưng Bắc Hải là? Triệu Huy đưa tay lên cầm vẻ mặt suy tư nói, có vẻ như ngươi vẫn muốn ăn màn thầy cầm hơi nhỉ. Khang Đại Châu lập tức nhăn mặt nghe Triệu Huy nói như tiếng sét ngang tai, nhớ lại tình cảnh bị giam cùng các huynh đệ sơn tặc. Sao hôm nào họ cũng cho chúng ta ăn màn thầu thế? Khang Đại Châu nói, nếu hoàn thành được nhiệm vụ này thì ngài sẽ trả tự do cho bọn ta chứ? Triệu Huy thản nhiên đáp, đương nhiên. Khang Đại Châu dùng chút sức lực còn lại đáp, được vậy bọn ta nhận lời. Triệu Huy cười lạnh, ánh mắt phát ra sát khí đe dọa, nếu các ngươi dám chạy trốn giữa chừng thì tự biết hậu quả của mình rồi đấy. Khang Đại Châu nắm chặt bàn tay tức giận run người nghĩ, nếu trốn được thì bọn ta đã trốn từ lâu rồi. Tên bịp bợm khốn kiếp, con quái vật ác độc, vô nhân tính. Hắn tức giận đáp, không có chuyện đó đâu. Thời gian cứ thế trôi qua. Tại nội viện của Nam Cung Thế Gia, Nam Cung Bạch đang vừa đọc báo cáo vừa đau đầu suy nghĩ gì đó nói, lại nữa à? Nam Cung Bạch tức giận khi nghĩ đến Triệu Huy, lẽ ra 3 năm trước khi có cơ hội, ta đã phải phá hủy đài nguyên băng ngàn năm đó rồi, cứ đụng đến tên tiểu tử đó là kiểu gì cũng chẳng có gì hay ho. Tên thương nhân đã bán thứ trà ủ lạnh chữa đau bụng đó cho bọn ta, và ngay cả tên chở hàng đó cũng có thể tùy tiện mang chúng vào trang viên của bọn ta. Vì sự nổi tiếng của họ mà ngay cả các quan lại địa phương lẫn các nhà quyền thế đều mất việc rồi tới đây than phiền. Chưa dừng lại ở đó, những vị khách nhận đồ ăn đã đưa lại thứ gì đó cho người chở hàng, rồi người chở hàng lại giao tới cho người nhận, khiến cho tầm ảnh hưởng ngày càng lan rộng hơn. Vì lẽ đó nên ngay cả tiêu cục cũng phải chịu tổn thất. Đó chưa phải là tất cả, bọn họ còn tạo ra một loại xe ngựa mới gọi là ô tô, thứ đã làm thay đổi hoàn toàn ngành mua bán và làm xe ngựa hiện tại. Cậu ta cũng đã tạo ra xưởng bia Triệu Gia và chiếm lĩnh toàn bộ thị trường làm bia ở Hợp Phì chỉ với một chiếc bình thủy tinh. Cậu ta còn xây dựng cả một tử lâu bán bánh gạo, coca và loại bánh kép 6 lớp, đã áp đảo toàn bộ ngành làm thực phẩm và kinh doanh đồ ăn. Vấn đề là mỗi lần hắn bắt đầu một hình thức làm ăn mới, hắn đều vung vẩy cái lệnh bài đó đi khắp nơi. Vì vậy mà đã có rất nhiều người đổ xô tới Nam Cung Gia Trang. Bọn ta đã cố gắng bình ổn tâm tình dân chúng, thử mọi cách có thể trong suốt 3 năm qua, nhưng thứ khiến ta bực bội nhất lại là đột nhiên có người hầu đến cắt đứt dòng suy nghĩ của Nam Cung Bạch. Người hầu này nói, đại nhân, đồ ăn từ cửa tiệm Triệu Gia đã tới rồi à? Ngài có muốn dùng ngay cho nóng không? Nam Cung Bạch lập tức đáp, có, mang ra đây đi. Nam Cung Bạch cầm ngay bình nước lên hút mạnh một ngụm, cảm thán, một sự sảng khoái mát lạnh tràn ngập khoang miệng và tâm trí của Nam Cung Bạch. Như thể mọi sự tức giận đều bay biến hết. Nam Cung Bạch thầm nghĩ, ta đã hoàn toàn nghiện hương vị thức ăn của cửa tiệm Triệu Gia rồi. Đột nhiên một đệ tử của Nam Cung gia chạy vào báo cáo, đại nhân, ta có việc cần bẩm báo, lại có thêm một nhóm người tới tìm ngài rồi à? Nam Cung Bạch chưa kịp hưởng thụ hết bình nước đáp, sao lại đúng lúc này? Người đệ tử đáp, thuộc hạ nghĩ là về chuyện Tử lâu. Nam Cung Bạch bụng đói cồn cào vì chưa kịp thưởng thức bữa ăn khó chịu nói, chậc, tí thì ta quên mất, mấy cái Tử lâu chết tiệt đó. Người đệ tử nói tiếp, còn nữa. Nam Cung Bạch cắt lời, cái gì nữa? Người đệ tử ưu phiền nói, môn chủ Hoa Thị Kiếm môn lại tới nữa rồi ạ. Nam Cung Bạch tay giữ trán để giữ bình tĩnh, cảm thán, ha, chết tiệt, lại tên Triệu Huy. Lão thầm nghĩ, bọn ta đã làm gì Hoa Thị Kiếm môn chứ? Sao họ cứ muốn gây chuyện với bọn ta mãi thế? Người đệ tử nói tiếp, và Nam Cung Bạch điên đầu nói lớn, rồi à, lần này lại là cái gì nữa? Người đệ tử đáp, chứ các tiểu thiếu gia cũng tới thăm nữa ạ. Nam Cung Bạch tức giận nói, nó tới đây để gặp bằng hữu thì cứ để nó vào, mất công báo lại cho ta làm gì? Người đệ tử nói tiếp, cậu ấy không tới đây với tư cách là bằng hữu. Nam Cung Bạch nghiêm mặt hỏi, thế thì là gì? Người đệ tử tối sầm mặt lo lắng đáp, cậu ấy tới đây với tư cách là thanh tra trung cấp của Liên minh Võ Lâm.
Nam Cung Bạch giật thót đứng dậy nói, cái gì? Ta ra gặp nó ngay đây. Người đệ tử hành lễ chào và nói, rõ thuộc hạ sẽ cho người đưa ngài ấy tới ngay. Nam Cung Bạch bối rối nghĩ, tất cả chuyện này là sao vậy? Sau đó vào lúc ánh nắng chói chang đang chiếu sáng cả Nam Cung ra, tại một căn phòng nào đó, người đệ tử đã dẫn Tả Khâu Vân đến gặp Nam Cung Bạch rồi nói, đại nhân, thanh tra đại nhân đã tới rồi à? Tả Khâu Vân từng bước tiến vào phòng, Nam Cung Bạch đứng lên tiếp đãi nói, hoan nghênh. Tả Khâu Vân lễ phép hành lễ nói, Bạch đại nhân, cũng một thời gian rồi nhỉ, ngài vẫn khỏe chứ? Nam Cung Bạch đưa tay mời Tả Khâu Vân ngồi xuống bàn trà nói, ta rất khỏe, nhân tiện thì, ngươi đã lên tới chức thanh tra rồi sao? Thiếu gia đây đúng thật là một người tuyệt vời. Mời ngươi tới đây ngồi. Tả Khâu Vân ngồi xuống rồi đáp, đa tạ. Ta sẽ đi vào phần chính luôn. Nam Cung Bạch nhẹ nhàng hỏi, cứ tự nhiên nhưng ta mạn phép hỏi một câu trước. Tả Khâu Vân đáp, xin mời. Nam Cung Bạch nhẹ bén nói, 3 tháng trước đã có một vị thanh tra tới đây. Theo lý thì lẽ ra phải 2 năm nữa mới tới chuyến viếng thăm tiếp theo, nhưng chuyện này là sao? Tả Khâu Vân cười nhạt rồi nói, cách đây mấy hôm, thanh tra trưởng đã tới thăm Hợp Phì và ngài ấy có nghi ngờ vài chuyện. Nam Cung Bạch hỏi, chuyện gì? Tả Khâu Vân mặt nghiêm trọng nói, ngài ấy nghi rằng thương nghiệp lớn mạnh của gia tộc Triệu nằm dưới trướng Nam Cung Thế gia. Nam Cung Bạch ngạc nhiên lớn tiếng nói, ngươi không phải bằng hữu của ngài ấy sao? Ngươi hiểu rõ hơn ai hết rằng thương nghiệp của Triệu gia là một tổ chức hoàn toàn độc lập. Sao lại có thể nói như vậy? Tả Khâu Vân sắc sảo nói, ngài vẫn chưa rõ dụng ý của liên minh sao? Nam Cung Bạch nhẹ bé nhận ra gì đó nói, có lẽ nào? Tả Khâu Vân lạnh lùng nói, dân số của Hợp Phì đã tăng gấp đôi chỉ trong 2 năm và sẽ sớm ngang bằng với, không, thậm chí là vượt qua cả Nam Kinh, vậy nên ý đồ của liên minh chính là. Nam Cung Bạch nhận ra điều gì đó và nói, ta hiểu rồi, nhưng chúng ta chỉ là một nhánh nhỏ. Tả Khâu Vân nói tiếp, hành tung của Hắc Thiên Nguyệt vô cùng đáng nghi. Nam Cung Bạch ngạc nhiên nói lớn, Hắc Thiên Nguyệt. Tả Khâu Vân giải thích, vì bọn họ, giờ đây Hợp Phì đã trở thành một chiến trường sẵn sàng hy sinh cả mạng sống của mình. Chỉ cần chúng ta có thể sở hữu thương nghiệp lớn mạnh của Triệu gia và của Hợp Phì, với lượng gia tài khổng lồ đó, chúng ta sẽ là đệ nhất ở Tam Bách Thiên. Nhưng thương nghiệp Triệu gia hiện giờ vẫn còn đang rất mập mờ. Bọn họ nằm giữa hai ranh giới chính và tà, đây là một hành động vô cùng nguy hiểm. Liên minh muốn có được ngân khố của họ, ngài nên giúp một tay để có lợi cho cả đôi bên. Nam Cung Bạch nhăn mặt than. Tả Khâu Vân nói tiếp, người đàn ông nắm quyền điều khiển thương đoàn lớn mạnh nhất ở Hợp Phì lại là người không thuộc liên minh. Vậy thì sao có thể nhận sự hỗ trợ của liên minh được? Trong trường hợp xấu nhất, có thể Nam Cung Thế gia sẽ phải một mình đương đầu với Hắc Thiên Nguyệt. Ta biết rằng rất khó khăn nhưng ngài buộc phải đưa ra lựa chọn thôi. Nam Cung Bạch cố giữ bình tĩnh nói, bọn ta có bao nhiêu thời gian? Tả Khâu Vân nói, đội ám vệ đã bị diệt trừ rồi, hiện giờ liên minh tạm thời không có tai mắt, chúng ta không còn nhiều thời gian nữa đâu. Nam Cung Bạch giận dữ đập bàn than, ha, thầm nghĩ, tình thế hai bên hiển nhiên tình báo cho nhau đã hỏng rồi sao? Đây chẳng khác gì một lời tuyên chiến. Nam Cung Bạch nói, ta sẽ gọi Triệu Huy tới đây để bàn bạc ngay, liên minh cũng đã gửi tin báo cho ngài ấy rồi, ngài ấy chắc sẽ tới nhanh thôi. Nam Cung Bạch với vẻ mặt nghiêm trọng đáp, trôi qua một khoảng thời gian, tại Nam Cung Thế gia trưởng phái Chính Thiên đang dẫn đường cho Triệu Huy tới nơi. Đệ tử hộ vệ của Nam Cung gia niềm nở chỉ đường nói, chúng tôi được lệnh miễn khâu kiểm tra danh tính với ngài mời đi lối này. Triệu Huy đáp, được. Trưởng phái Chính Thiên hành lễ nói, hy vọng các hạ sẽ hành xử khôn ngoan và đúng mực. Triệu Huy hành lễ đáp, bảo trọng. Triệu Huy thầm nghĩ, đúng mực, ý gì đây? Tại chính điện của Nam Cung Thế gia, tại đây đang có một không khí căng thẳng bao trùm cả căn phòng. Triệu Huy vừa bước vào căn phòng đã thấy toàn những người quen thuộc, thầm nghĩ, xem ra ai cũng tụ họp lại đây hết rồi. Gia chủ Nam Cung Thế gia Nam Cung Tú, thiếu gia Trương Hổ, Nam Cung Thành Triển, nội viện chủ Nam Cung gia Nam Cung Bạch, Nam Cung Vũ, Tề Giáp Vân. Triệu Huy vừa ngồi vào chỗ thì Tả Khâu Vân lấy ra một bản báo cáo rồi dở ra đọc, người đại diện cho doanh gia Triệu, liên minh có vài lời muốn gửi tới ngài đầu tiên. Xin hết. Triệu Huy vẻ mặt nghiêm túc nghĩ, nghe thì rất phức tạp nhưng thực ra thứ bọn họ muốn lại rất đơn giản, thứ họ muốn chỉ là đặt doanh gia cho dưới quyền Nam Cung gia mà thôi. Bọn họ muốn ta phải nhận sự giám sát và điều khiển của liên minh võ lâm, đương nhiên khoản thu hàng tháng của bọn ta cũng sẽ là bất cứ con số nào họ muốn, bằng không cũng chẳng có lý do gì để liên minh lại phải bảo vệ bọn ta. Cái liên minh võ lâm tự cho mình là chính phái này cũng chẳng khác gì một bang phái đầu đường xó chợ. Triệu Huy với đôi mắt đỏ ngầu sắc lẹm gằn giọng nói, có vẻ như các trưởng lão của liên minh đang hiểu nhầm gì đó rồi. Tả Khâu Vân ngạc nhiên nói, ý ngài là sao? Hiểu nhầm ư? Triệu Huy phẫn nộ đáp, các người đang đánh giá bọn ta dựa trên tình hình trên giang hồ hiện tại phải không? Các ngươi nghĩ ta không thể biến Nam Xương thành Hợp Phì sao? Tả Khâu Vân sửng sốt với thái độ của Triệu Huy nói, cái gì? Triệu Huy vừa gõ ngón tay lên đùi vừa giải thích tiếp, ta là một thương nhân, chấp nhận rủi ro đánh đổi thành lợi nhuận là lẽ thường tình, có điều lại có quá nhiều kẻ muốn bóc tách chút ít giàu sang ta đã dùng cả mồ hôi xương máu gây dựng nên. Trong tình cảnh này, bất kỳ một thương nhân nào cũng đều nghĩ như ta thôi, bên nào sẽ thu được lợi nhiều hơn? Nam Cung Bạch mất bình tĩnh lớn tiếng nói, ngươi đang nói gì vậy? Lẽ nào ngươi sẵn sàng trở thành con chó kiếm tiền dưới chân Hắc Thiên Nguyệt sao? Triệu Huy lạnh lùng đáp, vậy ta còn có thể làm gì được nữa, khi kẻ nào cũng muốn trục lợi từ ta, lòng tham con người là vô đáy. Đại nhân, ta đã làm gì ảnh hưởng tới việc kinh doanh của Nam Cung Thế gia chưa? Nam Cung Bạch tức giận nói, cái gì? Ngươi giỡn với ta đó à? Nếu ngươi đã từng nhìn thấy một trong các hộ kinh doanh của bọn ta. Triệu Huy sắc bén ngắt lời nói, không, từ 3 năm trước, dân số Hợp Phì đã rơi vào khoảng 8 vạn 6 ngàn người, hiện tại đã lên tới 17 vạn. Ta sẽ hỏi ông lại lần nữa, ta đã làm gì ảnh hưởng tới việc kinh doanh của Nam Cung Thế gia chưa? Nam Cung Bạch câm nín chỉ thốt lên, ngươi,
Triệu Huy nói tiếp, nếu trưởng lão trong gia tộc đã lên tiếng muốn nhường bước, ta đây rất sẵn lòng, dù có mang họ khác đi chăng nữa, ta thực sự vẫn là một thành viên của Nam Cung gia, không phải của liên minh. Hãy về nói với minh chủ của ngươi như vậy, ta không hề có ý định nghiêng hẳn về một phe chính hay tà phái. Nam Cung Tú góp lời. Đứng trung lập à? Trong suốt lịch sử giang hồ, số người làm được vậy chỉ mới đếm trên đầu ngón tay. Những vị đó đều có vài điểm chung. Triệu Huy giải đáp tiếp, ngài nói đúng, một người ta quen biết cũng nói với ta như vậy. Triệu Huy trích lại lời Kiếm Thần Thiên. Những người rơi vào vũng bùn thỏa hiệp sẽ luôn là kẻ đứng trên bờ vực yếu hèn, liều mạng để bảo vệ giá trị riêng của bản thân và người bên cạnh mình là cách duy nhất để trở nên mạnh hơn. Đôi mắt Triệu Huy chuyển sang màu bạc, bước vào một trạng thái hoàn toàn khác biệt, khí thế áp bức tất cả những người xung quanh. Nắm chặt tay đập mạnh vào đùi nói, ta sẽ tuân theo con đường đó để trở thành kẻ mạnh nhất. Khí trường của Triệu Huy làm ngọn núi nơi Nam Cung thế gia tọa lạc rung chuyển. Từ xa có thể thấy ngọn núi đang dùng mình trước võ lực của Triệu Huy, và ngay tại căn phòng sự áp lực đè nặng lên những người xung quanh, căn phòng ngập tràn sự hoang mang, căng thẳng chỉ kịp thốt lên, đây là. Triệu Huy thầm nghĩ, toàn bộ thế giới mà mình trông thấy đều tương đương như một lực đồ, thứ này đã ăn sâu vào trong não bộ. Tuy lúc đầu mình chưa quen với việc này, xuất thần, khoảng thời gian đắm chìm trong khoái lạc của việc giác ngộ, cảm tưởng như mới chỉ diễn ra trong chốc lát thôi vậy, nhưng khi mình tỉnh lại, y phục đều đã cũ nát rách bươm, và ngài Kiếm Thần nói cho mình biết rằng đã trôi qua 3 năm. Ngài ấy vô cùng mừng cho mình, gọi cơ thể đã biến đổi của mình là nhục thể toàn năng của Kiếm Vương, mặc dù ban đầu mình đã gặp chút vấn đề với đôi mắt trắng dã như ma quỷ. Nam Cung Tú cảm thán, cái, dưới áp lực mà Triệu Huy tỏa ra, đôi mắt Triệu Huy phát sáng như thể nhìn xuyên thấu mọi thứ. Nam Cung Tú thầm nghĩ, nhưng đó chính là trạng thái khi linh hồn và sĩ khí hoàn toàn dung nhập vào trong đôi mắt của võ giả, trừ những chiêu võ đặc biệt như đào hoa chiêu. Hiện tượng này là minh chứng cho việc đã lên tới đẳng cấp tối thượng, sao một nam nhân trẻ tuổi lại có thể sớm chạm tới trạng thái đó như vậy chứ? Nam Cung Thành Triển thầm nghĩ. Hô, nó tự gọi bản thân là đệ tử của ngài ấy sao? Dù cho nó có là đệ tử thân truyền của Vũ Kim Dương, chuyện này cũng thật điên rồ. Nam Cung Thành Triển nói. Thanh tra đại nhân, có cảm nhận được không? Tả Khâu Vân bối rối trước tình thế trước mắt lúng túng đáp. Sao? Cảm nhận cái gì? Nam Cung Thành Triển giải đáp. Người đó ở đẳng cấp tối thượng. Tả Khâu Vân ngạc nhiên, đẳng cấp tối thượng, thậm chí cả trong Cửu Đại môn phái cũng mới chỉ có 4 người lên tới đẳng cấp này. Nam Cung Thành Triển thản nhiên nói tiếp, ngươi phải cố thuyết phục minh chủ hoặc phó minh chủ đổi ý rồi. Tả Khâu Vân quay đầu rời đi. Ta sẽ quay trở lại liên minh. Sau khi Tả Khâu Vân bước ra khỏi phòng, Nam Cung Tú nhẹ nhàng hỏi, trong lòng ngươi, Nam Cung là gì? Triệu Huy ngừng trạng thái xuất thần trở lại như bình thường rồi đáp, giống như thúc thúc của ta vậy. Triệu Huy thầm nghĩ, một người chú sẽ sẵn lòng che chở khi mình gây chuyện mà mình vô cùng biết ơn, một kẻ ngu. Ý mình là người sẽ cho mình mọi thứ mình muốn nếu mình đang gặp bế tắc. Nam Cung Tú hài lòng nói, giống như gia đình à, ngươi nghĩ sao về việc cho tên tiểu tử này vào gia phả nhà ta? Nam Cung Bạch nhăn mặt suy nghĩ rồi đáp, nếu muốn cho một người không thuộc dòng hậu duệ chính thống vào gia phả, phải đáp ứng được một điều kiện đã. Thưa gia chủ, Nam Cung Tú hỏi, điều kiện gì? Nam Cung Bạch trả lời, là hôn nhân. Việc này sẽ được chấp thuận nếu tiểu tử này chịu thành thân với một nữ nhi trong gia tộc ta. Nam Cung Tú liếc mắt nhìn Trương Hổ rồi đáp, Trương Hổ hiểu ý phụ thân rồi lắc đầu đáp, bất khả thi thưa phụ thân. Tố Tố đã nằm gọn trong lưới tình với Trương Nhất Long rồi, tới mức ngày nào muội ấy cũng nấu cơm cho hắn ăn. Nam Cung Tú vuốt râu ầm trầm suy nghĩ nói, chúng ta vẫn còn có Tư Mị mà, nhỉ? Nam Cung Bạch và Nam Cung Vũ sốc khi nghe Nam Cung Tú nói, thầm nghĩ, ối giời ơi, thế thì có hơi. Trương Hổ khó xử mở lời, phụ thân, ý con là, gia chủ, nhóc tí đó vừa mới tròn 19 cái xuân xanh thôi. Triệu Huy nghe được hốt hoảng vội vàng đưa tay từ chối, cái quái, mấy lão già này, định gắn ghép ta với ai đấy hả? Ta không muốn thành sàn nhà đâu. Nam Cung Tú không hiểu ngôn ngữ của người hiện đại khó hiểu hỏi lại, sàn nhà? Triệu Huy ngại ngùng, kiên quyết nói, dù sao thì không bao giờ có nằm mơ ta cũng sẽ không đồng ý. Nam Cung Thành Triển cáo già nói, nếu ngươi không muốn nhận vị trí bọn ta cho ngươi thì tốt hơn hết là trả lệnh bài Kiếm Thần lại đây. Triệu Huy ngạc nhiên đáp, đùa nhau à? Triệu Huy nghĩ, nói nghe thì hay lắm, mấy ông chỉ muốn trói tôi lại bên cạnh mấy ông thôi chứ gì. Nam Cung Thành Triển bắt bẻ, không phải ngươi vừa nói coi Nam Cung gia như ruột thịt à? Triệu Huy cảm thán, ha. Nam Cung Thành Triển tiếp tục thuyết phục, ngươi vẫn có thể tiếp tục điều hành doanh gia khổng lồ đó của ngươi, gia tộc bọn ta sẽ không nhúng tay vào dù chỉ một chút, thế nên sống chết có nhau như vậy, không phải gia đình thì là gì? Triệu Huy chấp nhận thực tế thở dài một tiếng đáp, vâng, gia đình này thật là vĩ đại làm sao, thầm nghĩ, không thoát nổi rồi. Triệu Huy nhường nhịn đáp, vậy ta đồng ý, nhưng ta không chấp thuận chuyện thành thân. Nam Cung Tú suy tư rồi ra lệnh, tập hợp tất cả các trưởng bối và các thành viên khác trong gia tộc lại đây, họp khẩn. Nam Cung Vũ thắc mắc, tại sao, mà để làm gì? Nam Cung Tú thản nhiên nói, để đổi gia quy chứ còn gì làm gì nữa. Nam Cung Bạch bất ngờ thốt lên, à? Triệu Huy vừa cười vừa đứng dậy nói, ta rời đi được chưa nhỉ? Triệu Huy nhẹ nhàng lướt ra gần cửa. Nam Cung Bạch ngay lập tức tiến đến túm vai Triệu Huy tức giận nói, còn lâu. Triệu Huy khó xử đáp, lần này lại là gì nữa? Nam Cung Bạch lớn tiếng nói, ngươi không thấy là chúng ta đang có khách quý à? Triệu Huy bối rối đáp, tại ta tới đây vội quá nên không để ý tới bọn họ, có vấn đề gì sao? Nam Cung Bạch tức giận lớn tiếng nói, tất cả những người có thế lực trong tỉnh An Huy đều đã tập hợp ở đây rồi, là do Tử lâu của ngươi cả đấy. Triệu Huy thắc mắc, gì? Tử lâu của ta làm sao? Nam Cung Bạch mất bình tĩnh lớn tiếng nói tiếp, cực kỳ có vấn đề, hầu hết con cháu thế gia trong giang hồ hiện đều đang nướng tiền vào tử lâu của nhà ngươi đấy biết không?
Chúng không chú tâm vào dùi mài kinh sử nữa mà giờ lại thích ăn chơi trác táng. Ngươi nghĩ trước khi thành thân, nam nhân nữ nhân thường hay làm gì? Tổ chức tiệc độc thân. Ngươi có biết bao nhiêu mối hôn sự của các gia tộc đã tan thành mây khói nhờ ơn cái tử lâu đó của ngươi không? Triệu Huy chột dạ rồi thẳng lưng dõng dạc biện minh, nhưng ta đâu có bắt ép bọn họ phải chi tiền mua những đồ ăn thức uống đắt đỏ đó đâu. Nếu tự bọn họ đã tiêu tiền như rác thì ta biết còn làm gì được. Nam Cung Bạch khó chịu nói, ngươi dừng kinh doanh một khoảng thời gian ngắn đi để còn đuổi bớt những thực khách trẻ đó, phải tự biết giới hạn của mình chứ. Triệu Huy đáp, được thôi, vậy thì từ giờ trở đi, doanh gia cho sẽ dừng kinh doanh nửa tháng. Đám đông những đệ tử nháo nhào phản ứng lại, ngươi đang nói gì vậy? Chỉ cần đóng cửa Tử lâu là được rồi, tội gì phải đóng cửa tất cả các hình thức kinh doanh khác? Lò bánh ruột của tôi, cả khách điếm nữa, hèm xưởng sản xuất bia thì vô can đúng không? Triệu Huy kiên định nói, bọn ta không thể chỉ dừng kinh doanh một hình thức được, ta phải công bằng, nếu cho một cái dừng mà những cái khác vẫn hoạt động vậy thì bất công quá. Ngài muốn khiến cho các nhân công của ta nhụt chí à? Nam Cung Bạch thắc mắc, ngươi cứ tăng thêm tiền công là thêm được nhiều người tới ứng tuyển rồi, không phải sao? Triệu Huy nhắc đến tiền như hóa thành quỷ dữ, hung tợn trợn tròn mắt nói, mấy lão già nghĩ vì sao mà bọn ta phải đóng cửa hả? Nam Cung thế gia sẽ chịu trách nhiệm cho thêm ngân lượng trả cho nhân công nhé. Ngài có biết chỉ dừng kinh doanh một ngày thôi, doanh gia cho bọn ta sẽ phải chịu bao nhiêu tổn thất không hả? Nam Cung Bạch sợ hãi run run nói, không bình tĩnh đã, cho thiếu hiệp. Đám đông lại tiếp tục bàn tán, ta không thể sống sót qua một ngày thiếu trà lạnh của khách điếm bọn họ đâu, nếu không có thịt khô con trai cưng của ta sẽ bỏ bữa mất. Sống mà phải thiếu thốn như vậy, ta thà chết còn hơn. Nam Cung Tú cũng vuốt râu rồi lên tiếng, vậy còn loại xe ngựa phiên bản giới hạn kia thì sao? Ta sẽ nhận được hàng sớm chứ? Triệu Huy đáp, ý ngài là xe ngựa Thiên Vân? Nam Cung Tú nói, phải, chính là nó. Triệu Huy đáp, nếu như ta không nhớ lầm thì tầm 2 ngày nữa sẽ chuyển tới nơi. Nam Cung Tú hụt hẫng, 2 ngày ư? Rồi hỏi Nam Cung Bạch, vậy khách quý ngươi nói đâu rồi? Nam Cung Bạch đáp, đang ở Thanh Long Đoàn ạ. Nam Cung Tú đôi mắt đổi sang màu xanh dương đặc trưng của Nam Cung thế gia, vừa bước từng bước ra ngoài vừa tỏa ra khí thế áp bức như thể đang muốn tấn công ai đó, rồi nói, ta sẽ quay trở lại sau khi vận khí luyện công, gia tăng linh lực. Nam Cung Bạch nhìn thấy âm thầm nghĩ, gia tộc chúng ta bị gì vậy? Sau khi Tả Khâu Vân rời đi từ chính điện Nam Cung thế gia, hắn đang ngồi tại bậc thềm của những bậc thang đi lên và cầm cành cây nghịch đá trông như trẻ con bị giật mất kẹo. Hắn chán nản ngồi vu vơ suy nghĩ lại kế hoạch của mình. Ta đã dự tính cả ngàn tình huống có thể xảy ra khi biết tin sẽ tới Hợp Phì, vậy nên ta cũng đã nghĩ trước vài giải pháp. Nhưng giờ mọi nỗ lực đã hóa công cốc rồi, nhưng như vậy không phải là quá kinh khủng rồi sao? Ai mà biết được huynh ấy mới tầm tuổi mình mà lại có thể mạnh như thế chứ? Dù chẳng phải là thành viên trong bất cứ nhánh nào của Võ Lâm Minh, huynh ấy vẫn là một thương nhân rất thành đạt, kiến thức lại còn uyên bác, viết thư pháp cũng rất đẹp nữa, vị ấy có còn là người không vậy? Tả Khâu Vân cảm thấy không thể tin được sự thật, than, tiên sư, sao ông trời bất công thế nhỉ? Đột nhiên Triệu Huy đang đi xuống từ những bậc thang phía sau, Tả Khâu Vân và Triệu Huy hai mắt chạm nhau, tình thế dần khó xử. Triệu Huy nói lớn, ngươi còn nhớ ta đã trả ngươi bao nhiêu cho bản thiết kế đó không? 100 lượng vàng. 100 lượng, không thấy tội lỗi à? Sao vừa mới có một chỗ đứng trong liên minh đã quay lại đâm sau lưng ta rồi? Lúc này tại căn phòng chính điện đột nhiên rung lên một trận chấn động, vang lên tiếng hét thảm thiết, Triệu Huy xua tay ý muốn Tả Khâu Vân mặc kệ những tiếng hét thê thảm đó rồi nói, đừng để ý, ta muốn nghe ngươi bào chữa trước. Tả Khâu Vân khó xử đáp, giờ đã là người của liên minh, ta không được phép tự ý quyết định điều gì nữa, chỉ có thể làm theo những gì phía trên giao phó thôi. Triệu Huy lập tức tức giận nổi cơn lôi đình quát lớn, biết ngay là ngươi sẽ nói thế mà, chắc kế hoạch của ngươi là phá bĩnh chuyện làm ăn của ta nhỉ? Tả Khâu Vân vội vàng nói, ngài hạ hỏa đã, có thế nào thì ta vẫn là thanh tra viên của liên minh đấy. Triệu Huy bình tĩnh lại rồi nghĩ, nhưng một nhân viên quèn còn biết làm gì ngoài nghe lệnh sếp nữa, nói vậy cũng có lý. Triệu Huy mở lời, dù sao thì đừng gây thêm rắc rối gì cho ta và về báo cáo lại với liên minh đi, làm thế thì ta sẽ bỏ qua mọi chuyện cho ngươi. Và ngươi đã nghĩ về lời đề nghị trước đó của ta chưa? Tả Khâu Vân lập tức lắc đầu, ta tưởng ta đã bảo ngài rằng ta không thể rồi mà. Triệu Huy thuyết phục, tại sao? Nếu nhận lời làm phó viện chủ của doanh gia cho, ngươi sẽ được nhận mức lương 100 lượng vàng một tháng, hơn rất nhiều so với số tiền liên minh trả ngươi, không phải sao? Tả Khâu Vân chán nản nói, tiền bạc không phải là vấn đề đâu. Triệu thiếu hiệp liên minh và Chư Cát thế gia là. Đột nhiên Trương Hổ xuất hiện ngắt cuộc nói chuyện, hắn hét lớn, Triệu thiếu gia, ta muốn theo ngài tầm sư học đạo. Triệu Huy khó xử đáp, cái gì đấy? Ta tưởng giải quyết xong xuôi hết rồi mà. Trương Hổ hành lễ rồi dõng dạc nói, vì các gia chủ và nội viện chủ đề đã cho phép, nên nói cách khác, từ giờ trở đi ngài sẽ có quyền hạn ngang hàng với các trưởng lão. Vãn bối xin nhờ trưởng bối chỉ giáo nhiều hơn. Trương Hổ khuôn mặt rạng rỡ nói tiếp, ta vẫn chưa thể tin rằng một người ở tầm tuổi như ta lại có thể đạt tới trình độ đó, ta thực sự rất ấn tượng. Triệu Huy nhẹ nhàng quay lưng bước đi. Trương Hổ hành lễ rồi cúi đầu thành khẩn nói, so với ngài, ta còn rất nhiều thiếu sót, nhưng xin đừng đánh giá thấp ý chí của ta. Đột nhiên kiếm thần Triệu Thiên từ huyết ngọc nói vọng ra, đừng ngó lơ sự chân thành trong lời nói của kiếm sĩ. Triệu Huy suy nghĩ chút rồi cảm thán, được vậy theo ta. Trương Hổ phấn khởi đáp, đa tạ ngài nhiều, Triệu thiếu gia. Sau đó tại một sân luyện võ của Nam Cung gia, Triệu Huy và Trương Hổ trên đài tỷ thí, xung quanh là người của Nam Cung thế gia, từ đệ tử cho đến trưởng lão đều đang chăm chú mong chờ trận tỷ thí. Trương Hổ khí phách hành lễ nói, giờ xin nhờ ngài chỉ giáo. Triệu Huy cầm kiếm lên rồi thản nhiên đáp, lên đi. Trương Hổ vừa lên đã dùng chiêu lớn, truyền nội công màu xanh dương đặc trưng vào thanh kiếm,
xoay người theo đường vung kiếm, một đường kiếm kèm theo kiếm khí cuồn cuộn đánh về phía Triệu Huy. Đế vương kiếm thế, nhị tiên trảm, đế vương uy thế, đòn tấn công mạnh mẽ phá nát một đường trên sàn đấu, nhưng lại không tìm được mục tiêu vì Triệu Huy đã nhanh chóng lách sang một bên dù thân thể không cử động mấy. Lúc này Triệu Huy đã bật trạng thái xuất thần đặc trưng là đôi mắt trắng như dã quỷ. Trương Hổ bối rối với cách né của Triệu Huy, nghĩ di hình hoán vị, không phải dịch chuyển, có ảo ảnh phía sau. Triệu Huy ngay lập tức bắt lấy khoảnh khắc Trương Hổ suy nghĩ và bật một mạch tiến thẳng đến trước mặt Trương Hổ. Trương Hổ khó khăn với thế công mạnh mẽ của Triệu Huy, hét lên a. Triệu Huy những đường kiếm mang đến sự hoàn hảo mà Triệu Huy đã lĩnh ngộ được trong kiếm trùng. Triệu Huy như đang nhảy múa với thanh kiếm, sự mềm mại uyển chuyển như một dòng nước nhưng lại mang lại sức tấn công mạnh mẽ. Trương Hổ không thể phản ứng lại với thế công của Triệu Huy, chỉ có thể dùng kiếm chắn lấy chỗ hiểm. Chỉ trong một khoảnh khắc mà Triệu Huy đã tung ra 7 đường kiếm hiểm hóc. Trương Hổ không thể chịu đựng thế công như vũ bão của Triệu Huy, chỉ sau 7 đường kiếm Trương Hổ bị đánh bay về sau, ho một ngụm máu. Trương Hổ nhảy lùi lại tạo thêm khoảng cách, thầm nghĩ, ngài ấy phá bỏ Vương Động dễ như trở bàn tay vậy, con mẹ nó làm thế nào mà, đôi mắt đó ngài ấy đang nhìn khí của ta à? Lẽ nào ngài ấy phá bỏ chiêu thức của ta bằng cách nhìn dòng chảy của khí? Nếu không phải cái này thì không còn cách giải thích nào nữa. Trương Hổ hoảng sợ nghĩ, phàm nhân thực sự có thể làm được như vậy à? Triệu Huy lại tiếp tục tiến công không để Trương Hổ có thời gian nghỉ. Triệu Huy lại tiếp tục sử dụng chiêu thức vừa xong, như thể Trương Hổ đang là người gỗ để Triệu Huy luyện kiếm. Trương Hổ nghĩ, lại là chiêu đó lần nữa. Hắn thủ thế đưa tay trái ra trước, tay phải đưa thanh kiếm ra phía sau. Hai chân trụ vững rồi lấy đà bật về phía trước rồi chém một nhát uy mãnh từ thanh kiếm đã được tăng cường toàn bộ nội lực còn lại của Trương Hổ. Vương giả kiếm thế, tối hậu trảm. Đế vương Trấn Thiên Vũ, Nam Cung Tú nói lớn, Trương Hổ đừng, con hiện tại chưa đủ tầm sử dụng chiêu thức đó đâu. Triệu Huy tăng cường trạng thái xuất thần, đôi mắt phát ra ánh sáng bạc càng ngày càng chói, đôi mắt như hai vì sao đang tỏa sáng trên bầu trời. Trương Hổ căng thẳng, đầu mồ hôi ướt sũng ngước nhìn Triệu Huy, dưới thế công như hổ vồ mồi của Trương Hổ. Triệu Huy dùng sự tĩnh lặng để khắc chế, nhẹ nhàng vung thanh kiếm rồi xuất ra hàng chục đạo kiếm khí cường thế về phía Trương Hổ. Trương Hổ đấu trực tiếp với các đạo kiếm khí rồi bị đánh bay ra sau, đau đớn hét a a. Nam Cung Tú và những đệ tử xung quanh lo lắng than, Trương Hổ, tiểu kiếm chủ. Sàn đâu tràn ngập khói do kiếm khí xé gió cuộn lên. Từ trong làn khói một thân ảnh dần dần lộ ra, đó là Trương Hổ. Trương Hổ thở dốc phun ra thêm một ngụm máu rồi khó khăn nói, chiêu thức ngài sử dụng, ta có thể mạn phép hỏi tên của nó không? Triệu Huy ngừng trạng thái xuất thần, đôi mắt dần trở lại bình thường rồi nói, chiêu thức ta vừa dùng là Thiên Kiếm Lưu, còn thanh kiếm này tên là Thiên Hà Lưu Tinh Kiếm. Thanh kiếm và chiêu thức đi liền với nhau, mang tới cảm giác như có một vì sao băng vừa đáp xuống Nam Cung Thế Gia. Sau khi Triệu Huy nói xong, xung quanh tràn ngập tiếng hò reo của đệ tử Nam Cung Thế Gia. Nam Cung So mất bình tĩnh than, sao trên đời lại tồn tại một thiên tài võ thuật như vậy chứ? Nam Cung Thành Triển bên cạnh nói, tên đó sao mà là thiên tài được, Trương Hổ mới là người mà chúng ta phải gọi là thiên tài kìa. Tuy không mạnh bằng người khác nhưng nó lại rất thông minh và còn cực trẻ tuổi nữa. Nam Cung So hỏi, thế người chỉ tung 2 chiêu đã hạ được thiên tài thì gọi là gì? Nam Cung Thành Triển cười nói, sao ngươi không tự đi mà giải thích lấy đi? Nam Cung Bạch tò mò, cái, ngươi có ý gì? Nam Cung Thành Triển nói tiếp, chỉ quan sát bằng đôi mắt phàm tục không đủ để miêu tả tên tiểu tử đó đâu, dù cho võ giả mạnh nhất đại lục này có xuất hiện đi chăng nữa cũng sẽ chẳng có gì thay đổi cả. Chỉ với một bước, tên đó đã hạ bệ được gia chủ của gia tộc chúng ta, một trong thất đại cao thủ trên giang hồ. Điều này có nghĩa là vấn đề không chỉ nằm ở thiên phú võ thuật. Tuy các đường kiếm của tiểu tử trông rất hài hòa nhưng trong các đường kiếm ấy còn tồn tại một thứ gì đó không thuộc về thế giới này. Ta nên giải thích thế nào nhỉ? Một thứ mà không nằm trong tầm với của nhân loại. Nam Cung So bước vào trạng thái thanh minh nhã nhìn Triệu Huy rồi nói, vậy hóa ra khi cho ta xem luận kiếm lục, tiểu tử này là người ngươi muốn nhắc đến. Ngươi có nghĩ mình đủ khả năng chống chọi trước mấy đòn đó không? Nam Cung Thành Triển thở dài nói, không chắc được. Nam Cung So nói tiếp, kiếm thuật của nó là hoàn mỹ. Nam Cung Bạch ngạc nhiên đến sửng sốt, nghĩ, ngài ấy lúc nào cũng bảo ngay cả kiếm đế còn chưa đạt đủ tiêu chuẩn, vậy mà lại ca ngợi kiếm thuật của tiểu tử đó hoàn mỹ. Nam Cung So giải thích, kiếm kỹ bao gồm mọi chuyển động hắn có thể tạo ra, hoàn toàn làm chủ không gian và chặn đứng mọi đòn tấn công của kẻ địch. Do vậy, đó mới là một kiếm kỹ hoàn mỹ tới mức ép đối phương chỉ còn nước phòng thủ thôi. Nếu nó thi triển kiếm kỹ này long trọng hơn chút nữa, thì hẳn là kiếm thần. Nam Cung Thành Triển khó xử nói, chúng ta không thể gọi tên đó là thiên tài được. Từ thiên tài chỉ dùng để chỉ ngươi có tài năng vô tận thôi. Thần tiên, mỗi lần nhìn nó, lại khiến ta nhớ tới 3 vị tam tôn. Nam Cung Bạch bàng hoàng nghĩ, tiểu tử này chắc chắn là ứng cử viên sáng giá kế nhiệm vị trí tam tôn rồi, không thể để nó đi mất được. Thiên Kiếm Lưu, một thanh kiếm đạt tới cảnh giới của thần, tuy đặt tên như vậy có hơi ngạo mạn, nhưng đó quả thật là một thanh kiếm tốt. Trở lại diễn biến trên sân tỷ võ, Nam Cung Trương Hổ với khuôn mặt toát lên vẻ ham muốn học hỏi, đôi mắt sáng quắc long lanh nhìn Triệu Huy. Triệu Huy cảm thấy không thoải mái nói, còn ngồi ngây ra đó làm gì, mau đứng dậy. Nam Cung Trương Hổ vội đáp, vâng. Tả Khâu Vân chứng kiến cuộc tỉ thí vội chạy lên sân rồi nói, ta có điều muốn nói. Đầu tiên ta sẽ không trở lại liên minh nữa, ta muốn. Đột nhiên Triệu Hách xuất hiện đưa tay ra nói lớn, từ từ đã. Triệu Hách từ từ đi đến gần Triệu Huy. Triệu Huy thầm nghĩ, đại ca. Triệu Hách chất vấn, ngươi là ai? Triệu Huy cách âm tất cả những người xung quanh chỉ còn lại 2 anh em. Triệu Hách nói, lúc ngươi tiếp quản cửa tiệm đã sắp sập của phụ thân, và ngay cả lúc ngươi bắt đầu mọi hình thức kinh doanh kỳ dị ở Hợp Phì, ta vẫn thuyết phục bản thân rằng chỉ là do mình đa nghi thôi, vì ngươi vốn rất thông minh. Nhưng võ thuật thì khác, làm sao mà ta, đại ca của ngươi,
Ngươi đã nhìn ngươi lớn lên lại không hay biết gì được cơ chứ, ngươi không phải đệ đệ của ta. Triệu Huy thầm nghĩ, huynh ấy đã trở thành một võ giả lão luyện hơn rồi nhỉ, giờ còn có thể nhìn ra khí tức khác lạ của mình nữa. Triệu Huy nhẹ nhàng nhắm mắt lại rồi nói, ta nhớ không lầm thì đó là vào năm ta khoảng 10 tuổi, hoàng hôn ngày đó rất đẹp, không hiểu sao huynh lại bắt đầu rơi lệ và nện túi bụi vào gốc cây sau nhà. Khi ta nhìn thấy trên thân cây đầy vết máu, ta đã tưởng huynh khóc vì đau, nhưng càng lớn ta lại càng không hiểu lý do tại sao ngày ấy một đấng nam nhi như huynh lại khóc. Có thể nào là vì cha, người đã qua đời vì lũ thổ phỉ, hay là vì người mẹ ốm yếu tới mức ngất xỉu trong góc bếp, hay? Triệu Hách sầm mặt nói, đúng là ta muốn trả thù thật, nhưng đó không phải lý do ta khóc. Triệu Huy hỏi, vậy thì? Triệu Hách nói, sau 2 tháng sống chui lủi trong rừng để trốn lũ thổ phỉ, Khuê Diên ngày càng ốm yếu hơn sau mỗi lần ốm dậy, và giờ chỉ cần một cơn cảm lạnh đã có thể khiến muội ấy nằm liệt giường hàng tuần. Triệu Hách nén nước mắt trực trào chảy xuống nói tiếp, và ngươi, tiểu đệ của ta có một lỗ hổng ngay giữa bụng. Triệu Hách khóc lớn khi nghĩ đến sự bất lực ngày trước, nói, ngay cả tiểu đệ và tiểu muội của mình mà ta cũng không thể bảo vệ nổi, sau vụ đó, ta đã dừng luyện tập một ngày và. Triệu Huy thầm nghĩ, hóa ra là vì mình à. Triệu Huy cười tay mở chiếc áo ra khoe cơ bụng 8 múi và nói, nhưng giờ ta khỏe rồi mà này, không có một vết sẹo. Triệu Hách nói, ngươi có phải do ai giả dạng không đấy? Triệu Huy cười nói, huynh nghĩ sẽ có người thứ hai ngoài ta biết được những khoảnh khắc muốn chui đầu vào dọ trong đời huynh à? Triệu Hách cảm thán, tên cầu tử này, rồi hỏi, thế võ thuật đó là gì vậy, sao ngươi thi triển được? Triệu Huy cười tươi tự mãn nói, huynh vẫn chưa hiểu sao? Triệu Hách hồn nhiên hỏi, hiểu gì? Triệu Huy đắc chí nói, ta là thiên tài mà lại. Triệu Hách nói, mẹ nó, thôi giờ ta về đây. Triệu Huy nghe xong rồi nói, bây giờ luôn á? Sao vội thế? Triệu Hách quát lớn, hừ, vì ngươi đang khiến mọi thứ đi quá xa chứ sao, ngươi không thấy lo thì gây thù chuốc oán nhiều thế à? Triệu Huy cười tươi nói, có huynh canh cửa nhà là để yên tâm rồi. Triệu Hách quay lưng rồi đi rồi nói, không biết xấu hổ. Triệu Huy nhìn trìu mến tấm lưng Triệu Hách rời đi rồi thầm nghĩ, đại ca vẫn y như ngày nào nhỉ. Triệu Huy loại bỏ màn cách âm rồi nói với Tả Khâu Vân, thật ngại quá, ngươi tiếp tục đi. Tả Khâu Vân đáp, vì ngài là một thành viên của Nam Cung thế gia, nên ta nghĩ chúng ta nên bàn vấn đề này cùng với gia chủ Nam Cung gia nữa. Vào buổi chiều hôm đấy, ánh nắng chói chang chiếu sáng ngọn núi nơi Nam Cung thế gia tọa trấn. Tại sân luyện võ diễn ra một cuộc nói chuyện quan trọng rất lớn về sau. Nam Cung So nói đi, có chuyện gì? Tả Khâu Vân đáp, đại nhân, vốn dĩ ta đã định quay về báo cáo cho liên minh rồi, nhưng sau khi xem trận tỷ võ mới nãy, ta đã thay đổi ý định, ta muốn tham gia cùng Triệu Huy. Nam Cung So nhanh trí hỏi, ngươi nghĩ kỹ chưa? Đây không phải mệnh lệnh của liên minh đúng không? Tả Khâu Vân mạnh dạn đáp, vâng. Nam Cung So hỏi tiếp, nếu thất bại, ngươi sẽ bị phạt rất nặng đấy. Tả Khâu Vân kiên định đáp, ta sẽ chịu toàn bộ trách nhiệm về việc này. Nam Cung So vuốt râu nói, vậy là ngươi muốn nhảy vào lãnh địa của Hắc Thiên Luyện à? Can đảm đấy. Vậy mục tiêu là gì? Tả Khâu Vân đáp, tuy là một võ giả cực tài năng, nhưng ngài ấy vẫn chưa có tiếng tăm mấy trên giang hồ, không giống hầu hết võ giả của Nam Cung gia, ngài ấy có thể làm rất nhiều chuyện và đến rất nhiều nơi. Nam Cung So hỏi, nên? Tả Khâu Vân giải thích, không thể coi thường đội mật thám của liên minh được đâu, chắc chắn vẫn còn có kẻ đang che giấu điều gì đó khỏi tai mắt của các ám vệ của Hắc Thiên Luyện. Ta đang lên kế hoạch giải cứu họ, nếu ta có thể động tay vào chỗ tin tức bọn họ đã thu thập được cho đến giờ thì càng tốt, và nếu có thể, ta đang muốn xây dựng lại đội mật thám. Nam Cung So nói, ngươi thực sự nghĩ chuyện đó khả thi sao? Nơi ngươi muốn nhắm đến là Nam Thường đấy. Tả Khâu Vân nói tiếp, ngài ấy là một cao thủ bất khả chiến bại vẫn chưa được biết đến. Nam Cung So đáp, nhưng kể cả ta có cho phép, nếu nó không muốn đi thì chẳng phải sẽ thành vô ích cả sao? Triệu Huy sắc bén đáp, bọn họ là người xấu muốn cướp tiền của ta, chẳng có lý do gì phải hợp tác cả. Nhưng xây dựng lại đội mật thám của liên minh, nực cười. Tả Khâu Vân thuyết phục, cứ coi như xây dựng lại đội mật thám chẳng có ích gì cho ngài, nhưng ngài sẽ được lời từ các thông tin bọn họ từng thu thập được, không phải sao? Triệu Huy đáp, Tả Khâu Vân thuyết phục tiếp, ai mà biết được hiện giờ trong doanh gia của ngài có gián điệp nào không? Nếu đồng ý hợp tác với ta thì ngài sẽ có thể tìm ra. Vậy thì còn chần chừ gì nữa? Triệu Huy đáp, được, ta đồng ý. Tả Khâu Vân vui vẻ nói, thử thách ý chí một chút thôi mà, giờ ngài chỉ cần được cho phép nữa thôi. Nam Cung So nhìn Nam Cung Trương Hổ rồi nói, ta có một điều kiện. Tả Khâu Vân hiểu ý vội chặn lời, nếu đại nhân muốn yêu cầu bọn ta đem con trai cưng ngươi đi cùng, thì ta phải nói thẳng là bất khả thi. Nam Cung So bất ngờ nói, ha, lý do là gì? Tả Khâu Vân đáp, ngài ấy chính trực quá. Nam Cung So hỏi vặn, ngươi cũng thế còn gì, Chư Cát thế gia cũng là danh môn chính phái ngang hàng gia tộc ta mà. Tả Khâu Vân lúng túng đáp, nhưng ta. Nam Cung So thở phào nói, đừng bảo ta là ngươi khác biệt đấy. Trong mắt ta, cả hai ngươi đều có cùng xuất thân và đều chưa có nhiều kinh nghiệm trên giang hồ. Nam Cung So gọi, Trương Hổ. Nam Cung Trương Hổ đáp, vâng, phụ thân. Nam Cung So nói tiếp, không phải ngươi có một lão sư rất giỏi có thể dạy ngươi về tà phái sao? Nam Cung Trương Hổ ngạc nhiên nghĩ, vậy là cha có biết Trương Nhất Long? Nam Cung So nghiêm khắc nói, ngươi giao du với biết bao nhiêu tiểu thư công tử của các giáo phái đó, ngươi tưởng vẫn có thể giữ bí mật với ta à? Ngươi đã bao giờ thắc mắc tại sao vị Lâm Vương nóng nảy thiếu kiên nhẫn đó lại chưa từng đặt chân lên mảnh đất của gia tộc ta cả 6 năm qua không? Từ giờ trở đi, không được phép giấu giếm ta thứ gì nữa. Nam Cung Trương Hổ cảm thán, rồi cúi đầu đáp, vâng, phụ thân. Nam Cung So nói tiếp, làm việc với vai trò một gián điệp có nghĩa là lúc nào cũng đặt bản thân ở nơi đầm rồng hang hổ. Tất cả các ngươi đi thỉnh giáo Trương Nhất Long thiếu hiệp tất cả mọi thứ về tà giáo đi. Triệu Huy đáp, đã rõ. Buổi chiều hôm đó,
Ánh nắng chiều tà chiếu lên từng mái nhà tại doanh gia Triệu. Lúc này Trương Nhất Long đang trong phòng chỉnh sửa quần áo, thấy có người đi tới, Trương Nhất Long nói lớn, ta bận lắm, mấy người đến có việc gì? Rồi Trương Nhất Long nhận ra Triệu Huy nói, sao cả huynh cũng ở đây, đã có chuyện gì vậy? Nam Cung Trương Hổ xấu hổ lúng túng nói, bọn ta tới để nhờ thỉnh giáo về cách cư xử, ý ta là làm sao cho trông giống người của tà giáo là được. Trương Nhất Long khó hiểu hỏi, giống người của tà giáo? Tả Khâu Vân giải thích, chuyện là bọn ta sắp sửa. Trương Nhất Long trầm tư suy nghĩ rồi hát mờ, đột nhiên Trương Nhất Long hành lễ chắp tay nói, vậy ta vô cùng mong các vị trước hết hãy rời khỏi phòng của ta. Nam Cung Trương Hổ và Tả Khâu Vân ngay lập tức hành lễ rồi đáp, vâng, được. Trương Nhất Long tức giận quát lớn, ha, đến cả yếu tố cơ bản nhất mà cũng chả có, cứ gặp kẻ nào dùng lễ đối đãi với các ngươi là các ngươi cũng đáp lại y như thế à? Nam Cung Trương Hổ chưa hiểu vấn đề hồn nhiên đáp, thì chả thế, người ta tôn trọng mình cũng phải tôn trọng lại chứ. Trương Nhất Long tức giận vừa chỉ tay vào đầu vừa chửi, cái đệt, các ngươi phải bỏ ngay cái lối cư xử đó đi, như này cũng đòi giả làm tà giáo, các ngươi thiếu mỗi điều viết hẳn lên trán chữ người của danh môn chính phái thôi đấy. Tả Khâu Vân hiểu ra vấn đề nghĩ, nhưng ta cũng cư xử thế với Nam Cung Trương Hổ mà. Đột nhiên Trương Nhất Long lại hành lễ tiếp, ngay tức khắc Tả Khâu Vân và Nam Cung Trương Hổ hành lễ đáp lại trong vô thức. Ha, Triệu Huy nhìn thấy tình huống trên thở dài, ha, Trương Nhất Long thở dài nói, thôi mấy huynh bỏ cuộc đi, cái khí chất danh môn chính phái nó ăn vào máu mấy người rồi, không phải cứ luyện tập mấy bữa là thay đổi được đâu. Triệu Huy khó xử nói, hiện giờ đang có những kẻ muốn dùng vũ lực đoạt lấy cơ nghiệp của chúng ta phải ngăn lũ khốn đó lại. Trương Nhất Long bất ngờ hỏi, hả, là kẻ nào dám? Triệu Huy đáp, Hắc Thiên Luyện. Trương Nhất Long tức giận lôi đình nói, Hắc Thiên Luyện sao lũ khốn máu lạnh xấu xa đó lại dám nghĩ tới việc như vậy chứ? Vậy là mọi người ở đây đều đang muốn góp sức giải cứu cơ nghiệp của chúng ta sao? Được rồi, vậy ta sẽ uốn nắn các ngươi nên người trong đúng 4 ngày. Trương Nhất Long chỉ thẳng Nam Cung Trương Hổ rồi nói, nhất là ngươi đấy Trương Hổ huynh, đừng có hét ầm tên chiêu thức giữa trận đấu nữa, thế quái nào mà lại phải hét to tên chiêu thức lên thế? Như thế chẳng khác gì bảo ta chuẩn bị tấn công ngươi từ hướng này đấy, liệu mà né đi. Cả Nam Cung Trương Hổ đáp, nhưng Tả Khâu Vân cười. Nam Cung Trương Hổ buồn thiu thầm nghĩ, vậy ngầu mà. Trương Nhất Long nói tiếp, không phải nói đâu xa, ở ngay đây cũng có một tên khốn quỷ quyệt hai mặt, huynh biết ở trường của hắn là gì không? Đó là âm thần phi ám khí về phía người đối diện khi đang giả bộ cười nói chào hỏi với người ta đấy. Hắn ta là ví dụ tốt nhất ta có thể nghĩ ra. Nam Cung Trương Hổ như được dạy một lớp võ lòng, nhận ra nhiều thứ mới lạ trong giang hồ, thầm nghĩ, sao một võ giả lại có thể mặt dày vô liêm sỉ như thế chứ? Trương Nhất Long lại tiếp tục nói, huynh đã từng nghe danh ma đồng hấp tinh chưa? Tương truyền rằng nó sở hữu một khuôn mặt trẻ thơ vô cùng tội nghiệp đáng thương, vậy mà lại có thể hấp thụ hết công lực của những người hảo tâm tới vỗ về an ủi nó đấy. Còn nữa, huynh cũng phải cẩn thận với một tên mang tiếng là phế nhân, đó chỉ là gã giả bộ thôi, hàng trăm vị cao thủ đã bị đạp nát đầu bởi chiêu thiết bá ma cước của gã đấy. Triệu Huy cảm thán, và chẳng có tên nào trong số đó là người bình thường cả, giặt mỗi lũ điên. Trương Nhất Long cười vui vẻ nói, ha ha, dù sao thì đặc điểm nhận dạng dễ thấy nhất của tà giáo chính là, Triệu Huy cắt lời, đâm sau lưng kẻ khác, đúng không? Trương Nhất Long nói, chính xác. Huynh đã hiểu tại sao những cao thủ tiền nhiệm của tà giáo lại máu lạnh và ác độc như thế chưa? Bởi vì nếu như không có trái tim lạnh như băng thì sẽ không thể sống sót nổi giữa chốn hiểm ác đầy rẫy những cạm bẫy ấy. Ở nơi đó chỉ có quy luật ngươi đâm sau lưng kẻ khác, nối tiếp sẽ là một kẻ khác đâm sau lưng ngươi. Đột nhiên Trương Nhất Long nói, giờ thì Tả Khâu huynh. Tả Khâu Vân đáp, Trương Nhất Long nói tiếp, huynh không được phép cầm quạt kiểu đó đâu, và cũng không thể mang ánh mắt của một người trí thức như thế được. Tả Khâu Vân hoang mang đáp, đợi đã, sao lại không được? Trương Nhất Long nói lớn, ta là quý tộc, ta là danh sĩ đường hoàng, ta xuất thân từ một gia tộc giàu có, huynh muốn tiếp tục cứ để lộ lộ như thế à? Ai đi theo con đường tà mà ngoại đạo cũng đều có cuộc sống khổ cực, huynh nghĩ lũ người tới kiếm cái ăn cũng khó thì còn nghĩ tới việc đi học đàng hoàng à? Về một công tử thế gia, về một gia tộc giàu có. Tả Khâu Vân thất vọng dầu dĩ, Nam Cung Trương Hổ thì cười thầm bên cạnh. Trương Nhất Long quát lớn, lũ công tử bộ danh môn chính phái ngu muội này, cứ thế mãi thì sẽ không sống sót nổi đâu, bỏ cuộc đi, về nhà mà bú sữa mẹ đi nhé. Ha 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 ha. Nam Cung Trương Hổ lăm le rút kiếm chửi, tên khốn. Tả Khâu Vân tủi nhục, ha. Trương Nhất Long nói tiếp, cứ hễ ai bị xúc phạm mà phản ứng đầu tiên là rút kiếm ra thì 80% là người thuộc chính phái. Tả Khâu Vân tức giận nói, chậc, vờn nhau thế đủ rồi đấy. Nam Cung Trương Hổ tức giận chửi, tên điên này. Trương Nhất Long sắc sảo nói tiếp, một thành viên thuộc tà giáo thực thụ sẽ không bao giờ bị kích động chỉ vì vài lời nhục mạ đâu, họ sẽ chỉ lạnh lùng quan sát đôi mắt và tay của đối thủ thôi, thời gian nghe đối phương làm nhảnh là quá đủ để đánh lạc hướng kẻ địch và lặng lẽ tung sát chiêu rồi. Triệu Huy cười tự mãn đắc chí nói, chắc ta trời sinh để dành cho bộ môn này rồi. Đột nhiên Trương Nhất Long rút dao ra vung vẩy nói, cũng ghê đấy, nhưng huynh có đảm bảo sẽ không nổi khùng lên khi nghe người khác xúc phạm cha mẹ mình không? Nam Cung Trương Hổ và Tả Khâu Vân giật thót. Trương Nhất Long hét lớn, giờ ta sẽ bắt đầu huấn luyện. Trương Hổ huynh, Tả Khâu huynh, ngồi xuống đối diện nhau và hét to mọi câu chửi rủa mà các huynh có thể nghĩ ra vào mặt đối phương. Nếu người các huynh run rẩy bặm môi hay bất kỳ một phản ứng đối phó nào khác đều sẽ tính là thua. Đầu tiên là Nam Cung Trương Hổ và Triệu Huy sẽ thực hành với nhau. Nam Cung Trương Hổ nói trước, đồ thương nhân mù quáng vì tiền. Triệu Huy lập tức đáp, mẹ mày nữa. Nam Cung Trương Hổ tức giận gồng người chửi, thứ chó gặm. Triệu Huy thản nhiên chửi lại, mẹ mày. Nam Cung Trương Hổ tức giận không thể kiềm chế được thét lớn, Trương Nhất Long vừa nghĩ, wow, tại sao một nhân tài thế này lại lãng phí bản thân ở một nơi như vậy nhỉ? Vừa nói,
Ta nghĩ đại ca không cần huấn luyện nữa đâu, Triệu Huy tự đắc nghĩ, chừng này có là gì so với mấy lời chửi rủa của cư dân mạng. Trương Nhất Long tiếp tục chỉ dạy, HM, sao huynh không cố ngậm miệng lại nhỉ? Nam Cung huynh, đừng để bị dính vào bất kỳ một cuộc ẩu đả nào, cứ dùng mũ che mặt lại và giả bộ như mình chỉ là lãng khách qua đường thôi. Tả Khâu Vân nói, ý hay đấy, hãy cứ coi như ngài ấy chỉ là tiêu sư hay gì đó của chúng ta thôi. Triệu Huy đáp, ta không nghĩ ra luôn đây. Nam Cung Trương Hổ tức giận nhận ra, sao ta vẫn còn ngồi đây làm chuyện nhảm nhí này chứ? Đáng lẽ đã phải quyết định ngay từ đầu rồi. Nam Cung Trương Hổ kìm nén cơn giận dữ rồi nói, khi nào ta lên đường? Triệu Huy nói, đầu tiên cứ công bố chúng ta sẽ vắng mặt một khoảng thời gian đã, sau khi thu xếp xong vài chuyện nữa thì ta sẽ khởi hành luôn. Nam Cung Trương Hổ cố kìm lại nhưng vẫn hành lễ rồi nói, được, vậy khi nào xong ngài cứ gửi thư báo cho ta sẽ có mặt ngay. Triệu Huy hành lễ đáp, được thôi. Nam Cung Trương Hổ thất thểu đi ra ngoài. Triệu Huy nói tiếp, ta nghe nói trong vùng Hắc Thiên luyện này có ít nhất 8.000 võ giả, một nửa trong số đó đã ở Nam Sương rồi, vậy thì làm sao có thể truy vết Ân Phụng Linh ở Nam Sương, trong khi ở đó vẫn còn đầy rẫy các cao thủ Hắc Thiên luyện nhỉ? Nhất là với kinh nghiệm ít ỏi của chúng ta. Tả Khâu Vân nói, tuyệt kỹ ngự khí dũng có thể nhìn thấy lớp cải trang của bất kể là người hay vật. Tuyệt thiên âm cảnh có thể gia tăng độ nhạy thính giác lên mức tối đa, nghe được cả âm thanh cách xa vạn dặm, và thông thiên nhãn giúp người nhìn xuyên được cả từng mạch máu của người đối diện. Tả Khâu Vân cười tươi nói, ngài có thể hạ cả trăm cao thủ cùng lúc, hơn 30 đại cao thủ, hay thậm chí là 5 vị đại cao thủ. Chúng ta có thể tận dụng lợi thế áp đảo này mà. Ngài có muốn nghe ta nói tiếp không? Một thân thể bách độc bất xâm, bất chấp nóng lạnh, mình đồng ra sắt, đao thương bất nhập, rồi dịch cân kiếm, ngự kiếm phi hành. Triệu Huy tỏ vẻ không thoải mái nói, thôi. Triệu Huy thầm nghĩ, chậc, bách độc bất xâm, đao thương bất nhập á, kẻ nào đồn ác thế không biết. Tả Khâu Vân tự tin nói tiếp, mọi chiến thuật và kế hoạch đã đề ra đều không bằng 1/1 trí tuệ của ngài, đó chính là điều mà Tả Khâu Thần lo sợ nhất. Quan trọng hơn là trừ khi đồng minh của mình gặp nguy hiểm, còn đâu ngài đều có thể thoát khỏi hiểm cảnh một cách dễ dàng, một mình. Như vậy đã là lưỡi kiếm mạnh mẽ nhất của phe ta rồi, giả sử như có vấn đề gì đó phát sinh thì ngài chỉ cần đẩy cho liên minh hay Nam Cung thế gia là được rồi. Triệu Huy đáp, nghe cứ như ta ăn cháo đá bát ấy nhỉ. Tả Khâu Vân nói, thì cũng chính xác một phần còn gì. Triệu Huy thầm nghĩ nhóc này nghĩ mình là quả bom hẹn giờ à. Triệu Huy thở dài, ngươi đánh giá ta cao quá rồi. Tả Khâu Vân dõng dạc nói, vì ngài là cao thủ bất khả chiến bại mà. Triệu Huy sửng sốt đáp, có phải cao thủ bất khả chiến bại nào cũng bất tử đâu, ta chỉ là phàm nhân thôi. Sao ngươi cứ tôn thờ ta như thần thánh không bằng thế? Tả Khâu Vân đáp, bởi vì trừ khi có xuất hiện một cao thủ khác có thể đánh bại ngài thì ngài chính là bất tử. Thần thánh ư? Đúng là vậy đấy, sự tồn tại duy nhất có thể khiến Tả Khâu Thần Di sợ hãi, không cần biết ngươi có kế sách tuyệt diệu gì cũng sẽ không thể đánh bại được ngài ấy. Kiếm thần Triệu Thiên nói vọng ra từ huyết ngọc, đứa trẻ này quá sùng bái thứ võ công bất khả chiến bại nữa vời của ngươi rồi. Triệu Huy phiền lòng đáp, đó đúng là những gì ta nghĩ. Triệu Huy quyết định nói ra, có vẻ như ngươi đang hiểu lầm gì rồi. Ta không phải là vị cao thủ bất khả chiến bại mà ngươi vẫn luôn tôn thờ đâu. Tả Khâu Vân thắc mắc, nhưng gia chủ Nam Cung thế gia đã nói thế mà, ngài nói vậy là có ý gì chứ? Triệu Huy giải thích, thành thật mà nói, khái niệm siêu việt của mình có hơi khác người. Các cao thủ siêu việt khác ban đầu đều thanh lọc nội công và rèn luyện sức chịu đựng thông qua ẩn thuật, họ sử dụng phương pháp có hiệu lực này lâu dài để tự mài giũa và vượt cảnh. Họ sẽ phải sử dụng ngoại công để bẻ cong giới hạn siêu việt vượt ngưỡng cân bằng thông thường và đồng thời cũng phải giữ cho thần hồn và tâm trí ổn định để tránh bị tẩu hỏa nhập ma. Tu dương các ý niệm về đấu tranh thật công bằng và hợp luận thường đạo lý sau khi tiêu tốn từng ấy thời gian và sức lực. Trên đỉnh của bức tường tuyệt cảnh là một bình nguyên mà ở đó chính là cảnh giới siêu việt, tuy nhiên với trường hợp của mình thì lại không cần tốn nhiều thời gian hay công sức. Mình đạt tới cảnh giới siêu việt cô cùng chóng vánh là nhờ vào Lăng Mộ Thượng Kiếm, mình của hiện tại đang có 3 điều cao thủ, Khống Đan lĩnh hội được từ kiếm kỹ tuyệt tốc, Kiếm Thiên toàn năng chi thể và Thiên Kiếm Lưu lĩnh hội được trong Lăng Mộ Thượng Kiếm, vậy nên những điều mà Tả Khâu Vân ca ngợi như là uyên bác hay bất bại cũng như mấy thứ như quang lôi thể, cước bộ, truyền âm, thuật dịch dung hay ngưng tin đều chứng tỏ rằng cậu ta chẳng hề biết chút gì về mấy kiến thức căn bản kia cả, rằng mình chỉ là một cao thủ siêu việt nữa vời mà thôi. Chiến thuật này được dựng lên cứ như cược hết niềm tin vào mình ấy, cứ như vậy thì sẽ thua mất thôi. Đột nhiên Triệu Huy nhận ra gì đó, từ từ, mớ hiểu nhầm này đều là từ miệng các bố lão Nam Cung ra mà ra, thế thì chỉ việc đùn đẩy hết trách nhiệm cho mấy lão ấy là xong. Triệu Huy nói, từ giờ giữ chân vị khách quý của Do ra ở đây nhé, ta cần chuẩn bị vài thứ. Tả Khâu Vân đáp, từ giờ á, là bao lâu? Triệu Huy đáp, ai biết được, có lẽ là tầm dăm bữa nữa tháng, có khi là 1 tháng cũng nên. Tả Khâu Vân vội vã sốt ruột nói, vậy thì nguy mất, tình thế hiện tại đã rất khẩn cấp rồi, chúng ta đâu có nhiều thời gian. Triệu Huy lạnh lùng đáp, vậy thì tới thẳng Nam Sương luôn đi. Tả Khâu Vân lớn tiếng đề nghị, ta chỉ cho ngài 4 ngày thôi, không nhiều hơn được nữa đâu, bằng không doanh gia Do của ngài sẽ tan thành cho bụi đấy. Triệu Huy thở ơ đáp, ta sẽ cố hết sức. Vào sáng hôm sau tại Nam Cung thế gia, ánh nắng đang lan tỏa khắp Nam Cung thế gia. Tại hậu viện của Nam Cung thế gia, Nam Cung So đang thưởng thức hoa sen lẫn ánh nắng. Đột nhiên Triệu Huy đi đến nói, gia chủ. Nam Cung So đáp, Triệu Huy à, khóa huấn luyện khó đảm đương đó đã kết thúc chưa? Triệu Huy hành lễ đáp, đã xong xuôi cả rồi ạ. Nam Cung So cười nói, ha ha, vậy thì ta đoán trong một khoảng thời gian dài tới sẽ không được thấy ngươi rồi. Tuy là ngươi thì ta rất yên tâm, nhưng dù sao thì vẫn phải thật cẩn thận. Nam Cung So để ý thấy tâm trạng Triệu Huy đang trùng xuống. Triệu Huy hỏi, ngài thực sự nghĩ võ thuật của ta đã đạt tới cảnh giới siêu việt rồi sao? Nam Cung So trả lời,
Tự dưng lại nói nhảm gì vậy? Võ thuật của ngươi rõ ràng đã chạm tầng bình nguyên, như vậy không phải siêu việt thì là gì? Triệu Huy đáp, sau khi bước vào trạng thái thiền định vô thức trong lăng mộ thượng kiếm, quả thực ngài có thể khiến người ta e sợ, nhưng ta sẽ nói thật luôn, thực ra ta đã chạm tới cảnh giới siêu việt bằng một phương pháp khác. Có điều, Nam Cung So thắc mắc, có điều, Triệu Huy thở dài đáp, ta chưa bao giờ học kinh thư hay bất kỳ một thế võ nào cả, ta thậm chí còn không có kiến thức căn bản. Nam Cung So hỏi, vậy thì những kiếm kỹ ngươi cho chúng ta chiêm ngưỡng trong trận đấy đó là gì? Triệu Huy lúng túng đáp, đó. Triệu Huy thầm nghĩ lại, lúc đấy mình chỉ di chuyển thật nhanh để né đòn tấn công. Triệu Huy táo bạo nói, ta sẽ giải thích sau. Ngài đã tuyên bố địa vị của ta trong gia tộc tương đương với hàng trưởng lão, vậy ta được phép học bao nhiêu trong số các bài võ của Nam Cung thế gia? Nam Cung So nhanh chóng đáp, với quyền hạn của trưởng lão thì ngươi có thể học tất cả, chỉ trừ bí kỹ của gia chủ thôi. Triệu Huy mạnh dạn nói, vậy làm ơn hãy dạy ta võ thuật của Nam Cung thế gia. Nam Cung So hỏi, ngươi muốn học loại võ gì? Triệu Huy thành thật đáp, mọi thứ từ điều cơ bản nhất. Ta muốn học mọi thứ được phép tiếp cận. Nam Cung So chiều ý Triệu Huy đáp, ha ha, được thôi. Lão thầm nghĩ, nếu tiểu tử này đi hành tẩu giang hồ bằng võ thuật của gia tộc ta sẽ rất vui vì danh tiếng của gia tộc được nâng cao. Nhưng Nam Cung So nói tiếp, được rồi, vậy thì đích thân ta sẽ truyền thụ cho ngươi. Triệu Huy cúi nhẹ đầu nói, xin đa tạ. Đầu tiên là cước bộ. Nam Cung So ngay lập tức bắt đầu biểu diễn, những bước chân nhanh đến mức có thể nhìn thấy nhiều hơn một đôi chân đang xuất hiện. Thiên Phong bộ, nhất thức, Đại Lãnh Phong Luân, những tàn ảnh này càng ngày càng nhiều. Tàn ảnh lắt léo từ bên trái sang bên phải khó đoán trước những cơn gió được tạo ra từ những bước di chuyển làm cho chuyển động nhìn uyển chuyển mượt mà. Nhị thức, Hồi Linh Phong, tam thức, Đại Nhai Phong, tứ thức, Thiểm Quang Phong, ngũ thức, Bá Vương Phong. Trong chốc lát Nam Cung So kết thúc việc biểu diễn từng thức trong Thiên Phong bộ rồi nói, đây chính là võ công Thiên Phong bộ của thế gia chúng ta. Ngươi thấy thế nào? Triệu Huy đã quan sát kỹ từng bước di chuyển của Nam Cung So và đang nhắm mắt nhớ lại rồi từng bước biểu diễn lại, nhưng khí thế có chút khác đi so với Nam Cung So. Trong khi Triệu Huy triển khai chiêu thức, Nam Cung So ngạc nhiên nghĩ, đừng nói rằng đây chính là Tịnh Khai Phong. Điểm đặc trưng của Tịnh Khai Phong là những huyễn ảnh và cách di chuyển lắt léo. Đây là một kỹ thuật đào tẩu dùng để trốn thoát trong cách hiểm cảnh bằng cách tạo ra gió và tung hỏa mù đối phương, nhưng chính bản thân nó cũng có thể trở thành một đòn tấn công. Sau khi Triệu Huy thi triển xong các chiêu thức, Triệu Huy nhìn lại bãi chiến trường do cậu ta tạo ra vội vàng nói, thật xin lỗi, tại ta phấn khích được thử quá nên. Nam Cung So giơ tay nói, không sao, thứ ngươi vừa thực hiện thực sự là Tịnh Khai Phong à? Triệu Huy đáp, đúng rồi ạ. Nam Cung So vuốt râu nói, sao khác xa chiêu ta dạy ngươi thế? Triệu Huy thầm nghĩ, mình đã loại bỏ tất cả các chuyển động không cần thiết và thêm vào vài động tác để tăng thêm độ hoàn hảo. Nhưng sao mà dám giải thích kiểu này chứ? Triệu Huy thi triển lại lần nữa nhưng chỉ bằng 1/10 tốc độ chiêu thức gốc. Nam Cung So sốc cảm thán, không thể nào, thầm nghĩ, cứ như đang chiêm ngưỡng một chiêu thức hoàn toàn khác vậy. Liệu những tuyệt kỹ đỉnh cao nhất trong thiên hạ này có sánh ngang được với chiêu thức này không? Tuy đã rèn luyện chiêu thức này cả đời, nhưng ta chưa bao giờ nghĩ đến sẽ thay đổi các động tác của nó theo cách này. Triệu Huy vừa nghĩ, sau khi thêm tí vậy lý vào thì chuyển động trông như mấy người trượt băng nghệ thuật ấy nhỉ. Vừa nói, cả đây nữa, Triệu Huy vừa thực hiện động tác vừa nói, cách này lại cần dùng nhiều năng lượng hơn trừ khi rất cấp bách, còn đâu ta không khuyến khích sử dụng cách này. Nam Cung So choáng ngợp trước cảnh tượng trước mắt, tự nghĩ, đáng lý ra ta phải không có thiện cảm với ý tưởng biển đổi chiêu thức gốc, nhưng ta lại không hề cảm thấy như vậy. Nam Cung So nói, ngươi thực hiện lại một lần nữa được không? Chậm chậm thôi. Triệu Huy đáp, được. Triệu Huy thực hiện từng bước lại một lần nữa. Đột nhiên Nam Cung So nói, dừng, chờ đã, chuyển động đó, động tác đó là thứ quái gì vậy? Sao có thể kết nối chúng lại với nhau? Không phải trông giống như các khoảng không lại nối liền với nhau trên cùng một đường thẳng sao? Triệu Huy khó xử nghĩ, phải học vậy lý rồi mới hiểu được cái này. Triệu Huy biện minh, đó chỉ là một thói quen thôi, ngài cứ coi là vậy và dạy ta phần tiếp theo đi. Nam Cung So hơi nghi ngờ rồi đáp được. 4 ngày sau vẫn tại Nam Cung thế gia. Nam Cung thế gia như vừa rung chuyển nhẹ một cái. Nam Cung Thành Triển nói hô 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 hô. Tam lão gia của Đàm lão viện nói, đại ca, chúng ta đang xem cái gì thế này? Cả hai đang nhìn Triệu Huy học và thi triển thử các kiếm chiêu của Nam Cung thế gia. Nhìn kìa, cảm giác như kiếm thuật truyền thống hơn 4 thế kỷ của Nam Cung gia ta đang được tập hợp lại để hình thành một kiếm kỹ mới vậy. Người ta thường nói thiên không vô hạn, vậy mà giờ ta lại như đang thấy được giới hạn của bầu trời. Thanh kiếm phát sáng đang bay trên trời đóm cảm tượng như trên đời không có thứ gì sánh bằng nó vậy. Tam lão gia của Đàm lão viện sốc run rẩy nói, đó là một thuật võ của gia tộc chúng ta à? Nhưng ta, Nam Cung Thành Triển bên cạnh an ủi, người thường không bắt chước nổi đâu. Tam lão gia bối rối đáp, thường ư? Sao huynh có thể tự coi chúng ta, những trưởng lão của gia tộc là người thường chứ? Nam Cung Thành Triển mở trạng thái siêu việt với đôi mắt thanh minh nhãn, vừa nhìn vừa nói, đừng đánh giá thứ đang bay kia bằng tiêu chuẩn của phàm giới. Ta có thể cảm nhận được một nguồn sức mạnh nào đó không thuộc về thế giới này. Tam lão gia thắc mắc, ý huynh là sao? Nam Cung Thành Triển giải thích tiếp, một thứ mà đôi mắt phàm tục không thể nhìn thấu, một thứ phá vỡ thế giới quan từ xưa tới nay của chúng ta. Ta đã từng trải qua cảm giác này khi còn ở thời của 3 vị tam tôn kia. Lão Tam gia giật thót toát mồ hôi khi nghe đến tam tôn thốt lên, thần. Nam Cung Thành Triển khẳng định, giờ thì ta chắc chắn rồi, tiểu tử đó chính là Vĩnh Tôn đời tiếp theo. Sau khi thi triển xong chiêu thức cuối cùng, Nam Cung So nói, ta đã truyền dạy cho ngươi tất cả, bao gồm cả bí kỹ của gia chủ gia tộc ta rồi. Triệu Huy cất kiếm vào vỏ và cúi đầu thành tâm nói, cảm tạ công lao dạy dỗ của ngài. Đột nhiên đôi tay Nam Cung So nắm chặt, lão nghĩ, Đế Vương kiếm thế, ta muốn truyền thụ cả kỹ thuật này cho cậu ta nữa.
Nếu là cậu ta, chắc chắn sẽ có thể lĩnh ngộ kỹ thuật này một cách đúng đắn và thích hợp nhất có thể. Nam Cung Thành Triển như hiểu ý của Nam Cung So, nhẹ nhàng đưa tay lên vai Nam Cung So rồi lắc đầu nói, không được đâu. Nam Cung So nói, thúc thúc. Triệu Huy với gương mặt như người mất hồn, đã 4 ngày chưa ngủ, quầng mắt này có thể quốc bảo của Trung Quốc cũng chỉ vậy. Triệu Huy dùng sức lực còn lại nói, giờ ta đi được chưa? Được rồi, ngươi đã làm rất tốt rồi. Nam Cung So nói, mời đi lối này. Sau đấy một thời gian tại doanh gia do, Triệu Huy đang ở trong phòng làm việc nhìn lên tấm bản đồ. Tổng quản lý Dưỡng Thành đã dẫn đường cho Tả Khâu Vân tới chỗ Triệu Huy, thiếu gia phía này. Tả Khâu Vân hành lễ chào, cho thiếu gia. Triệu Huy đưa tay ra rồi nói, mời các vị ngồi. Sau khi mọi người ngồi vào bàn, Triệu Huy bắt đầu trình bày, giờ thì, trước khi khởi hành hãy cho ta nghe kế hoạch của các vị và xem xét xem mưu kế đó đã ổn thỏa chưa. Tả Khâu Vân nói, không phải ta đã nói rồi sao, chúng ta sẽ bám theo lũ gián điệp. Triệu Huy cười nham hiểm, đôi mắt rực lên ánh lửa nói, bọn chúng may mắn thật đấy nhỉ, vậy ta sẽ gặp lũ gián điệp, rồi làm gì tiếp theo? Tả Khâu Vân lập tức đáp, dĩ nhiên, chúng ta sẽ thu được mọi tình báo mà kẻ đó đã thu thập từ trước đến giờ. Ngài hỏi vậy là đang xem nhẹ sự lợi hại của chúng ư? Chúng ta không chỉ lần ra được mỗi ngân sách, nhân lực và nguồn tiếp tế của chúng không đâu, bắt được chúng sẽ còn có thể nắm được danh sách cao thủ sẽ nhúng tay vào âm mưu tiếp theo và thời gian chúng thực hiện âm mưu đó. Điều đó hoàn toàn có thể thay đổi phương thức chuẩn bị của Liên minh Võ Lâm. Triệu Huy lạnh lùng nói, sau khi chúng ta trình bày mọi tin tức cho liên minh, rồi sao nữa? Tả Khâu Vân giải thích tiếp, nếu liên minh mà để mất tỉnh An Huy, vùng đất tổ tiên, vào tay bọn chúng thì liên minh buộc phải chịu cảnh sống gần với hổ. Để phòng ngừa chuyện đó chắc chắn họ sẽ gửi thêm quân đến, ít nhất thì sẽ có từ 3 đến 4 đội quân hùng hậu được phái đến tỉnh An Huy. Triệu Huy thắc mắc nói, chỉ có 4 đội quân ư? Thế thì có ít quá không? Chẳng phải liên minh có đến 15 đội quân ư? Tả Khâu Vân lại giải đáp tiếp, kẻ địch của liên minh đâu chỉ có mỗi bọn chúng đâu chứ, liên minh đang còn phải trấn thủ biên giới giữa Hồ Nam và Quý Châu khỏi Tứ Xuyên. Hơn nữa sắp tới đây Nam Cung Thế Gia cũng sẽ phái rất nhiều binh linh tới không phải sao? Triệu Huy suy tư rồi nói, 4 đội quân từ liên minh, còn có thêm quân của Nam Cung Thế Gia à? Vậy cứ cho rằng liên minh sẽ thắng đi, rồi sao nữa? Tả Khâu Vân đứng dậy tới chỗ bản đồ rồi nói, xét về tính cách của chủ tướng thì có thể thấy họ sẽ đặt rất nhiều áp lực lên phía kẻ địch, nhưng song song đó cũng ngăn ngừa giao tranh nhiều nhất có thể, chiến tích tốt nhất có thể là sẽ thương lượng được với phía bắc của Giang Tây và sáp nhập họ vào liên minh. Hơn nữa, Triệu Huy ngắt lời, nói tóm lại, sau khi hao tổn biết bao nhiêu nguồn cung và nhân lực, thì lợi ích lớn nhất cũng chỉ là sáp nhập được một phần của Hắc Thiên Liên ư? Tả Khâu Vân sốc đứng hình nghĩ, hắn vang danh khắp xứ là một ông chủ lớn, lẽ nào hắn lại không biết Hắc Thiên Liên mạnh như thế nào hay sao mà lại hỏi một câu ngớ ngẩn như thế? Tâm trạng Triệu Huy trầm xuống nghiêm túc nói, cho nên ta quyết định là sẽ không nhận sự giúp đỡ từ phía liên minh. Giờ ngươi có thể về rồi. Tả Khâu Vân ngạc nhiên thốt, cái gì? Triệu Huy kiên định nói, ta nói là ta từ chối. Tả Khâu Vân vội vàng nói, không thể như thế được, ta vừa mới nói những gián điệp ở liên minh đã bị giết chết rồi kia mà. Liên minh đã đánh giá tình hình và phỏng đoán 9 phần 10 rằng sẽ có khả năng Hắc Thiên Liên sẽ tấn công Hợp Phì. Trong tình cảnh đó, Triệu Huy khẳng định sẽ không có chuyện đó đâu, nên ngươi yên tâm về đi. Tả Khâu Vân khó hiểu nói lớn, ý ngài là sao chứ? Ta biết phía sau ngài có Nam Cung Thế Gia trợ thủ, hơn nữa ngài còn là một cao thủ bất bại. Tự tin là một chuyện dễ hiểu nhưng nội bộ Hắc Thiên Liên đến cả ngàn đại cao thủ cơ, và trong số đó có đến tận 20 cao thủ bất bại. Triệu Huy lườn lẹo nói, ta không có hứng thú trình bày bí mật của ta với người ngoài, nếu ta bật mí với ngươi, thì ngươi phải đứng cùng chiến tuyến với ta, vậy thì khi đó ngươi đừng hòng trở về liên minh nữa. Tả Khâu Vân bất ngờ, ngài, chẳng lẽ ngài sẽ nhốt ta lại ư? Triệu Huy cười nham hiểm nhẹ nhàng nói, ta đâu cần phải làm thế, ngươi chỉ cần giúp ta thực hiện kế sách thôi, nhưng ngươi có thể rời khỏi liên minh mà nhỉ? Tả Khâu Vân phản kháng, không thể nào. Triệu Huy tàn nhẫn nói, nếu ngươi không muốn nghe thì mau cút về liên minh đi. Tả Khâu Vân nghe xong bứt rứt khó chịu, trong lòng người run lên muốn phản kháng vì hắn muốn biết kế hoạch của Triệu Huy nhưng cũng không muốn bỏ lại Chư Cát Thế Gia ở Võ Lâm Minh. Chìm đắm trong luồng suy nghĩ nhưng hắn không kìm lại được sự tò mò của mình, quỳ sụp xuống ôm đầu. Triệu Huy chỉ chờ khoảnh khắc sự chống cự cuối cùng kết thúc, cười nham hiểm rút ra tờ giao ước từ trong áo, nói, đời ta chưa từng nghe ai hứa miệng bao giờ. Thấy Tả Khâu Vân sắp lọt vào bẫy, Triệu Huy nói lớn, mau ký đi, chỗ này và chỗ này nữa. Nhanh cái tay lên. Triệu Huy đã chuẩn bị sẵn giấy và bút. Tả Khâu Vân vội vàng cầm lấy rồi ký tên vào, nói, xong rồi, mau nói cho ta biết đi. Triệu Huy đắc chí nói, nhìn kìa, làm thị sát mà thiếu kiên nhẫn thế, nếu gia tộc Triệu rời Hợp Phì, ngươi nghĩ sau đó mọi chuyện sẽ thế nào? Tả Khâu Vân tò mò, thì Triệu Huy giải đáp, ta chưa bao giờ xem mình là một thương buôn bán hàng để kiếm lời. Tả Khâu Vân không tin tai mình hỏi lại, vậy ngài gọi cái việc giao thương mà ngài làm từ đó đến giờ là gì chứ? Triệu Huy dõng dạc nói, ta bán văn hóa. Tả Khâu Vân thầm nghĩ, cái chuyện hoang đường rành rành mà sao hắn nói nghe thuyết phục dữ, có lẽ Triệu Huy thực sự có thể đạt tới cảnh giới đó chăng? Văn hóa là một điều gì đó bất di bất dịch, khảm sâu vào lối sống của một bộ phận con người, từ nước đen, trà lạnh đến lối sinh hoạt, vận chuyển, phương tiện và băng tuyết tử vốn chỉ đặc trưng ở Hợp Phì, nhỡ đâu những thứ đó đột nhiên biến mất thì làm thế nào đây? Những người đã từng trải nghiệm những thứ đó sẽ không bao giờ có thể quên được, và những nhu cầu đó khiến việc làm ăn của ta được trụ vững. Nhưng việc làm ăn của hắn lại kiểm soát những văn hóa đó. Triệu Huy trình bày ý tưởng, ta sẽ đem bán những văn hóa đó đến Giang Tây. Tả Khâu Vân ngạc nhiên thốt, cái gì? Triệu Huy nói tiếp, nhưng không giống như những gì ngươi nghĩ, làm vậy không có nghĩa là chúng ta bị chúng chi phối. Sức mạnh của Hắc Thiên Liên ư? Nghe sợ nhỉ, nhưng một khi chúng dám mảy may động chạm tới chúng ta,
ta sẽ lập tức rút việc làm ăn khỏi Giang Tây. Liệu người Giang Tây có chịu được việc chúng ta rút khỏi chỗ của họ không? Hơn nữa ngươi nghĩ nếu không có chúng ta, võ sĩ của Hắc Thiên Liên có thể tồn tại được à? Một khi chúng ta thao túng được văn hóa, không ai có thể động vào việc làm ăn của gia tộc Triệu bọn ta. Hắc Thiên Liên, đến cả liên minh võ lâm còn chẳng thể đụng chạm đến ta nữa là? Tả Khâu Vân như nhận ra điều gì đó nói. Lẽ nào ngài định? Triệu Huy tàn bạo nói. Phải, ta sẽ bỏ hết vào miệng, rồi nhau bọn chúng từng chút một. Ta sẽ khiến mấy tên rể rách Hắc Thiên Liên muốn chiếm lợi từ ta kia quỳ xuống dưới chân và phủ phục ta như một con chó. Tả Khâu Vân run rẩy khi nghe xong nói, nếu ngài có ý định lớn như vậy, lẽ ra ngài phải âm thầm mà làm và dự trữ một nguồn vốn thật lớn chứ. Triệu Huy nói, ta nghĩ ta cần 100.000 lượng đấy. Tả Khâu Vân vội đáp, 100.000 lượng bạc. Triệu Huy thản nhiên nói, coi bộ ngươi đang coi thường việc làm ăn của gia tộc Triệu bọn ta nhỉ? Tả Khâu Vân ngạc nhiên, gì cơ? Triệu Huy thản nhiên đáp, ta không nói là bạc. Tả Khâu Vân bàng hoàng nói, 100.000 lượng vàng. Hắn thầm nghĩ, rốt cuộc là mỗi tháng các người kiếm được bao nhiêu vậy? Không chỉ có Tả Khâu Un, đến cả hầu hết dân chúng xung quanh cũng tưởng việc làm ăn chính của họ là kinh doanh khách điếm và lữ quán, nhưng thật ra không phải thế. Một nửa thu nhập của gia tộc đến từ lò rèn ở An Huy. Lò rèn An Huy là nơi duy nhất cung cấp vũ khí cho đội quân gồm 30.000 quân ở An Huy. Số tiền lò rèn An Huy bán vũ khí cho đội quân đó trong vòng 6 tháng lên đến 50.000 lượng vàng. Không chỉ có thế, tính thêm tiền tu sửa vũ khí có sẵn của đội quân cũng kiếm thêm được 20.000 lượng. Đó là số tiền mà gia tộc ta kiếm được khi làm việc cho quân đội ở Hợp Phì chỉ trong vòng 1 năm. Nếu tính thêm ở xe ngựa, nông cụ, đồ dùng đào mỏ và các vật phẩm khác nữa, thì không ai có thể tưởng tượng được một năm lò rèn An Huy kiếm được bao nhiêu tiền. Lý do mà bọn thâu tóm được Hợp Phì tới tận 3 năm là vì bọn ta dùng số tiền kiếm được đó để đầu tư vào các công việc làm ăn khác nữa. Triệu Huy nói, ta định sẽ đầu tư từ 100.000 lượng vàng. Nếu không đủ thì sẽ bỏ gấp 2 hay gấp 3 cũng không thành vấn đề, ta đã quyết định rồi, ta mà bỏ chừng ấy tiền ra thì đảm bảo bọn chúng sẽ lú luôn. Vậy nên bây giờ sao chứ các quản sự không đứng lên để chúng ta bàn bạc tiếp nhỉ? Tả Khâu Vân đọc lại giao ước rồi nói, cái gì? Không phải ta sẽ làm tổng quản ư? Đến lương cũng chỉ bằng một nửa so với đề nghị lúc trước. Triệu Huy cười nhếch khóe miệng nói, giá cả tùy thuộc vào thời thế chứ. Lúc đó ta đang muốn bằng mọi cách lôi kéo ngươi, giờ thì khác rồi, đừng có giả ngốc với ta. Tả Khâu Vân nói, ít ra ngài hãy chỉ ta thuật toán số của ngài đi. Triệu Huy khó hiểu, toán số? Tả Khâu Vân nói, phải đó. Đột nhiên tổng quản lý Dưỡng Thành bước đến rồi nói, thưa ngài, thiếu gia đã đến rồi. Triệu Huy nói với Tả Khâu Vân, vậy ta sẽ dạy ngươi trên đường tới Nam Trung. Tả Khâu Vân vui vẻ đáp, ta rất mong chờ đấy. Tổng quản lý đã đưa Nam Cung Trương Hổ và Trương Nhất Long đến. Nam Cung Trương Hổ nói, xin thứ lỗi vì đến muộn. Trương Nhất Long tươi cười nói, chào đại ca, Chư Cát huynh cũng ở đây hả? Đột nhiên Trương Nhất Long hành lễ với Tả Khâu Vân, lập tức cơ thể Tả Khâu Vân tay chân phản ứng lại, nhưng Tả Khâu Vân đã kịp kiềm chế lại nói, à. Trương Nhất Long cười cợt nói, oa, huynh chịu đựng giỏi thật. Triệu Huy tò mò hỏi, có chuyện gì mà lại đến đây sớm thế? Trương Nhất Long nghĩa hiệp nói, chỉ là đệ nghĩ để huynh đi thế này thì đệ thực sự không đành lòng. Sao huynh biết được bọn chúng long lang dạ sói thế nào? Không ai hiểu rõ bọn chúng như đệ đâu, hãy dẫn đệ theo với. Triệu Huy đắn đo suy nghĩ. HM, Trương Nhất Long mở lời thuyết phục, nếu huynh lo đến việc quản lý lữ quán thì sao huynh không thử cho cơ hội chứ? Triệu Huy thắc mắc. Hồng Kim bảo, cái tên từ trước đến giờ chưa có tiền đồ gì á? Khỏi. Trương Nhất Long thuyết phục, y giỏi quản lý hay buôn bán nhiều, tin đệ đi, đệ nhìn người giỏi lắm. Triệu Huy nói, được, nếu đệ đã khăng khăng thế thì để Kim bảo quản lý trong lúc đệ đi với ta vậy. Trương Nhất Long phấn khích. Ô, Triệu Huy nói, nhìn thế này giống như biệt đội Avenger vậy đó. Tả Khâu Vân tò mò hỏi, Avenger là gì vậy? Triệu Huy không trả lời chỉ cười, he he. Sau đó Triệu Huy dẫn đầu 4 người bắt đầu xuất phát. Triệu Huy nói khích lệ, đã sẵn sàng vung tiền qua cửa sổ chưa? Sau đó tại một tòa lâu nào đó, có một nữ tử áo đỏ đang thả dáng trên mái nhà, bên ban công ở dưới thì có một người đàn ông với vẻ ngoài không lương thiện mấy, có chút hiểm ác nói, tiện nhân đó vẫn như vậy, cứ xả tóc đứng trên nóc nhà như thể cô ta là đại mỹ nữ gì đó ấy, ngươi nhìn như thế giống ma lắm có biết không hả? Nữ tử áo đỏ đó quay đầu lại lườm người đàn ông, tay nắm chặt cây roi ra, toan đánh cho người đàn ông một roi, khuôn mặt hiện rõ khí âm sát, u ám, đôi mắt tràn ngập tử khí, kèm thêm tóc dài xõa che mắt, có thể nói là một ma nữ áo đỏ. Người đàn ông thản nhiên chống tay nói, phải gớm như vậy mới đúng, hợp với ngươi hơn, ta cũng chẳng muốn nói chuyện với ngươi, đừng có ở đó giở trò khùng điên nữa, xuống đây mau. Người nữ tử này nhảy xuống từ trên mái đáp vào ban công cạnh chỗ người đàn ông đứng. Người nữ tử căng dây roi rồi trợn trừng nói, ngươi nói lại xem. Người đàn ông e dè nói, nhìn cái bản mặt trắng bệch của ngươi kìa, bị dao đâm lủng có khi còn chẳng chảy nổi giọt máu ấy, giống hệt với bọn cương thi, gớm chết đi được. Ngay lập tức người nữ tử cầm roi vừa quất vun vút những đòn nhanh như gió về phía người đàn ông vừa nói, ngươi giỏi thì nói lại xem đồ hoạn quan. Người đàn ông vừa đỡ vừa chửi, tiện nhân này. Người nữ tử chửi, ngươi lại bị con ả nào chơi đùa nữa à? Tại sao ngươi cứ trút giận lên đầu ta thế hả? Người đàn ông vừa cầm liềm đỡ đòn vừa chửi lại, ha, xem con mụ vẫn chưa thành thân nhưng ngươi buông lời cay độc kìa, thảo nào chẳng ai dám rước ngươi. Người nữ tử tức giận, đôi mắt tràn đầy tử khí, khởi động khớp cổ tay rồi nói, mau nói đi, ngươi đến đây có việc gì? Nếu ta nghe không lọt tai thì sẽ thiến ngươi luôn. Người đàn ông cảm thán, rồi vào việc chính nói, Kim Quỷ đã xuất hiện tại Bảo Dương. Người nữ tử hỏi lại, Kim Quỷ? Người nữ tử áo đỏ nói, ý ngươi là có kẻ nào đó đang quấy nhiễu Hồ Bà Dương. Người đàn ông thờ ơ nói, ta biết thế nào được, ta chỉ báo lại cho ngươi những gì ta nghe được từ cấp trên thôi. Còn nữa,
Người đó đã mua lại rất nhiều đất xung quanh hồ. Nữ tử áo đỏ tự tin nói, mua đất ư? Cá chắc sau khi bị cướp vài lần hắn cũng sẽ chạy mất dép thôi. Mấy kẻ như hắn ta có hiếm lạ gì đâu, lại cần chúng ta phải để tâm nhiều đến vậy à? Người đàn ông châm chọc nói, mua được tận 20.000 hecta đất mà không hiếm lạ à? Nữ tử áo đỏ bất ngờ cảm thán, sao? 20.000 hecta? Lấy lại bình tĩnh suy tư một chút rồi nói, vậy ta nghĩ người này một viên quan lại khác trong triều đình rồi. Người đàn ông cười ngạo mạn nói, đến cả công bộ thị lang mà cũng bị loại bỏ, sau khi dần cho một trận tơi tả thì còn kẻ nào dám tới đây nữa. Nữ tử áo đỏ cảm thấy hành động mua đất này quá là hề hước nói, nực cười thật, bọn chúng nghĩ mua nhiều đất như vậy thì làm được gì? Người nam tử nói, ta cũng không rõ, dù sao thì cấp trên muốn chúng ta gặp mặt nam nhân đó. Nữ tử áo đỏ tò mò, hả? Tại sao? Người đàn ông đáp, ta nghe nói hắn muốn mua cả đất của chúng ta. Nữ tử áo đỏ ngờ vực nói, đất của chúng ta? Ý ngươi là hắn vẫn đang tiếp tục dùng tiền để ngỏ lời mua đất của Hắc Thiên Liên? Người đàn ông đáp, phải. Nữ tử áo đỏ cười sảng nói, ồ, hắn bị đánh văng mất não rồi hay sao à? Người đàn ông ghê tởm chửi, con ả dã man, sao phải dùng kiểu miêu tả phát gớm như thế hả? Nữ tử áo đỏ cáu kỉnh nói, nhưng chính ngươi là người đánh văng đầu bọn chúng mà. Người đàn ông cất chiếc liềm đi kèm với dây xích sắt nhìn như một lưỡi câu mạng người ra sau lưng rồi nói, thôi chuẩn bị đi, bọn chúng sắp tới đấy. Nữ tử áo đỏ ngạc nhiên, đang tới rồi á? Vào hẳn trung tâm địa phận của Hắc Thiên Liên? Người đàn ông đáp, ừ. Nữ tử áo đỏ cười như con thần kinh, tay chỉ vào dây xích của người đàn ông rồi nói, ồ, vậy sau nhớ cho ta mượn dây xích đó nhé, ta muốn rạch bụng hắn, xem ruột gan phèo phổi sẽ tuôn ra ngoài như thế nào. Người đàn ông thấy biểu cảm của nữ tử áo đỏ cảm thán, eo, máu lạnh gớm. Nữ tử áo đỏ cười như sát nhân tâm thần, mắt trợn tròn như đang tưởng tượng ra cảnh giết người, không quan tâm người đàn ông vẫn đang tự sự một mình rồi nói, ngươi có muốn gọi thêm những người khác đến để bình chọn xem ai mới là kẻ máu lạnh độc ác nhất không? Người đàn ông tức giận chửi, này, con ả kia, bình chọn cái thứ nhảm nhí ấy chỉ cho người khác thấy ngươi điên khùng và bất thường cỡ nào thôi. Nữ tử áo đỏ thở dài nói, bỏ đi, bọn chúng sẽ đợi ta ở đâu? Người đàn ông đáp, ở Ngư Hương lâu. Trôi qua một thời gian, tại Ngư Hương lâu, ánh nắng đang chiếu xuyên qua từng ô cửa sổ. Triệu Huy và Tả Khâu Vân ngồi ghế đợi ở bàn ăn. Nam Cung Trương Hổ và Trương Nhất Long đứng bên cạnh như hộ vệ, cả bốn người đều đang chờ đợi đối phương từ Hắc Thiên Liên tới. Nam Cung Trương Hổ và Tả Khâu Vân lo lắng, Triệu Huy và Trương Nhất Long dày dặn kinh nghiệm hơn thì đang tĩnh lặng chờ đợi. Và rồi có một người đàn ông từ cầu thang bước đến, đúng như mọi người nghĩ rồi, chính là người đàn ông nói chuyện với nữ tử áo đỏ lúc nãy. Tả Khâu Vân cũng nhẹ bé nhận ra rồi, nghĩ, ta nghĩ chính là người này. Vừa bước đến, người đàn ông vừa rút vũ khí ra, chính là dây xích có gắn móc liềm mà người đàn ông lúc nãy đã trao đổi chiêu thức với nữ tử áo đỏ. Hắn xoay nhanh đoạn dây xích rồi quăng thẳng lưỡi liềm vào giữa bàn như để thị uy với Triệu Huy, nhưng Triệu Huy thản nhiên mặc kệ lưỡi liềm cắm uỳnh một phát trên bàn. Chỉ có Tả Khâu Vân bất ngờ, hắn vừa cầm dây xích vừa hung dữ, đôi mắt như muốn ăn tươi nuốt sống Triệu Huy, nói, là ngươi à, kẻ muốn mua lại vùng đất của bọn ta? Triệu Huy nhàn nhã chỉ tay nói, ngồi xuống đã. Người đàn ông giữ nguyên nét mặt hung ác nói, ồ, xem tiểu tử này dũng cảm chưa kìa, ngươi biết ta là ai nhưng lại không hề run sợ ư? Ngay khi hắn dứt lời, Nam Cung Trương Hổ đứng cạnh Triệu Huy tỏa ra nội công dày đặc. Người đàn ông cười khinh nói, ố, hóa ra đó là lý do ngươi bình tĩnh như vậy. Triệu Huy bình tĩnh tâm lặng như nước nói, đã đích thân tới tận đây rồi, xem ra các ngươi cũng có ý định sẽ lắng nghe lời bọn ta muốn nói nhỉ? Người đàn ông với thái độ rất bố láo ngồi xuống ghế, gác một chân lên bàn khiêu khích, sủa. Tả Khâu Vân đã lấy lại bình tĩnh, nhìn vào lưỡi liềm nói, ta phải mở bản đồ ra mới nói được, ngươi có thể nào nhấc cái thứ đó ra khỏi bàn không? Người đàn ông đưa tay giật nhẹ dây xích, kéo lưỡi liềm bay lại trong tay mình, nói, được chưa? Tả Khâu Vân đứng dậy mở ra tấm bản đồ. Trên tấm bản đồ có rất nhiều chấm đỏ khoanh tròn. Người đàn ông nhìn vào rồi nói, đừng nói với ta rằng các ngươi muốn mua hết những nơi được đánh dấu. Tả Khâu Vân thản nhiên đáp, đúng là vậy đấy. Người đàn ông bất ngờ bỏ chân xuống nói, sàm ngôn gì thế, điên hết cả rồi à? Bỗng có một tiếng cười hơ hớ vang lên từ sau khiến Trương Nhất Long chú ý. Sau lưng Trương Nhất Long xuất hiện nữ tử áp đỏ đang treo ngược người trên mái nhà, đôi mắt đỏ ngầu trợn tròn, tóc bung thõng xuống, có thể gọi là ma nữ trong các bộ phim kinh dị mà các bạn có thể tưởng tượng ra. Cô ta nhìn chằm chằm khiến Trương Nhất Long giật thót cảm thán, ôi tía má ơi. Triệu Huy hoàng hồn nhìn vào thầm nghĩ, người phụ nữ này là ai vậy? Người đàn ông cũng giật mình chửi, ngươi cứ phải xuất hiện như vậy mới vừa lòng à? Con quỷ cái này, làm ta suýt đứng tim. Sao cứ thích đu lên mái nhà thế? Nữ tử áo đỏ nhẹ nhàng nhảy vào trong phòng. Nữ tử áo đỏ cười nhếch mép nói, nếu như cứ vậy giết bỏ thì tiền bạc của bọn chúng sẽ về tay ta hết nhỉ? Một mình ta cân hết bọn này thì hơi khó nhằn, ngươi giúp ta một tay được chứ? Người đàn ông thở dài nói, đồ nữ nhân keo kiệt, bàn chuyện giết người ngay trước mặt mục tiêu thế à? Nữ tử áo đỏ lập tức rút ra roi từ ống tay áo, quất một đòn roi ngay trước mặt người đàn ông, rồi với gương mặt hung ác, đôi mắt trợn tròn quát lớn, câm miệng lại, lũ chó đua đòi này, nói xem có về phe bọn ta không thì cút. Người đàn ông giật thót cảm thán, đệt. Ngay sau đó người đàn ông đứng dậy rút vũ khí ra nói, con đàn bà ngu dốt, vũ khí của ngươi không phân biệt được đâu là bạn đâu là thù à? Người đàn ông ném cây liềm về phía Triệu Huy, tiện thể phá tan cái bàn ăn rồi quát, nhìn đây này, rõ chưa, như thế này này, nhắm cho chuẩn vào. Ngay tức khắc nữ tử áo đỏ quất thêm một đòn roi về phía Triệu Huy, cả hai đòn đều đang nhắm thẳng về phía Triệu Huy. Triệu Huy nhẹ nhàng dồn nội công vào tay phải rồi đưa lên tóm lại cả sợi dây roi và cái liềm cùng một lúc. Xung chân khi va chạm vang xa xung quanh bàn ăn, nhưng Triệu Huy nhẹ nhàng áp chế lực lại rồi trợn trừng mắt tức giận nói,
Lũ khốn này chẳng còn là con người nữa. Người đàn ông sợ hãi nói, lẽ nào đây mới là trùng cuối thực thụ? Rồi thầm nghĩ, hắn chặn đứng tu la sát ma liêm của ta chỉ bằng một tay, con ả kia mạnh ngang ngửa ta, vậy mà hắn chặn được cả tà độc thất quyết tiên của ả cùng một lúc. Triệu Huy tay thả hai vũ khí xuống đất, lạnh lùng lườm nói, ngồi xuống ngay. Ngay tức khắc người đàn ông tái mặt ngồi ngoan ngoãn trên ghế đáp, rõ. Triệu Huy ra lệnh, cả con kia nữa. Nữ tử áo đỏ đỏ mặt đáp, rõ ạ. Triệu Huy nhìn về phía tiểu nhị ra hiệu ra đây. Người tiểu nhị hỏi, ha ha, khách quan muốn gọi gì ạ? Người đàn ông hưng phấn nói, súp cá vàng, cá sốt trưng dục, bát tiên làm món chính, bánh cá, bánh nhân thịt lót dạ, mang cho bọn ta vài bình rượu mạnh nữa. Triệu Huy nổi đoá búng tay một đòn truyền nội lực vào không khí rồi bắn thẳng vào giữa trán người đàn ông. Hắn không kịp phản ứng chỉ kịp hét, cách. Triệu Huy nói, hủy hết đi, chỉ cần 2 bình nước lá tre thôi. Người đàn ông nói, nhưng ngươi giàu mà. Triệu Huy chửi, đồ ngu, nếu là ngươi thì ngươi có muốn bỏ tiền ra chiêu đãi sơn hào hải vị cho kẻ muốn giết ngươi ngay từ cái nhìn đầu tiên không? Triệu Huy nhìn về phía nữ tử áo đỏ đang đứng đơ ra nói, còn ả quỷ cái kia nữa, sao còn đứng đó? Ả hồn nhiên đáp, tại hết ghế rồi. Người đàn ông nói, đang khoe khoang đấy à? Chẳng ngươi làm vỡ ghế thì ai vào đây? À, mà nó chứ, giữa hè mà nhìn thấy ả ta cũng lạnh sống lưng. Trương Nhất Long đang đứng khoanh tay bên cạnh Triệu Huy nghe lải nhải quá nhiều tức giận trợn mắt nói, ha, tên chó má này nói lắm quá. Đại ca, giết Quách đi nhé. Người đàn ông ngạc nhiên, ai nữa đây? Ta tưởng ngươi là phu xe ngựa thôi. Triệu Huy chỉ ngón tay vào cái ghế nhẹ nhàng dùng nội công kéo chiếc ghế khác lại gần người đàn ông. Người đàn ông thắc mắc, di chuyển kìa. Triệu Huy mở lời, đừng vòng vo với bọn ta nữa, ngồi xuống đi. Nữ tử áo đỏ vừa ngồi xuống vừa nói, hớ, đa tạ. Triệu Huy nghiêm túc chất vấn, này, số nhân lực đã rời khỏi Hắc Thiên Liên, giờ đang ở đâu? Bọn chúng đang trốn ở đâu rồi? Người đàn ông cảnh giác chửi, tên khốn nhà ngươi, chắc hẳn ngươi là người của chính phái nhỉ? Nam Cung Trương Hổ lo lắng không dám thở mạnh. Trương Nhất Long bên cạnh tự tin kéo áo xuống lộ ra cơ bắp 8 múi nói, mắt ngươi bị đuôi mù hay gì à? Trông bọn ta giống chính phái ghê chưa? Sau đó Trương Nhất Long quay lưng lại để lộ ra hình xăm gấu đỏ được xăm gần như kín lưng. Người đàn ông cười nói, hình xăm gấu đỏ kìa, ha ha, vậy là ngươi là người của Nặc Cách Lâm? Hắn đột nhiên nhận ra nghiêm túc nói, khoan đã, sao người của Nặc Cách Lâm lại đi hỏi nhân lực của bên bọn ta? Sắp tới mùa nước dâng lên rồi, chẳng phải các ngươi nên đi tìm chỗ nào khác sao? Sao cứ phải là mua đất của bọn ta? Trương Nhất Long suy tư, chờ đã ý hắn là Nặc Cách Lâm sẽ đợi tới khi nước lũ dâng cao vào mùa mưa giữa hè và chuyển hướng từ làm sơn tặc sang làm hải tặc ư? Chỗ chúng ta kết nối với hồ Bà Dương qua đâu nhỉ? An Huy, Nặc Cách Lâm đang tính toán bơi thuyền qua dòng sông mùa lũ và tấn công Nam Cung gia ở An Huy ư? Trương Nhất Long chững lại rồi nói, ta chỉ làm theo chỉ thị của cấp trên thôi, sao dám làm trái lệnh? Người đàn ông thản nhiên nói, đúng thế, các ngươi cứ đi đánh nhau rồi lại dừng rồi lại đánh, thành thật mà nói, nắng mưa thất thường khó đoán thấy mẹ. Trương Nhất Long cười nói, ha ha, sao chúng ta có thể coi bản thân là người hắc đạo nếu như không thể dẹp tư thù vì nghĩa lớn chứ? Người đàn ông nói, HM, vậy thì nếu các ngươi đã được lệnh phải mua mảnh đất này thì ta cũng dễ hiểu, cho bọn ta Đương Thiên phố làm nơi dựng trại, một cứ địa rất trọng yếu của các ngươi và huy động thêm 7.000 binh lính cùng với 3.000 trai tráng của bọn ta. Nếu các ngươi đồng ý đề nghị trợ giúp, chắc chắn cấp trên của ta sẽ đồng ý bán đất cho các ngươi. Đột nhiên nữ tử áo đỏ nói, nhưng vị chỉ huy keo kiệt ấy của bọn ta là loại người mà dù cả nửa hồ Bà Dương có chìm trong biển máu cũng quyết không từ bỏ. Với cả các ngươi bảo các ngươi là người của Nặc Cách Lâm nhưng tên chó mờ, ý ta là vị huynh đài kia sao lại hỏi về binh lính của Hắc Thiên Liên? Lúc này Tả Khâu Vân đang lo lắng suy nghĩ, 7.000 sơn tặc. Triệu Huy tự tin đáp, bọn ta chỉ muốn thử các ngươi thôi, rất khó tin liệu các ngươi có thực sự là kẻ có chức quyền trong Hắc Thiên Liên hay không. Người đàn ông và nữ tử áo đỏ đều sượng chân thốt. Bọn ta có vấn đề gì đâu? Tả Khâu Vân lúc này đang lo lắng nghĩ, không hay rồi, 7.000 người từ Nặc Cách Lâm và 3.000 binh lính của Hắc Thiên Liên, tổng cộng lên tới 1 vạn người. Tất cả bọn họ đều sẽ xuôi dọc sông Trương tiến công tới tỉnh An Huy ư? Vậy sẽ nổ ra một trận đại chiến lưu danh sử sách mất. Ta phải về lại liên minh và báo tin dữ này cho mọi người ngay. Trương Nhất Long đưa đến một cái bàn mới. Lúc này Triệu Huy nói, giờ hai bên đều đã biết người còn lại là ai, giờ ta vào việc thôi chứ nhỉ? Hẳn ngươi tới đây với quyền lực để quyết định nhánh tốt nhất cho Hắc Thiên Liên. Nữ tử áo đỏ đáp, chính đốc công đã cử bọn ta đến đây, nên ta tin là vậy. Triệu Huy vào việc luôn nói, ngươi hẳn đã thấy địa đồ rồi, mảnh đất đó, ngươi muốn bao nhiêu, ra giá đi. Người đàn ông đáp, đốc công không nói gì với ta về chuyện buôn bán gì hết. Triệu Huy tối sầm mặt giơ tay định đánh nói, tên vô lại này. Người đàn ông ra vẻ đáng thương nói, ta nào có nói láo đâu, đốc công chỉ kể cho ta ngươi là kiểu người thế nào thôi. Ông ấy không nói gì cho ta về chuyện bán đất cả. Triệu Huy đanh thép nói, vậy là ngươi có thẩm quyền, nhưng lại không thể quyết định rằng ngươi có bán hay không sao? Nếu vậy không phải ngươi chỉ là một con chó săn thôi sao? Người đàn ông tức tối nói, cái gì? Nữ tử áo đỏ ngồi cạnh cười không nhịn được mồm, he, chó săn. Người đàn ông lớn tiếng cãi, tên láo xược kia, ngươi nghĩ ta không biết Nặc Cách Lâm đang nghèo thế nào sao? Ngươi lấy đâu ra tiền để có thể mua cả hồ Bà Dương chứ? Tên vô lại nhà ngươi hóa điên rồi sao? Mau trả lời ta. Tên hữu dũng vô mưu của Nặc Cách Lâm kia, ở trên có liên minh võ lâm, ở dưới có Tam Bạch Xuyên chứng giám cho ngươi. Ngươi định sẽ lo cho miệng ăn của tất cả những người dân tại nơi đó thế nào với cái địa bàn nhỏ bé đó của ngươi hả? Chúng ta vốn biết nhà ngươi có còn không có để ăn, ngươi định đánh trả như không còn có ngày mai đó sao? Hắn chỉ tay vào Triệu Huy rồi chửi, sao tên tiểu tử Nặc Cách Lâm nhà ngươi lại có thể dễ dàng chống đỡ được những đòn công kích từ phe ta vậy hả?
Ngươi nghĩ bản thân ngươi là bất khả chiến bại hay sao hả? Hắn kích động nổi giận lôi đình chửi, một người như ngươi lại ở Nặc Cách Lâm sao? Ta chưa từng nghe danh của ngươi bao giờ cả, thậm chí nếu chúng ta có giả đò theo các ngươi, thì ít nhất cũng phải nói sao cho hợp tình hợp lý đi chứ. Tên tiểu tử nhà ngươi nghĩ bản thân mình là ai chứ hả? Lũ vô lại nhà các ngươi. Triệu Huy tức giận chửi, tên khốn này đã phát điên rồi sao? Lúc này đột nhiên Tiểu Nhị xuất hiện nói, rượu các ngài đây hạ, chúc các ngài vui vẻ. Nam Cung Trương Hổ đứng cạnh thản nhiên hành lễ nói, đa tạ. Rồi Nam Cung Trương Hổ nhận ra mình đang làm gián điệp nhưng tay đã hành lễ không thể cản lại được nữa rồi, tất cả con mắt đều nhìn vào Nam Cung Trương Hổ. Ngay tức khắc người đàn ông và nữ tử áo đỏ lập tức nhảy khỏi ghế chạy ra ngoài nói, vậy ra chúng thực sự đến từ Chánh phái. Đừng có nói gì nữa sất, bây giờ chỉ có tẩu vi thượng sách. Sau đó một thời gian, bầu trời vẫn trong xanh, mây trắng nắng vàng, tại một khu rừng nào đó, người đàn ông đang bị chôn thẳng xuống đất chỉ hở mỗi cái đầu. Trương Nhất Long khó hiểu nói, lũ vô lại này vẫn có thể cười trong tình huống như vậy. Chúng đã phát điên thật rồi, ta đã gặp nhiều kẻ điên tại núi đại này nhưng những kẻ như này thì quả thật nay mới được tận mắt chứng kiến. Người đàn ông chửi, tên khốn nhà ngươi, dù sao cũng 6 tấc dưới mặt đất rồi nên ta chỉ đang cố tỏ vẻ lạc quan thôi. Hắn đang bị chôn đối diện nữ tử áo đỏ, mặt đối mặt, hắn tức giận nói, nhưng sao ta lại bị chôn mà phải ngay sát con ả này chứ vậy hả? Có những việc mà con người ta nên mà không nên làm đấy nhá. Người đang định lườm ta đến chết hay sao mà nhìn ghê vậy? Nữ tử áo đỏ tức giận chửi thẳng, câm miệng đi, tên hoạn quan, hơi thở của ngươi thối đến mức ta không nghĩ ngươi là người được. Ngươi nghĩ ta thích tình huống này lắm sao hả? Triệu Huy xuất hiện từ đằng sau đạp lên chỗ đất cạnh đầu nữ tử áo đỏ nói, chật con ả này đang giả đò gây sự với hắn ta trong lúc đang cựa quậy đòi thoát ra đây mà. Ngươi không thấy mệt sao? Không biết khi nào thì nên quy hàng à? Nữ tử áo đỏ bị Triệu Huy đạp những cú tràn đầy nội lực lên người thét, a, dừng lại đi, ta không dám nữa, ta không dám nữa. Triệu Huy nói, ha, con yêu nữ này, số lần ngươi nói vậy giờ không đếm xuể nữa đâu đấy. Nữ tử áo đỏ cười nói, he he, yêu nữ, đúng như các bạn đang nghĩ đấy. Nữ tử áo đỏ là phản diện máu mờ trong truyền thuyết. Tả Khâu Vân chen ngang cuộc hội thoại nói, Triệu đại hiệp, mưa sắp đổ mà chúng ta cũng hết cách rồi, giờ chúng ta phải nhanh chóng đến Liên minh Võ Lâm thôi. Nếu mọi chuyện mà tiến triển xấu, nhà Nam Cung sẽ phải đối mặt với một vạn quân tả phái đơn thương độc mã mất, chúng ta nên xử chúng rồi đi thôi. Nam Cung Trương Hổ đã sẵn sàng chờ lệnh Triệu Huy. Trương Nhất Long nói, chúng nói rằng chúng là đồ đệ của bát đế Hắc Thiên Liên Đất, ngươi có chắc muốn xử chúng không đó? Liệu chúng có cử người đến dò la tung tích của chúng ta nếu ta xử chúng tại đây không? Nam Cung Trương Hổ nhẹ nhàng rút kiếm ra khỏi vỏ nói, ta không có thì giờ để nghĩ về việc đó nữa đâu, chúng ta không thể tốn thêm thời gian tại nơi đây được nữa. Người đàn ông nói lớn, lũ vô lại các ngươi có còn là người không vậy hả? Các ngươi đàn bàn chuyện có nên giết bọn ta hay không ngay trước mặt bọn ta đấy. Lúc này thì kẻ xấu là các ngươi chứ không phải chúng ta nữa đâu nhé. Tà Liêm Đao Diêm Thường Lộc, hắn đạt được danh hiệu Hắc Sát từ tuổi rất trẻ, hắn xếp thứ 200 trong Hắc Thiên Liên, là một ẩn vệ của chính khi, không giống như miệng lưỡi giải hoạt của mình, thâm tâm hắn là một tên quỷ quyệt và vô cùng tàn độc. Độc Hồng Lý Tử, Trần Gia Huệ, còn được gọi với cái tên U Linh Thích Khách, ta nằm trong hạng 250 của Hắc Thiên Liên, vị trí của là Tà Sát Thích Khách, không thể hiểu được tính tình của ta. Triệu Huy tò mò, này, sao lại không thể tìm được tính tình của ngươi vậy hả? Diêm Thường Lộc nói lớn, ngươi nhìn mà không thấy sao? Chỉ là một con nha đầu điên trong đầu toàn hoa thôi. Tiện thể thì ngươi mua chỗ thông tin đó ở đâu vậy hả? Sao lại có tên nào dám bán thông tin từ Hắc Thiên Liên cơ chứ? Lũ người đó hẳn là điên rồi. Triệu Huy thản nhiên nói, chúng chỉ xấp xỉ xếp thứ 200 thôi. Huynh thực sự nghĩ Hắc Thiên Liên sẽ phái người chỉ để cứu giúp lũ vô lại này sao? Trương Nhất Long giải thích, xếp hạng của chúng bên ngoài quả thực thấp nhưng đó là do chúng vẫn còn trẻ, nội công thực sự của chúng thâm hậu hơn cấp bậc của chúng nhiều. Bởi chỉ có mình đầu lĩnh của chúng là có thể xử lý được chúng. Ta nghĩ họ sẽ sớm đi dò la tung tích của chúng. Triệu Huy suy tư nghĩ, nếu ta để chúng đi và để chúng tuồn hết thông tin và thân phận của chúng ta, vậy chẳng khác nào thả hổ về rừng. Nhưng nếu ta hạ thủ bọn chúng tại đây, chúng ta sẽ lại bị Hắc Thiên Liên phái người tới thì thật đau đầu. Nếu trời mà sớm đổ mưa, liên minh Hắc Thiên Liên và Nặc Cách Lâm sẽ cùng tiến đến tỉnh An Huy qua đường nước. Triệu Huy suy nghĩ rồi lập tức nhìn sang Nam Cung Trương Hổ và tức giận nói, sao ngươi không dừng được hả? Nói cho ta xem, việc đó khó lắm hay sao? Triệu Huy chú ý thấy Diêm Thường Lộc đang cựa quậy dưới đất hòng vùng trốn thoát. Triệu Huy lập tức đi đến vừa nói, sao ngươi dám? Vừa đạp thật mạnh vào vai Diêm Thường Lộc, hắn gào lên, ách kịch, được rồi, ta không dám trốn nữa. Kiát ách. Đột nhiên Trần Gia Huệ nói, ta cần phải đi tiểu, ta có nên hành sự ngay tại đây không nhỉ? Triệu Huy nói, được rồi, cho các ngươi ra. Tức khắc cả hai nhảy ra khỏi chỗ bị chôn. Trần Gia Huệ lập tức chạy nhanh đến chỗ khác. Triệu Huy khoác vai Diêm Thường Lộc nói, Thường Lộc, tên vô lại nhà ngươi. Diêm Thường Lộc nói, ngươi nói sao? Triệu Huy giả vờ thiện lành nói, lúc nãy ngươi còn gọi ta một tiếng huynh trưởng, 2 tiếng huynh trưởng cơ mà nhỉ, sao giờ không thấy gọi vậy nữa? Diêm Thường Lộc tức giận chửi, ta mặc xác nhà ngươi, ngươi nghĩ một người từ Hắc Thiên Liên sẽ gọi người từ Chánh phái như ngươi là huynh trưởng sao? Triệu Huy lập tức vào mốt đồ sát, hai mắt trợn tròn sát khi ngập tràn nội công tỏa ra dày đặc như muốn nghiền chết Diêm Thường Lộc. Hắn lập tức tái mặt nhẹ nhàng nói, đại huynh à? Triệu Huy cười khinh bỉ đáp, tốt lắm. Triệu Huy nói tiếp, Thường Lộc, ta sẽ đưa cho nhà ngươi một lời đề nghị. Diêm Thường Lộc hỏi, một lời đề nghị sao? Triệu Huy cười nói, ta sẽ không giết ngươi. Diêm Thường Lộc thở phào nói, thật sao? Triệu Huy đôi mắt trợn tròn nói tiếp, tuy nhiên ta có một điều kiện. Diêm Thường Lộc lo lắng nói, một điều kiện sao? Triệu Huy rút ra một quyển sổ từ trong áo rồi nói, ngươi phải đánh dấu lên trên địa đồ xem, nơi chứa tiền tài,
Giàu có nhất của Hắc Thiên Liên là ở đâu? Ngân lượng, đan dược, vũ khí, kho binh khí và tất cả những thứ khác. Nhưng nơi mà ngươi biết, đánh dấu hết vào đây. Tả Khâu Vân bất ngờ nói. Phải chăng? Triệu Huy liếc nhìn Tả Khâu Vân rồi đắc chí. Phải, ngươi hiểu vấn đề đấy. Tả Khâu Vân thầm nghĩ. Dương Đông kích Tây, đánh lạc hướng chúng từ phía sau, bởi giờ các cao thủ của Hắc Thiên Liên đều đang tập trung ở nơi khác. Trong 36 kế, đây hẳn là thượng kế, thế nhưng Trương Nhất Long góp ý, lũ vô lại ác độc đỏ toàn là một lũ mê tiền, đại ca nghĩ chúng sẽ để nơi đó trống không sao? Ta chắc rằng sẽ có rất nhiều cao thủ canh gác những nơi quan trọng đó. Tả Khâu Vân lo lắng nói. Huynh ấy nói phải đó, ta đảm bảo rằng nơi đó phải có đến 1000 quân canh giữ là ít. Triệu Huy cười thầm, họ không biết thế nào là cướp giật nơi không người, mình sẽ cho họ thấy thế nào là thượng đan nguyên khống là thế nào. Triệu Huy đắc chí nói, mục tiêu của ta không phải là binh lính của Hắc Thiên Liên. Tả Khâu Vân tò mò, vậy thì huynh nhắm đến thứ gì? Triệu Huy cười nham hiểm tiết lộ ý định, chúng ta sẽ qua mặt những cao thủ trấn gác nơi đó và chỉ đột nhập và cướp số tài nguyên và ngân lượng của họ. Tả Khâu Vân thắc mắc, huynh nói sao? Nam Cung Trương Hổ phấn khích hỏi, chúng chắc chắn sẽ canh gác nơi đó vô cùng cẩn mật, vậy ngài định sẽ qua mặt lũ lính canh đó thế nào? Triệu Huy giải đáp, chớ lo, chúng ta có đan nguyên mạnh nhất mà. Nam Cung Trương Hổ thắc mắc hỏi, đan nguyên, đó là gì vậy? Triệu Huy dùng nội công điều khiển thanh kiếm của mình bay lên cao, sau khi học được võ thuật từ gia tộc Nam Cung, cuối cùng mình cũng đã ngộ ra lý do nhà Nam Cung lại có thể thể hiện võ công tuyệt đỉnh đến như vậy khi đối đầu với số lượng đông đảo hơn họ gấp nhiều lần. Những đòn đánh đế vương kiếm của nhà Nam Cung, tất cả những đòn đánh đều bao phủ một phạm vi tấn công rất lớn, sẽ thế nào nếu mình, một người có thể sử dụng kiếm từ xa, sử dụng những kiếm kỹ ấy? Triệu Huy vừa dùng nội kiểm soát thanh kiếm vừa dùng nội công để thanh kiếm thực hiện kiếm chiêu. Thanh kiếm bay rích rắc từ phải qua trái nhưng không giảm tốc độ rồi bay vụt thẳng lên trời. Diêm Thường Lộc nhìn thấy sốc cảm thán, "That is." Nam Cung Trương Hổ nhìn và nhận ra kiếm chiêu gia tộc mình bất ngờ nói, "Thiên địa thanh thiên kiếm." Sau khi thi triển kiếm chiêu, Triệu Huy điều khiển thanh kiếm bay quay về và trở lại tay Triệu Huy. Triệu Huy hồn hển nói, "Hu, ngươi nghĩ tầm đánh vậy đã đủ chưa?" Trương Nhất Long hốt hoảng nói, "Chậc, không thể nào." Thầm nghĩ, "Sao có thể chứ, huynh ấy chỉ ngang tầm tuổi ta, vậy mà sao khoảng cách lại xa tới vậy?" Nam Cung Trương Hổ phấn khích nói, "Ta nghĩ cỡ đó phải khoảng hơn 300 trượng đấy. Quả là đỉnh cao của Dịch Cân kiếm, thực sự rất tuyệt đó." Lúc này Trần Gia Huệ quay trở lại thấy Diêm Thường Lộc đang run rẩy sợ hãi, mở lời, "Có chuyện gì sao?" Diêm Thường Lộc đang sợ hãi đến mức sắp đái ra quần đến nơi hơi sức đâu mà để ý tới Trần Gia Huệ. Hắn thầm nghĩ, không thể địch nổi, trong ma giáo tới nay mới có 4 vị cao thủ đã chạm tới ngưỡng bất bại như thế này, tứ bá hoàng của ma giáo, những người có thể sánh ngang hàng với thất võ tọa của danh môn chính phái, chủ nhân của Thiên Ma Thành, Ám Thiên Ma, Thạch Liên Thủ, đứng đầu Hắc Thiên Liên, Hắc Thiên Đại Sát Lý Khương Cảnh, trụ trì chùa Tứ Xuyên, Âm Hoàng, Độc Cô Giáng Xuyên và đệ nhất thích khách giang hồ, Huyết Chủ, Mạc Vũ, kẻ đang đứng trước mặt ta đây lại thực sự cùng đẳng cấp với 4 vị đó ư? Trần Gia Huệ tức giận vì bị ăn bơ nói, "Sao, vụ gì thế hả? Trả lời ta ngay lũ não heo này." Diêm Thường Lộc quát lớn, "Con ốc lợn này, ta đã bảo là bất bại." Trần Gia Huệ không tin nói, "Bất bại, đùa chả vui tí nào." Diêm Thường Lộc ức chế chửi, "Đầu ngươi chỉ để mọc tóc thôi à? Ta vừa mới chứng kiến hắn thực hiện Dịch Cân kiếm từ khoảng cách 300 trượng." Tận mắt chứng kiến Trần Gia Huệ nhận ra sự thật về thực lực của Triệu Huy ngơ ngác nói, thế là ta sẽ tiêu đời à?" Triệu Huy nói với Tả Khâu Vân, "Tính toán thử đi, giả sử giờ chúng ta chạy về liên minh, thông báo với bọn họ về tin tức này và đợi họ đem quân tới hợp phì thì ngươi thử nghĩ xem sẽ mất bao lâu." Tả Khâu Vân tính toán rồi áng chừng 2 tháng, có thể là 1 tháng rưỡi, nhưng mùa mưa sẽ bắt đầu trong 2 tuần tới, đợi nước sông dâng lên sẽ mất tầm 1 tuần, không giống bên liên minh, bọn chúng đã ở trong tư thế sẵn sàng tấn công rồi. Vậy nên có khả năng chúng sẽ ngay lập tức phát động chiến tranh từ An Huy, thời gian từ giờ cho tới khi mùa mưa bắt đầu, đợi nước lũ dâng lên đủ cao, tốc độ hành quân của thủy quân và tàu bè kéo theo, nếu tính tổng tất cả lại thì bọn chúng sẽ tới nơi gần như cùng lúc với khi quân đội của liên minh tới được hợp phì. Triệu Huy nói, nhưng đó cũng mới chỉ là giả thuyết, nếu như mực nước dâng nhanh hơn ta dự đoán thì sẽ tốn ít thời gian hơn. Trong tình huống xấu nhất thì có thể bọn chúng sẽ tới hợp phì sớm hơn liên minh Vỗ Lâm 2 tuần. Nam Cung Trương Hổ lo lắng nói, có thật là bọn chúng cứ phải đợi mùa mưa tới mới tiến đánh được không? Tả Khâu Vân giải đáp, bởi vì một lượng lớn tàu bè chiến đấu như thế sẽ không thể đi qua một vùng tùm toàn cây cối trừ khi nước lũ dâng lên đủ cao được. Nam Cung Trương Hổ đáp, Tả Khâu Vân nói tiếp, nếu ta đem theo dù chỉ một con chim đưa thư thì ta đã có thể gửi tin báo về cho liên minh rồi. Triệu Huy nói tiếp, điều ta muốn biết hiện giờ là giả như chúng ta đánh lạc hướng từ phía sau thì bọn chúng có hoãn việc tiến quân vào hợp phì không? Trương Nhất Long đáp, so với các phe phái khác thì lòng tham của bọn chúng rất khủng khiếp, vậy nên nếu chúng ta cứ tiếp tục phá hủy vật tư và đốt mất lương thảo của bọn chúng thì chúng sẽ buộc phải quay đầu lại thôi. Trần Gia Huệ cười nói, dĩ nhiên, hợp phì chẳng mấy chốc sẽ là con cá nằm gọn trong lưới, còn mớ của cải lương thảo đó thì vốn đã là miếng mỡ treo tận miệng rồi. Làm gì có tên điên nào lại chấp nhận đánh đổi kiểu đó khi mà không biết rõ khả năng thắng bên mình là bao nhiêu chứ? Diêm Thường Lộc chửi, cái gì vậy? Sao ngươi lại bô ra hết thế? Trần Gia Huệ thản nhiên nói, ngươi vừa bảo là Dịch Cân kiếm nghĩa là tên này còn mạnh hơn cả sư phụ ta. Trần Gia Huệ thản nhiên với sát khí ngập tràn nói, ngươi có biết cặp mắt biến thái của lão già đó đáng sợ cỡ nào không? Ta muốn nhìn vẻ mặt lão bị băm nát ra thành từng mảnh. Tả Khâu Vân hỏi, vậy thì liệu ngươi có thể chỉ ra đâu là những địa điểm trọng yếu của Hắc Thiên Liên không? Trần Gia Huệ đưa tay ra nói, tiền trao cháo múc. Triệu Huy thầm nghĩ,
Ồ, xem ra con ả này cũng dễ mến phết chứ nhỉ, biết cách làm ăn thế kia. Triệu Huy vui vẻ ra giá, 100 đồng. Trần Gia Huệ nghe 100 đồng lập tức thở dài. Chậc, Triệu Huy kết thúc câu nói, vàng, ngay tức khắc Trần Gia Huệ tươi tỉnh chỉ cận kẽ cho Tả Khâu Vân những nơi trên bản đồ. Bên đó đó, ngươi thấy dòng sông kia chưa? Phía tây bắc con sông này có khu lăng mộ cho các vị anh hùng hào hán, và cũng là nơi trú ẩn an toàn tuyệt mật của cự lực Đao Vương, bao nhiêu của cải kinh doanh ngư nghiệp bọn ta kiếm được đều giấu ở đó hết. Tả Khâu Vân hỏi, còn nữa không? Trần Gia Huệ nhiệt tình nói tiếp, bờ đông tỉnh An Huy còn một ngọn núi nữa tên là Ngũ Thiểm Sơn, ở cửa vào thung lũng trong núi chính là trang viên cổ kính của Thiết Quyền Vương, chỗ đó. Diêm Thường Lộc nhìn thấy thì tức giận chửi, con chó này. Triệu Huy tràn ngập sát ý cầm kiếm đe dọa, ngươi cũng nên thành thật khai hết ra đi. Diêm Thường Lộc gan góc vang tục. Lập tức Triệu Huy dồn nội công vào thanh kiếm truyền ra khí tức có thể chém tan tất cả mọi thứ. Diêm Thường Lộc thốt, ACCC, mẹ bà nó, thầm nghĩ, sao huyền thoại kiếm kim cang mà hắn vung nhẹ như sợi lông gà thế. Triệu Huy lạnh lùng trợn trừng mắt nói, ngươi vô dụng quá, thôi chết đi là vừa. Triệu Huy từng bước cầm kiếm tiến đến, Diêm Thường Lộc sợ hãi nói, từ từ. Hắn sợ sệt nghĩ, cái đôi mắt kinh hồn khiếp vía đó, chắc cú là hắn sẽ bổ ta ra làm đôi không chút do dự cho mà xem. Sao bên chính phái mà cũng tồn tại một kẻ như vậy thế? Hắn vội vàng nói, ta sẽ khai. Trần Gia Huệ cười tươi khiêu khích, ngu chưa, thấy ta còn kiếm được cả tiền không? Diêm Thường Lộc cảm thán, đệt, rồi bắt đầu chỉ vào bản đồ nói, chỗ này là nhà kho lớn nhất thuộc dòng chính. 20% nông sản trong vụ mùa ở đồng bằng Dương Tử đều tập hợp hết tại đây, còn cả nơi này nữa, tuy ta không rõ ở đây có gì, nhưng lúc nào cũng có nhiều tốp cao thủ canh phòng nghiêm ngặt, vậy nên ta đoán chắc trong này phải có thứ gì đó. Triệu Huy thầm nghĩ, thì ra cách biệt giữa đám vô lại tiểu tốt và kẻ có chức có quyền là đây sao? Khác biệt ở lượng tin mật chúng được biết. Diêm Thường Lộc học theo Trần Gia Huệ bẽn lẽn ra giá, 200 đồng vàng. Triệu Huy tối sầm mặt cất kiếm rồi nhẹ nhàng dùng ngón tay đánh vào các huyệt đạo trên người Diêm Thường Lộc. Hắn vừa khóc vừa hỏi, ái ui ra, tổ sư cha, sao phong bế nội công của ta? Triệu Huy chửi lại, lắm mồm, im ngay. Lúc này Triệu Huy nhìn sang Trần Gia Huệ bên cạnh. Tới bây giờ Triệu Huy mới nhận rằng Trần Gia Huệ nhìn cũng cute xinh gái body hết nước chấm chỉ thêm dáng vẻ bẽn lẽn lo lắng hiện tại thì quá là hút hồn. Triệu Huy thầm nghĩ, trực tiếp động tay vào người phụ nữ này xem ra cũng không được lịch sự cho lắm nhỉ. Triệu Huy đứng từ xa dùng nội công điểm lên từng huyệt đạo ở lưng Trần Gia Huệ. Từng nhịp điểm chỉ là từng nhịp. Trần Gia Huệ rên, Triệu Huy ngại ngùng nói, ngươi cố tình phát ra mấy tiếng rên đấy đúng không? Trần Gia Huệ cười đáp, đâu, ta kêu vậy bởi vì cảm giác rất tuyệt. Đây là lần đầu của ta đó, thật sự rất sướng. Triệu Huy thở dài, ha, rồi nói tiếp, vì mấy kẻ này vẫn còn có tác dụng nên cứ áp giải đi theo chúng ta đi. Thiếu chủ và Gia Cát thiếu gia cứ tiếp tục mua thêm các vùng đất nhỏ từ chỗ thương nhân. Và còn cậu Trương Nhất Long hỏi, huynh muốn ta làm gì? Triệu Huy đáp, đi với ta. Trương Nhất Long cười nói, he he được thôi. Vườn qua vườn lại mãi với mấy trò xảo quyệt của bọn thương gia cũng chán rồi. Triệu Huy cầm roi da của Trần Gia Huệ nói, trói chúng lại trước đã. Trương Nhất Long bất ngờ, dùng cái này hả? Triệu Huy nói, cứ trói lại một lúc đi, ta đã phong bế nội công bọn chúng rồi nhưng vẫn thấy chưa ổn lắm, bọn chúng không dễ quy phục thế đâu. Diêm Thường Lộc chửi, ặc mẹ nó, nhục vãi. Trần Gia Huệ lại tiếp tục phát huy máu mờ vốn có, ha ha. Triệu Huy nói tiếp, rồi giờ thì đi thôi. Trương Nhất Long trói xong hai người thì khó hiểu nói, con ả này bất thường thực sự, này đi mau. Đột nhiên Trần Gia Huệ mặt mũi phấn chấn hứng khởi run run hét, Trương Nhất Long và Diêm Thường Lộc chỉ biết há hốc mồm khó hiểu. Trương Nhất Long bất lực nói với Triệu Huy, ta không làm được đâu, mà còn nữa, đại ca, huynh định tới đâu trước tiên? Triệu Huy cười nói, tới nhà kho lớn nhất chứ đâu. Tại hồ Bà Dương, mặt trời đang chói chang trên đỉnh đồi, khung cảnh cuộc sống sinh hoạt thường thấy ở mọi nơi, mọi người ra vào tấp nập buôn bán ở tại đây. Lúc này Triệu Huy đang ngồi vận công trên đỉnh ngọn núi không xa hồ Bà Dương, chỉ ngồi thiền vận công nhưng Triệu Huy cũng đang hấp thu hết sinh khí xung quanh. Trần Gia Huệ đang bị trói nhìn thấy bất ngờ thốt lên, wow, tên này đã lên tới đẳng cấp chuyển hóa được các tác động ngoại lực thành nội công rồi, là Chân Vũ Hoa nhỉ? Chân Vũ Hoa cảnh giới khi phàm nhân có khả năng tạo lập nên hình thái của từng mạch máu chỉ trong phạm vi đan điền, gọi là không đan. Khi ấy toàn bộ cơ thể người đó sẽ trở thành đan điền, vậy nên cứ mỗi lần sử dụng nội công, công lực sẽ tỏa ra ngoài dưới dạng cương khí hộ thân. Cảm thấy nội công đã ổn định, Triệu Huy đứng dậy cầm lấy thanh kiếm nhìn thẳng xuống Hắc Thiên Liên dưới chân núi rồi rút kiếm ra. Hít một hơi lấy can đảm, Triệu Huy dồn công lực vào thanh kiếm từ thất thành, bát thành đến thập thành. Lúc này Triệu Huy nhẹ nhàng phi thanh kiếm thẳng xuống thành trì của Hắc Thiên Liên tại hồ Bà Dương, ý hình chi gian dĩ khí tụ ngân hạnh. Thương khung vô nhai kiếm nhị thức thương khung long chảo tuyệt kiếm, thanh kiếm bay trên cổng thành trì, hộ vệ canh gác ở dưới không hề hay biết. Triệu Huy điều khiển thanh kiếm với tốc độ xé gió phát ra chiêu thức phá hủy các tòa nhà của Hắc Thiên Liên. Những người đen đủi ở trong tòa nhà lúc đó chỉ biết thở dài không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Thi triển xong, Triệu Huy thu hồi lại thanh kiếm về tay một cách dứt khoát. Thanh kiếm vừa trở lại, Triệu Huy tiếp tục dồn công lực vào và phi mạnh thanh kiếm đi tiếp. Thanh kiếm bay đi trên không của trung tâm hồ Bà Dương rồi Triệu Huy thi triển thương khung vô nhai kiếm tam thức, thương khung vũ chấn thiên hạ. Đây là kỹ năng diện rộng, những đường kiếm bao trùm lấy hồ Bà Dương như một quả bom nổ lan từng nơi mà tia kiếm khí từ chiêu thức chạm tới. Khung cảnh có thể nói là tan nát đến không còn gì, nhà cửa, đường xá, người đều không còn gì, cháy nổ xảy ra liên tiếp như phản ứng domino. Người của Hắc Thiên Liên kêu gào thảm thiết chạy tán loạn, chứng kiến màn bắn tỉa nhưng sức công phá của bom nguyên tử này. Diêm Thường Lộc chỉ có thể sợ sệt nói, đệt bất công quá, đánh úp như thế thì sao mà đỡ được. Hắn nhìn khung cảnh tan hoang loạn lạc ở dưới thầm nghĩ,
tự dưng bị một luồng công lực từ một thanh kiếm trời ơi đất hỡi bổ xuống đầu. Ai mà đề phòng cho nổi. Trần Gia Huệ cười nhếch khóe miệng nghĩ, võ thuật của hắn ta thực sự là độc nhất vô nhị, lãnh đạo phe Hắc Thiên Liên người mà võ thuật đã lên tới tầm đỉnh cao. Không biết khi được chiêm ngưỡng thứ võ thuật huyền thoại ấy, liệu ta sẽ có cảm giác dùng mình như thế này không nhỉ? Kiếm thần Triệu Thiên từ huyết ngọc cũng nói vọng ra. Hơ hớ, ta lại bị kinh ngạc bởi cách tiểu tử này xử lý vấn đề chứ không phải là thực lực của nó. Theo lẽ thường, lòng tự tôn của một võ sư đã lên tới cảnh giới bất khả chiến bại đều cao không lường được. Vậy nên sự kiêu ngạo của bọn họ dĩ nhiên khác xa so với người bình thường. Dù vậy, mặc dù có khả năng sử dụng tuyệt kỹ đó, sao nó lại chọn dùng cách này để công kích kẻ địch? Nếu xét trên mức độ coi trọng lòng tự tôn của các võ sư, thì hành động như thế này là khó mà tưởng tượng nổi. Lúc này Triệu Huy đón lấy thanh kiếm rồi lại phi về phía Hồ Bà Dương rồi nói, chắc làm tầm 16, 17 lần là đủ nhỉ? Triệu Huy lại thi triển kiếm chiêu có sát thương AOE, đường kiếm khí phá tan tất cả những gì xuất hiện trước mắt. Hồ Bà Dương cháy khắp nơi, không khí hoang mang bao trùm khắp nơi. Nếu khó tưởng tượng thì bạn có thể liên tưởng đến việc Triệu Huy đang đứng từ một nơi rất xa và xả chiêu thức bừa nhằm mục đích gây hỗn loạn và thiệt hại lên nhiều chỗ nhất có thể. Diêm Thường Lộc tối sầm mặt cảm thán, eo điên rồ thật. Triệu Huy thấm mệt nói, địa điểm trọng yếu tiếp theo là chỗ nào? Mong là đừng có xa chỗ này quá. Diêm Thường Lộc căng thẳng tột độ do dự giây lát rồi nói, một ngọn núi ở An Huy, mọi tài sản Thiết Quyền Vương lấy được đều cất giữ ở đó cả. Thiết Quyền Vương Khâu Bá, một trong 8 đại vương của Hắc Thiên Liên, đúng như cái tên. Ông ta đã nắm quyền cả ma giáo chỉ bằng nắm đấm của mình, tiếng tăm của ông ta trong giới võ giả rất lớn. Điều này tỷ lệ thuận với số lượng của cải mà lão vơ vét được vậy một phần cũng nhờ lão là kẻ cầm lệnh bài chỉ huy đoàn chiến thuyền Mặc Long, bá chủ cả Hồ Bà Dương, tính mạng của bao nhiêu bách tính đi qua sông Trương cũng đều nằm trong tay ông ta, thuộc hàng lãnh đạo cao cấp của Hắc Thiên Liên. Triệu Huy cười nhếch mép nói, thế thì có vẻ khó ăn hơn một chút rồi. Sau đó một thời gian, mặt trời đã buông xuống, mặt trăng thay thế chiếu sáng thành trì của Thiết Quyền Vương Khâu Bá. Thành trì này được bao xung quanh bởi 3 mặt giáp núi dễ thủ khó công. Triệu Huy, Trương Nhất Long và 2 tù nhân đi theo đang đứng trên một ngọn núi cách thành trì một khoảng không xa lắm. Triệu Huy mở lời, là nơi này. Ô bọn chúng đã bày binh bố trận sẵn rồi kìa. Mà cũng phải, giờ vùng nào chẳng có chim đưa thư, tốc độ loan tin nhanh hơn gió thổi. Chắc chắn bọn chúng đã được cấp báo về chuyện ngày hôm nay rồi. Triệu Huy vào trạng thái xuất thần, tung một kiếm uy lực về trên thành trì. Triệu Huy tiếp tục kiểm soát thanh kiếm, tung ra chiêu thức thương khung vô nhai kiếm ngũ thức, vô nhai thiên võng hà. Chiêu thức này khiến các đường kiếm khí chia từng tia rơi xuống thành trì của Thiết Quyền Vương như một chiếc lưới kiếm khí bao trùm cả thành trì, phá hủy tan nát các chòi canh gác, căn nhà và các võ sĩ Hắc Thiên Liên ở vòng ngoài của thành trì. Triệu Huy tiếp tục sử dụng chiêu thức thương khung vô nhai kiếm, tiền tứ thức, vũ tinh thiên lôi pháo. Thanh kiếm ở trung tâm của thành trì tạo ra hàng chục luồng kiếm khí, mỗi luồng kiếm khí lại đem theo một thứ hình tròn được tạo ra bằng nén nội lực, nhìn rất giống đạn đại bác nhưng mà sai to, có thể liên tưởng đến đại bác mà Grab ném vào Luffy ở One Piece. Mỗi một luồng kiếm khí đem theo thiên lôi pháo này phá hủy tất cả những gì chúng tiếp xúc ngay lập tức như một quả bom hạt nhân bản mini. Lính của Hắc Thiên Liên cũng không ăn chay. Sau khi ăn 2 chiêu đánh lén thì chúng đã phản ứng lại, là vũ tinh thiên lôi pháo. Cung thủ lập tức bắn mũi tên lửa đến những nơi chúng xếp gỗ xung quanh thành để đối phó với việc thiếu ánh sáng. Triệu Huy kiêu ngạo đắc chí nói, "Ôi, xem mấy con gà phản ứng nhanh chưa kìa." Thành trì bị phá hủy không còn bao nhiêu tòa nhà đứng vững. Lửa xung quanh chỉ vừa mới chiếu sáng lập tức có tiếng từ thành trì vọng ra, "Con mẹ nhà ngươi, sao ngươi dám tự xưng bản thân là kiếm sĩ Nam Cung thế gia sau khi làm ra chuyện tày trời như vậy hả?" Triệu Huy không quan tâm đến ai nói, đón lấy thanh kiếm. Diêm Thường Lộc nhận ra nói, "Thiết Quyền Vương kìa." Triệu Huy lập tức đánh thụt đầu Diêm Thường Lộc rồi chửi, "Ngươi đúng là cái thứ chó nhà cắn chủ mà." Diêm Thường Lộc bị đánh bất ngờ thốt, "Cách!" Hắn tức giận chửi, "Đệt mẹ ngươi, mắc cái gì mà ta phải trung thành với nhà ngươi?" Triệu Huy cười nhếch mép chống tay vào hông khiêu khích, "Ta biết đến chỗ này là nhờ ngươi đấy nhé, đến mức đó rồi mà vẫn dám tự nhận mình không phải phản đồ." Triệu Huy trợn trừng mắt đe dọa, "Không biết liệu ta mà mách cho Thiết Quyền Vương thì sẽ có kịch hay gì để xem nhỉ?" Diêm Thường Lộc bị nắm thóp sợ sệt chửi, "Chó má." Triệu Huy đắc chí nghĩ, cơ mà lũ này tưởng mình là gia chủ Nam Cung thế gia hả? Cũng đúng thôi, Nam Cung thế gia đã là kình địch của Hắc Thiên Liên hàng thập kỷ rồi, chắc chắn chỉ cần nhìn kiếm kỹ của mình là chúng nhận ra ngay. Lúc này Thiết Quyền Vương Khâu Bá điên tiết chửi lớn, "Nam Cung Tú, con chuột nhắt nhà ngươi, sao dám trốn chui trốn lủi như bè lũ trộm cướp hèn nhát thế hả? Cả đời này ta chưa bao giờ thấy tình cảnh nào nhục nhã như bây giờ đâu." Thất võ tọa, kiếm sĩ thương khung, cho nó cười vào mặt. Triệu Huy đứng ngoài tầm nhìn của cả thành trì thản nhiên nói, "Có lẽ ngươi nói những lời này là để nhục mạ ta, nhưng ta lại chẳng có lý do gì để đánh với ngươi cả." Triệu Huy cười đắc chí thầm nghĩ, đánh làm gì cho nhọc cái thân ra. Nghe bảo bên đó có tận 20 cao thủ khét tiếng, mình còn phải vừa chiến đấu vừa bảo vệ Trương Nhất Long, ai rảnh hơi đâu mà đi đánh một trận nhảm nhí với một lão già xàm xí. Triệu Huy nói với Trương Nhất Long, "Đem theo 2 kẻ này tới khách điếm ta dặn dò trước đi, chỗ mà ta đã hẹn gặp Tả Khâu huynh ấy." Trương Nhất Long khó hiểu lo lắng nói, "Tại sao? Vậy huynh tính làm gì?" Thiết Quyền Vương là kẻ được giang hồ đồn đại mạnh ngang ngửa với đại vương Nặc Cách Lâm đó, nếu đấu tay đôi thì ta tin huynh có thể thắng, nhưng bên bọn chúng lại đông hơn. Triệu Huy cười rồi nhẹ nhàng đặt một tay lên vai trấn an Trương Nhất Long, "Không cần phải lo đâu." Rồi tự tin nói, "Ta là Triệu Huy cơ mà." Trương Nhất Long tin tưởng đáp, "Được rồi đại ca, vậy thì bảo trọng." Sau đó Trương Nhất Long kéo theo 2 tù nhân rồi ra lệnh, "Đi mau." Diêm Thường Lộc chửi, "Chậc mẹ kiếp." Trần Gia Huệ thì tiếp tục sở trường rên. Sau khi Trương Nhất Long rời đi, Triệu Huy nhẹ nhàng nhảy xuống vách núi dùng cước bộ,
Thiên Phong bộ, tứ thức Thiểm Quang Phong, Triệu Huy lướt như một cơn gió xuống dưới cạnh với thành trì. Mục tiêu là phá hủy các đống củi mà cung thủ lúc nãy đã bắn cung vào để thắp sáng. Triệu Huy thầm nghĩ, biết là các ngươi đã chuẩn bị chu đáo lắm nhưng mà Triệu Huy phá hủy bằng một kiếm và cố ý hất tung đống củi lên để tạo sự chú ý của Thiết Quyền Vương, như dự đoán Thiết Quyền Vương đã để ý thấy và ra lệnh hét lớn, ngăn thằng khốn đó lại ngay, lăn xả vào người hắn cũng được. Võ sĩ của Hắc Thiên Liên lập tức nhận lệnh hô, rõ, rồi xông vào phía đống củi tìm Triệu Huy, chúng chiếm liên tục về phía đống củi bay lung tung trên trời. Ngay lúc đó một đống củi khác đã bị Triệu Huy hất lên ở hướng khác, Thiết Quyền Vương lập tức phản ứng lại, tung ra một quyền, cả sa hóa cảnh, Viêm Ma Thiết Phách Quyền, Diễm Thiên Cửu Long Đàn, một quyền dùng nội lực hóa hình ra 9 con rồng hung mãnh cắn nuốt tất cả những gì đi qua. Tuy nhiên đen cho Thiết Quyền Vương là Triệu Huy không định đánh nhau, lúc này Triệu Huy đã chạy đến chỗ đống củi khác tiện chú ý uy lực đòn quyền rồi cảm thán, "Uầy, ông ta mạnh dữ." Nhưng để coi ông cản ta được bao lâu, Triệu Huy liên tiếp phá 2 đống củi ở hướng khác Thiết Quyền Vương, hắn cảm thán, "IK." Tức sôi máu nghĩ, sao một võ giả mạnh mẽ như vậy lại có thể đê tiện đến mức này, xuất thân của hắn còn là từ đệ nhất kiếm tông, Nam Cung thế gia cơ mà, quân tử phải có lòng tự trọng, mà dẫu có là tứ đại vương ma giáo cũng chẳng làm trò đê hèn thế này. Thiết Quyền Vương ra lệnh, không thể để hắn phá phách thêm nữa. Thích Khách đâu xuất trận, Thiết Quyền Vương dẫn theo 6 sát thủ đuổi theo bước chân Triệu Huy, hắn hét lớn, Nam Cung Tú đang ở đây, bắt lấy hắn. Triệu Huy thấy hắn đuổi theo liền chạy lên vách núi thẳng đứng, hắn dẫn thuộc hạ đuổi theo chửi rủa, thứ hèn nhát, ngươi nghĩ ngươi đang đi đâu thế hả? Vừa lên tới đỉnh núi thì hắn không thấy Triệu Huy thốt, đột nhiên một thích khách theo hắn phát hiện nói, đại nhân, ở dưới kia. Thiết Quyền Vương bất ngờ, cái gì? Khi vừa khuất tầm nhìn lúc leo núi vì Triệu Huy lên núi trước, Triệu Huy đã nhanh trí vòng ngược lại xuống vách núi theo một hướng khác và đột kích ngược vào thành trì. Triệu Huy nghĩ, phải giảm bớt quán tính lại, nói rồi Triệu Huy chuyện nội công vào đầu mũi kiếm bắn ra một luồng kình lực màu xanh. Luồng kình lực mạnh mẽ tựa như tia laser cứ vậy mà bắn phá xuyên qua những bức tường và mái nhà tạo ra những chiếc lỗ cực lớn. Triệu Huy đồng thời cũng cứ như vậy theo đà mà bay xuyên qua những cái lỗ được tạo ra bởi những các luồng kiếm khí vừa rồi. Những tên thuộc hạ trong thành không kịp chạy trốn bị những mảnh vỡ từ những mái nhà rơi xuống không khỏi kêu lên những tiếng ai oán thống khổ. Triệu Huy cứ theo đòn thế vậy mà liên tục xuyên qua 3 mái nhà, bên dưới thì cháy nổ ầm ầm cứ như bị những quả đại bác công phá. Thích Khách đợi lệnh của Thiết Quyền Vương ngập ngừng nói, đại nhân. Thiết Quyền Vương tức giận đến mức chỉ hét, cá ếch, rồi ngay lập tức lao vút xuống thành trì. Các thích khách ngơ ngác nhìn nhau rồi nói, mau đi theo ngài ấy. Hắn cả giận mất không lao xuống nhưng khi xuống hắn không thấy gì ngoài những tòa nhà tan hoang. Hắn nói, người đâu rồi? Đột nhiên hắn cảm nhận được nội lực đang được hội tụ gần hắn. Hắn quay đầu nhìn lên trên, lúc này Triệu Huy đang đứng trên vách núi mà bọn chúng vừa nhảy xuống. Triệu Huy hội tụ nội lực vào thanh kiếm. Thiết Quyền Vương hoang mang nói, phía trên, hắn đang ở ngay trên đầu chúng ta. Triệu Huy với đôi mắt khoái chí cười nhếch khóe miệng vung tay chém một kiếm có đến 5 luồng kiếm khí thẳng xuống những thích khách. Vì không phòng bị trước nhưng thích khách này bị kiếm khí chém từ đằng sau, oảng hết, cơ thể bị chém tan nát. Thiết Quyền Vương tức đỏ mắt như thế muốn ăn thịt Triệu Huy ngay tức khắc, hắn chửi, ngươi dám, tên xúc sinh bỉ ổi vô liêm sỉ. Rồi Triệu Huy biến mất, chỉ còn lại thành trì đổ nát lửa bao vây từ phía. Chính thời khắc ấy, ngay tại nơi này, kẻ thống trị cả thung lũng đã bị hạ bệ. Vào sáng hôm sau, Thiết Quyền Vương lửa giận bừng bừng chửi, tên khốn đó, hóa ra hắn đang thống kê tài sản bị hư hại. Tượng Phật lục quái trị giá 10.000 đồng vàng mua từ một vị cao tăng đã bị tan chảy, bình sứ trắng lục nghị 1 vạn lượng cũng biến thành tro bụi. Bức họa Bát Cầm Sơn Thủy của tác gia đệ nhất hoàng cung cũng đã tan nát thành vụn rác. Từ cầm ở đây mang nghĩa chim muông, tức là bức tranh vẽ có cả cảnh non nước cỏ cây lẫn động vậy giao hòa. Con tuấn mã hãn huyết thiên lý mà đại tướng Uất Túc Môn yêu thích nhất cũng đã bị thiêu đến chết trong rừng lửa dữ tợn, và hơn hết trang viên do chính Trần Thế Hàn thiết kế này, hao hết tâm huyết xây dựng trong 3 năm, nơi lưu giữ biết bao điều ta chân quý suốt từ những năm tháng cơ cực, cả 6 thập kỷ của cuộc đời ta, giờ đã bị ngươi phá hủy. Thiết Quyền Vương tức đến mức khóc ra máu oán hận chửi, Nam Cung Tú, tên khốn kiếp. Hắn bỏ lại thành trì nói, mau tới chính điện ngay lập tức. Lúc này tại chính điện ánh nắng đang len lỏi từng ngóc ngách, trong chính điện thì Hắc Thiên đại sát. Lý Khương Cảnh hỏi, nhà khi lớn nhất đã bị thiêu rụi, 6 thuộc hạ đang quỳ ở dưới đất đáp, phải, thưa giáo chủ. Lý Khương Cảnh hỏi tiếp, ruộng lương thực hơn 20 hecta của Quỷ Dã Tràng cũng bị cháy hết. Thuộc hạ quỳ ở dưới run rẩy đáp, vâng. Hắn tra hỏi tiếp, và toàn bộ hạm đội thuyền trên cảng Khắc Sơn đều đã chìm. Tất cả thuộc hạ ở dưới quỳ cắm mặt xuống đất đáp, đúng vậy ạ. Hắn nói tiếp, còn cả một trong bát vương đã bị đánh bại, nhìn bọn chúng xem, mới có chút của cải tiếng tăm mà đã nổi loạn. Thuộc hạ ở quỳ ở dưới đáp, tất cả đều gửi tin báo về đã bị tấn công bởi người của Nam Cung thế gia ạ. Lý Khương Cảnh ngạc nhiên, Nam Cung. Lý Khương Cảnh suy tính, toàn bộ khu vực nhà kho lớn đã bị thiêu rụi, dựa vào lời khai của các nhân chứng thì nguyên nhân là do một chiêu thức mang tên Dịch Cân kiếm gây nên. Một kiếm kỹ thuộc hàng Dĩ Hình Cường kiếm, nghi vấn là kiếm thuật thuộc Nam Cung thế gia, một võ giả đã đạt tới cảnh giới áp đảo, đứng trong hàng ngũ thất võ tọa, hiện đang trong diện tình nghi gay gắt nhất là Thương Thiên kiếm hiệp. Sát Quỷ Ảnh Diêm Từ Ặc báo cáo lại tình hình trên sông Tử Dương, 2 người chết, 75 người bị thương, 8 chiến thuyền hư hỏng nặng. Toàn bộ thương thuyền đều đã bị phá hủy, có lẽ thiệt hại được gây bởi các chiêu thức thuộc hàng tuyệt cảnh như Di Hình Hoán Vị, Lăng Không Thăng Thiên Thượng, Ngự Khí Xung Tố, Nhất Vĩ Độ Giang, Dịch Cân kiếm, Dĩ Hình Cường kiếm, chắc chắn đây là các chiêu thức của Nam Cung gia và sử dụng điêu luyện được tất cả chúng. Ngoài Thương Thiên kiếm hiệp ra không còn ai khác. Lý Khương Cảnh nhận ra Nam Cung Tú, rồi hắn cười khinh bỉ nghĩ tiếp,
Nếu như tình báo nói không sai thì đây sẽ là một tin tức chấn động đấy, tới cả lũ sâu bọ rẻ rách nhất của tà giáo cũng không đi dùng thứ mánh lới bẩn thỉu vô nhân tính như vậy. Sao một võ giả hàng tuyệt cảnh lại có thể có hành vi như thế chứ? Kẻ cao quý như tên Nam Cung Tú đó cũng đã vứt bỏ danh tiếng của mình đi như ném một mớ rác. Lũ nhân sĩ danh môn chính phái vốn coi trọng danh dự còn hơn cả mạng sống cơ mà, hóa ra là cũng có mặt này ư? Mặt mũi của Nam Cung thế gia từ nay ném cho chó gặm rồi. Lý Khương Cảnh hỏi tiếp, tổng thiệt hại bên ta là bao nhiêu? Quân sư của hắn đáp, khoảng 200.000 lượng vàng tất cả. Vì bọn tại hạ không thể tính được hết khối tài sản riêng mà từng vị trong bát đế sở hữu nên chỉ có thể đưa ra con số đại khái như vậy. Lý Khương Cảnh suy tính, 200.000 lượng vàng, chừng ấy là dư mua 4 mảnh đất ở vị trí đắc địa rồi. Không ngờ chỉ một thân một mình cái tên đó mà đã có thể gây ra tổn thất lớn nhường này. Sức mạnh của tuyệt cảnh khi vứt bỏ danh dự quả là khôn lường. Hắn đưa tay ra lệnh, truyền xuống dưới, lệnh cho tất cả các đội quân án binh bất động. Chờ mùa mưa đến và phái hạ ngũ môn cùng người kể chuyện ở từng vùng loan tin đồn về Thương Thiên kiếm hiệp, nhanh làm đi. Thuộc hạ đang quỳ ở dưới lập tức đáp, vâng. Lý Khương Cảnh thầm nghĩ, quả thực phe ta đã chịu tổn thất không nhỏ, nhưng không hiểu vì sao tâm trạng ta lại không hề xấu đi, mà thậm chí còn khoan khoái. 200.000 lượng vàng đổi lấy danh tiếng của tên kiếm sĩ ngạo mạn đó, đáng lắm. Mất tiền là mất nhỏ, chỉ 200.000 lượng vàng trong vòng nửa năm sẽ có thể bù lại hết, thậm chí còn có thể nhanh hơn nếu hạ lệnh tăng cường bóc lột lũ thương nhân và ngư dân quanh đây. Hắn không kìm được cười lớn nói, nhưng mất danh dự là mất lớn. Hình tượng của một trong thất võ tọa vĩ đại, há phải thứ có thể mua được bằng tiền. Đột nhiên Thiết Quyền Vương xông thẳng vào chính điện tức giận mất khôn nói, giáo chủ, xin hãy cho thuộc hạ nắm quyền điều khiển đặc sát quỷ linh đội, ta chắc chắn sẽ một tay tận diệt cả tông ty họ hàng Nam Cung gia. Lý Khương Cảnh lạnh lùng thờ ơ đáp, chỗ của ngươi cũng bị tấn công ư? Thiết Quyền Vương nói lớn, vâng. Tên Nam Cung Tú đó bỉ ổi vô liêm sỉ đến như thế, thuộc hạ không thể nhịn thêm được nữa. Lý Khương Cảnh hỏi, hắn đã làm gì ngươi vậy? Sau khi Thiết Quyền Vương trình bày thì Lý Khương Cảnh cười lớn, ha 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 ha. Hắn thầm nghĩ, đúng là bê bối, sao một vị hảo hán giang hồ lại có thể làm trò đó khi vẫn còn trong võ lâm nhỉ? Nghe những chuyện như vậy về lũ nhân sĩ danh môn chính phái, khiến ta đây khá hài lòng. Có điều, Lý Khương Cảnh nói, bổn tọa không thể giao đặc sát quỷ linh đội vào tay ngươi được, dù sao cũng sắp tới mùa mưa rồi, đội quân của chúng ta cũng sẽ đến nơi nhanh thôi. Đến lúc đó cứ giao cả lại cho bọn chúng là được. Thiết Quyền Vương tức tối nói lớn, ta phải thiêu cả cái Nam Cung gia ấy thành tro bụi, không phải bây giờ thì còn muốn tấn công khi nào? Trang viên mà thuộc hạ hết lòng nâng niu, giờ đã cháy sạch cả rồi. Lý Khương Cảnh thờ ơ nói, ngươi đang kháng lệnh bổn tọa đấy à? Hắn hét lớn, Lý Cảnh Tấn ngươi mất trí rồi sao? Vừa nói vừa tỏa nội công áp chế, đôi mắt tím nội công màu tím đen lập tức đè ép Thiết Quyền Vương quỳ xuống đất. Thiết Quyền Vương Lý Cảnh Tấn không còn oai phong mà lúc này khóc lóc nói, nhưng trang viên của thuộc hạ đã bị thiêu rụi, trong đó có cả di hài các sư phụ ta nữa. Wow! Bỗng nhiên một tiếng nổ mạnh phá tan mái nhà của tòa nhà chính điện. Lý Khương Cảnh nghĩ, có lẽ nào là Thương Thiên kiếm hiệp? Vết nổ khiến mái nhà hỏng một lỗ to và trung tâm của cái lỗ xuất hiện một thanh kiếm. Các bạn nghĩ đúng rồi đấy, Triệu Huy biến mất từ trang viên của Thiết Quyền Vương và xuất hiện tại chính điện của Hắc Thiên Liên. Triệu Huy ra chiêu thức dựa trên thanh kiếm, nội lực của thanh kiếm tạo ra một móng vuốt rồng rồi dần dần là nguyên một con rồng xuất hiện đang cuộn mình. Lý Khương Cảnh cũng phản ứng ngay lập tức, hắn ra chiêu viên sát thiên tuyệt nghệ ngũ sát thủ động mặc long nha, dùng nội lực tạo ra vô số phi tiêu có hình dạng như đầu mũi tên, nhìn như một con rồng đang đánh nhau với một con nhím phóng ra tất cả gai. Thiết Quyền Vương Lý Cảnh Tấn nói với thuộc hạ, chân nhà sắp sập rồi, chạy mau. Hai chiêu thức va chạm vào nhau rồi bay ra ngoài chính điện. Lý Cảnh Tấn nói, nghe tiếng có vẻ đã đi xa rồi. Lý Khương Cảnh, Lý Cảnh Tấn và thuộc hạ lập tức nhảy ra khỏi chính điện từ cái lỗ được Triệu Huy tạo ra. Lý Khương Cảnh vừa nhảy lên mái đã thấy có một đám cháy ở một tòa lâu, còn thanh kiếm thì lại không thấy đâu. Hắn nói, hắn ta rút kiếm về rồi à? Hắn thầm nghĩ, khó hơn cả việc phát động kiếm khí chính là thu hồi nó về, tới cả bổn tọa cũng phải liều mình mới làm được điều đó. Vậy mà hắn ta còn chẳng cần nghỉ ngơi đã tấn công ngay vào Hắc Thiên Cung. Không, vậy có nghĩa là đòn tấn công ban nãy ở chỗ ta chỉ là mồi nhử thôi. Cùng một lúc ư? Sử dụng cả hai chiêu thức liên quan tới di hình, không phải ta không làm được, nhưng sau khi thi triển xong, ta sẽ phải nằm liệt giường ít nhất 2-3 tháng. Đột nhiên lúc này thanh kiếm của Triệu Huy lại xuất hiện trên không, nhưng không phải một mà là hai thanh. Hai thanh kiếm đột ngột tách ra trên không, mỗi thanh đi một hướng ngược nhau. Lý Khương Cảnh cảm thán, không, khó hiểu nghĩ, sao có thể? Chắc chắn cơ thể hắn sẽ không thể chịu nổi, vậy mà còn ra đòn di hình dùng song kiếm ư? Kể cả có là tuyệt cảnh đi chăng nữa thì chuyện đó cũng là bất khả thi. Một lên phía tây bắc, một hướng xuống đông bắc, kho chứa vũ khí nằm ở hướng tây bắc. Lý Khương Cảnh lập tức dùng cước bộ nhảy tới. Hắn thầm nghĩ, hàng trăm khẩu đại bác đang được tàng trữ ở đó theo yêu cầu của Hoàng Nghị Hiền, họ hàng của Hoàng đế Kim Đường. Lượng thuốc súng để kích nổ và nguyên liệu làm đạn cũng nằm cả ở đó. Nếu kho chứa vũ khí bị phá hủy thì tất cả coi như xong đời. Ta phải ngăn được thanh kiếm kia bằng mọi giá, dù cho có phải đổi cả cái mạng này. Hắn vào trạng thái xuất thần, đôi mắt phủ một màu đen, chỉ có hai con ngươi là đỏ ngầu, như một bức màn đen được tô thêm hai giọt máu. Hắn rút kiếm ra chiêu viên sát thiên tuyệt nghệ ngũ sát tàn niệm quỷ thiên sát. Nội lực màu tím đen được ngưng tụ tại kiếm của hắn và một luồng kiếm khí quỷ dị nhìn như bóng ma tác động vào thanh kiếm Triệu Huy. Từ từ nuốt trọn thanh kiếm của Triệu Huy, thanh kiếm tan ra nhưng lại là kiếm khí tạo thành thanh kiếm. Lý Khương Cảnh ngạc nhiên nghĩ, lại là một đòn nhử ư? Đột nhiên lúc này một tiếng nổ lớn vang lên, một tòa nhà của Hắc Thiên Liên đang bốc cháy dữ dội. Lý Khương Cảnh hét lớn, Hắc Thiên Tuyệt Cung. Hắn lắc đầu xung quanh tìm kiếm gì đấy, miệng cảm thán, kê yêu, nhà ngươi đâu rồi? Hắn không kìm nén được cơn giận nữa,
mất bình tĩnh hết lớn, nhà ngươi đang trốn ở đâu rồi? Mặc dù tổng bộ Hắc Thiên Liên tứ phía cháy nổ nhưng ở đỉnh núi cách đó không xa, Triệu Huy đang cười nhếch mép thản nhiên gác chân ngồi nhìn nói, trông lão ta cáu ghê chưa kìa. Triệu Huy đắc chí nói, công pháp của Vu tộc đỉnh thật, vị tiền bối đầu tiên bố trí kiếm chủng đã dốc hết sức tâm huyết sáng tạo ra lưỡng ý tâm pháp này. Mỗi loại tâm pháp cho phép người sử dụng có hai thần trí riêng biệt để làm hai việc khác nhau. Tâm pháp thượng thừa đương nhiên cũng tiêu tốn rất nhiều linh lực. Triệu Huy từ từ đứng dậy dang rộng hai tay đang cầm hai thanh kiếm nói, có vẻ như mình cần phải luyện công nhiều hơn nữa rồi. Triệu Huy nhảy xuống vách đá dồn sức vào chân bật một cái phá tan vách núi phía sau. Vừa bay lơ lửng vừa dồn nội công điều khiển hai thanh kiếm cùng lúc, tuy nhiên việc điều khiển hai thanh kiếm không dễ đến vậy, một thanh kiếm không chịu được nội công của Triệu Huy nứt ra. Triệu Huy cảm thán nói, chết tiệt, mình đã đến giới hạn rồi ư? Ở Ám Ma cung có kho vũ khí, thuốc súng và tư trang của những thích khách vẫn còn nhiều nơi quan trọng mà mình cần phá hủy, nếu cứ tiếp tục như thế này, mình sẽ không chịu nổi mất. Mình phải tĩnh tâm ngưng thần thôi. Triệu Huy quyết định, đầu tiên, mình sẽ tấn công kho vũ khí. Kẻ mua bán tin tức hàng đầu của giới võ lâm, mình đã tốn 1000 lượng vàng để mua tin tức này từ Dạ Điệp, họ nói rằng kho vũ khí là điểm yếu chết người của Hắc Thiên Liên, và theo thông tin của họ, những tên điên đó có mối liên hệ với hoàng tộc. Đại bác và thuốc súng được triều đình quản lý chặt chẽ, những kẻ dòng dõi hoàng thân quốc thích đó đã đánh cắp và cất chúng trong nhà kho Hắc Thiên Liên. Họ đã mạo hiểm sinh mạng của mình đánh cắp chúng, đề phòng chiến tranh chống lại hoàng tộc nổ ra, nếu chuyện này bị vạch trần trước bàn dân thiên hạ, chúng chắc chắn sẽ bị kết tội phản quốc. Đây thật sự là một đám quỷ dữ, máu lạnh, nhưng rủi ro càng lớn thì lợi ích càng cao. Triệu Huy vừa tiếp cận lại gần tổng bộ Hắc Thiên Liên vừa nghĩ, HM, phá hủy nơi này là kế sạch duy nhất ư? Với lượng thuốc súng khổng lồ như vậy sẽ tạo ra động tĩnh rất lớn và chắc chắn sẽ bị điều tra. Nếu các án sát của Giang Tây đến đây, tất cả những bí mật này sẽ được phơi bày trước bàn dân thiên hạ. Và khi điều đó xảy ra, hoàng tộc có thể gây áp lực lên giới võ lâm, không thể để chuyện đó xảy ra được. Mình phải tận dụng cơ hội này. Lúc này Triệu Huy dừng lại truyền âm bao phủ tổng bộ Hắc Thiên Liên. Ta muốn thương lượng với ngươi. Thiết Quyền Vương Lý Kính Chấn nghe được chửi lớn, tên khốn Nam Cung Tú, ta sẽ xé ngươi ra thành từng mảnh. Nhà ngươi đang ở đâu? Hiện thân đi, tên hèn nhát bỉ ổi. Triệu Huy truyền âm chửi lại để không lộ vị trí. Im mồm đi, tên chó săn kia, ta muốn thương lượng với giáo chủ của ngươi. Lý Kính Chấn thầm nghĩ, hắn vừa gọi ta là chó săn à? Ta là người của Hắc Thiên Liên đấy. Hắn tức giận đập phá xung quanh nói, ca, nhà ngươi đang trốn ở đâu? Mau ra đây, tên khốn kiếp, làm chuyện thế này mà ngươi còn có tự nhận là chính nhân quân tử à? Ngươi còn có lương tâm không? Triệu Huy truyền âm lại, ngươi đang nói cái quái gì vậy? Hạng tiểu nhân vì tiền mà làm đủ chuyện xấu xa như cờ bạc, mại dâm, giết người như ngươi mà cũng dám phán xét ta sao? Loại cầm thú xúc sinh không có tính người mà cũng dám nói một câu như thế sao? Im mồm lại và để giáo chủ của ngươi đến đàm phán với ta. Lúc này Triệu Huy đã đột nhập vào tổng bộ Hắc Thiên Liên truyền âm, này tên khốn ra đây. Ngươi đang cố tỏ vẻ vì ngươi là giáo chủ đấy à? Nếu ngươi không ra đây, ta sẽ thổi bay kho thuốc súng của hoàng thượng. Giáo chủ Hắc Thiên Liên Lý Khương Cảnh bị bất ngờ lo lắng nghĩ, hắn biết chuyện đó, hắn truyền âm lại, sao có thể? Triệu Huy truyền âm đe dọa, nếu ta tiếp tục tấn công, ngươi nghĩ của cải của ngươi còn được bao nhiêu? Lý Khương Cảnh trầm lặng không biết nói gì. Triệu Huy truyền âm đe dọa tiếp, biến khỏi Giang Tây hoặc ta sẽ nói với tuần phủ Giang Tây. Không, chắc hẳn hắn và ngươi đều cùng một ruột, ta cứ bẩm báo trực tiếp với hoàng thượng là được. Lý Khương Cảnh sợ sệt lo lắng suy tính, nếu ta bị bắt với mớ thuốc súng của hoàng thân quốc thích, lời hứa nước sông không phạm nước giếng của triều đình và võ lâm sẽ bị phá vỡ. Nếu điều đó xảy ra, ta đoán hoàng gia sẽ chẳng bận tâm đến cái gọi là danh môn chính phái hay tà ma ngoại đạo đâu. Hắn nói lớn, tên khốn điên rồ, ngươi muốn cá chết lưới rách à? Triệu Huy nghe xong lập tức điều khiển hai thanh kiếm lên trên không giữa tổng bộ Hắc Thiên Liên. Lý Khương Cảnh tối sầm mặt vội vàng nói, dừng lại. Triệu Huy truyền âm tiếp, ngươi có biến khỏi Giang Tây hay không? Lý Khương Cảnh lấy lại bình tĩnh truyền âm, chúng ta đang nói về 8000 mạng sống của các võ giả ở đây, đừng cố thương lượng những chuyện thiên phương dạ đàm. Triệu Huy cười nham hiểm truyền âm lại, ngươi không muốn thỏa hiệp, ngươi nghĩ là 8000 thuộc hạ của ngươi vẫn sẽ an toàn dù ta cho nổ tung nhà kho ư? Ngươi có chắc là mình giải quyết được? Lý Khương Cảnh giận tím người nhưng vẫn phải giữ tỉnh táo suy nghĩ. Ta muốn giết hắn nhưng hắn có thực sự là Nam Cung Tú đức cao vọng trọng hay không? Tuy võ công thâm hậu như nhau nhưng cách hành sự này lại làm ta nhớ đến một nhân sĩ hạng 3 trên giang hồ. Hắn sử dụng công pháp khi nói chuyện, vì vậy không thể đoán được tuổi của hắn. Lý Khương Cảnh nói lớn, trước hết hãy hiện thân đi, ngươi muốn ta thương lượng với một kẻ giấu mặt như thế này hả? Triệu Huy nhìn thấu ý đồ truyền âm lại, có Thiết Quyền Vương và đám thích khách bên cạnh, mà ngươi muốn đối mặt đàm phán với ta? Ngươi nghĩ ta không hiểu loại người như ngươi sao? Triệu Huy truyền âm khiêu khích, này Thiết Quyền, ngươi không thể tìm thấy ta đâu, đừng tốn công vô ích, ngươi đang cố kéo dài thời gian để tìm ra à? Vừa dứt lời Triệu Huy điều khiển hai thanh kiếm đi về hai hướng đối nhau. Lý Khương Cảnh vội vã đuổi theo một thanh hét lớn, không, hắn thầm nghĩ, phải rồi, khả năng cao đây chỉ là hư chiêu, nhưng là hư chiêu thì trừ việc ngăn nó lại ta cũng không còn lựa chọn nào khác, bởi vì nếu nó là một đòn tấn công thực sự thì mọi chuyện sẽ kết thúc. Lý Khương Cảnh quyết định xuất chiêu, Thiên Kiếp Long Nha. Vô số chiếc nanh rồng được tạo ra bởi nội công của Lý Khương Cảnh, những chiếc nanh này bay thẳng về phía thanh kiếm của Triệu Huy, tạo thế tấn công như một con rồng bay ra và phá hủy thanh kiếm của Triệu Huy. Tuy nhiên lại một lần nữa thanh kiếm vỡ tan rồi biến mất như một luồng kiếm khí. Hắn cảm thán, hư chiêu. Ngay lúc này một tiếng nổ lớn vang lên, lại một tòa nhà của Hắc Thiên Liên nổ tung cháy rụi đến cho tàn. Lý Khương Cảnh tức giận chửi lớn, tên khốn kiếp, được thôi, tên khốn, hãy xem thử linh lực của ngươi khô kiệt trước hay nơi này sụp đổ trước. Xông lên, hắn ra lệnh,
TAT cả, tập hợp và di đến kho chứa thuốc súng. Các võ sĩ Hắc Thiên Liên lập tức đáp, vâng, thưa giáo chủ. Ngay tức khắc trước kho chứa thuốc súng tập hợp 4 vòng bảo vệ, 2 vòng ngoài sân xung quanh kho, một vòng trên tầng 2 của kho, một vòng trên mái của kho. Những võ sĩ tập trung nhanh và tràn đầy sát khí. Lúc này Triệu Huy dạo bước trên mái nhà của một tòa nhà suy nghĩ, vậy là họ chỉ canh gác kho thuốc súng thôi hả? Họ thậm chí còn quyết định đốt thuyền. Vì lợi ích của gia tộc Triệu, tốt nhất tỉnh Giang Tây vô chủ, nhưng nếu điều đó là không thể, chắc mình phải tìm cách khác. Triệu Huy truyền âm đàm phán lại, ngươi khó tính quá đấy. Được rồi, ta sẽ hạ thấp cái giá mà ngươi phải trả. Lý Khương Cảnh bình tĩnh đáp, nói đi. Triệu Huy ra điều kiện, ta muốn 3 việc. Thứ nhất, hãy giải tán những nhân sĩ mà ngươi kết giao ở Đường Xuyên Phổ và hủy bỏ liên minh với Lục Lâm giới. Thứ hai, đưa tất cả việc làm ăn của ngươi ở Giang Tây về dưới trướng gia tộc Triệu. Thứ ba, bán đất đai cho gia tộc Triệu, họ muốn mua bao nhiêu cũng được. Đây là nhượng bộ lớn nhất của ta, nếu ngươi không hoàn thành 3 việc này, ta chắc chắn sẽ tấn công Hắc Thiên Liên. Lý Khương Cảnh lo lắng nghĩ, hắn biết mọi thứ, thậm chí về việc liên minh với Lục Lâm giới, ta đã làm mọi thứ để giữ bí mật chuyện này. Ta chắc chắn rằng ngay cả liên minh Võ Lâm cũng không biết những chuyện này đâu, nhưng làm sao hắn ta biết được chuyện làm ăn của gia tộc Triệu? Chuyện làm ăn khổng lồ đó là lý do tại sao chúng ta làm điều này. Theo thông tin chúng ta thu thập, gia tộc Triệu kiếm được khoảng 700 vạn lượng vàng mỗi năm, nếu kế hoạch hiện tại thành công, chúng ta gần như sẽ sở hữu được toàn bộ Giang Tây, nhưng hắn muốn chúng ta cho phép gia tộc Triệu bắt đầu kinh doanh ở Hồ Bà Dương. Khoan đã, nghĩ kỹ thì ta không thấy điều đó mang lại bất lợi gì cho Hắc Thiên Liên. Hợp Phi hiện đã vượt qua cả Thiên Tử và Hàng Châu, nếu nó xuất hiện ở Giang Tây, chúng ta không ăn mừng sao? Và nếu họ bắt đầu kinh doanh ở địa bàn của tà đạo, ta chắc rằng liên minh Võ Lâm sẽ không thích điều đó. Đó có phải là lý do khiến hắn ta tiếp tục phát triển việc làm ăn của gia tộc Triệu không? Không biết liên minh Võ Lâm sẽ phản ứng thế nào nếu Đại Nam Cung Thế Gia kết minh với Hắc Thiên Liên và bắt đầu giao thương ở Giang Tây. Thú vị lắm. Lý Khương Cảnh nói lớn. Được. Các võ sĩ của Hắc Thiên Liên nói. Không, thưa ngài. Lý Khương Cảnh quay sang hỏi, ngươi có kế sách nào khác không? Ngay lập tức võ sĩ xung quanh cúi đầu câm nín không nói được gì. Lý Khương Cảnh nói lớn, nhưng nếu liên minh Võ Lâm ngăn cản chúng ta làm ăn ở Hồ Bà Dương, ngươi phải hứa giúp chúng ta tìm đối sách. Triệu Huy truyền âm lại, đương nhiên, nếu chuyện đó xảy ra, ta sẽ trừng phạt liên minh Võ Lâm. Lý Khương Cảnh ngạc nhiên, rồi quay lại hỏi người xung quanh, trừng phạt? Hắn vừa nói trừng phạt hả? Các võ sĩ đáp, vâng thưa giáo chủ. Thuộc hạ nghe rõ là như thế. Hắn thầm nghĩ, Đại Nam Cung Thế Gia trừng phạt liên minh Võ Lâm. Hắn cười nhếch khóe miệng nói, Nam Cung Tú, ngươi thật sự phát điên rồi sao? Mọi chuyện đang trở nên thú vị. Hắn nói để Triệu Huy nghe. Được thôi, đó là giao ước của chúng ta. Triệu Huy cười đắc chí. Trôi qua màn đêm, ánh nắng lại chiếu khắp muôn nơi. Tại một tử lâu ở Hồ Bà Dương, Tả Khâu Vân, Trương Nhất Long, Trương Hổ, Trần Gia Huệ, Diêm Thường Lộc đang dùng bữa. Diêm Thường Lộc vừa nhai vừa nói, với ta thì trông như một tiểu tử thôi. Trương Hổ phản ứng, đang nói về ta đấy hả? Trương Hổ thở dài nói, mới sáng sớm ngươi đã nhảm nhí gì vậy? Diêm Thường Lộc thắc mắc, nhưng cũng không hợp lý, trông ngươi chỉ mới 20 thôi, nhưng gã trung niên đó lại gọi ngươi là đại ca, vậy là có hai khả năng, hoặc là gã trung niên này đang dịch dung, hoặc là lão già này đang mặc lớp da của một thiếu niên. Trương Nhất Long tò mò nói, gã trung niên ở đâu? Diêm Thường Lộc chỉ thẳng ngón trỏ vào Trương Nhất Long nói, ta nói ngươi đấy, sao ngươi lại gọi một thiếu niên như hắn là đại ca chứ? Trương Nhất Long nghe xong lập tức nổi đóa bật dậy, nghiến răng, đôi mắt như muốn ăn tươi nuốt sống Diêm Thường Lộc. Tả Khâu Vân đứng dậy can ngăn, ý ai thích, hắn mới 23 đó. Diêm Thường Lộc không tin, gì chứ, đừng có đùa. Trương Nhất Long tức giận tím cả người, chỉ muốn giết luôn Diêm Thường Lộc, hét, cắt ản á ách. Diêm Thường Lộc khó hiểu ánh nhìn nghi ngờ nói, ngươi thật sự chỉ kém ta 4 tuổi thôi á? Hắn thầm nghĩ, cuộc sống của hắn khốn khó đến mức nào mà lại có khuôn mặt già trước tuổi như thế. Trần Gia Huệ cười cợt nói với ý châm chọc, hơi ghê đấy, đó mà là khuôn mặt của người mới 23 tuổi á? Trương Nhất Long tức giận chửi lớn, ta thấy ghê tởm ngươi hơn, thứ u hồn khốn kiếp, ngươi chẳng ra người, quỷ chẳng ra quỷ. Trần Gia Huệ lập tức chửi lại, ta đê mờ ngươi, tên giả khú đế. Trương Nhất Long nói, sao lúc nào ngươi cũng trong trạng thái mặt cắt không còn giọt máu thế? Lúc này có tiếng bước chân tiến đến, Trương Hổ chú ý đến rồi lập tức đứng dậy hành lễ, phường chủ Triệu. Triệu Huy bắt bẻ, ngưng, ngươi thật sự không thể ngừng làm như thế được à? Nếu một ngày không làm như thế thì ngươi sẽ đột nhiên phát ban chắc. Triệu Huy lấy ra một xấp giấy từ người rồi nhẹ nhàng đặt xuống bàn. Tả Khâu Vân nhanh miệng hỏi, đó là gì vậy? Tả Khâu Vân cầm một tờ lên đọc rồi ngạc nhiên thốt lên, đây là, hắn đọc rồi khó hiểu nghĩ, hàng trăm khế ước sở hữu đất, tất cả đều là từ Hắc Thiên Liên. Nhưng mà, Tả Khâu Vân nói, khoan đã, không phải toàn bộ ngân phiếu của ngài đều do ta bảo quản sao? Triệu Huy cười tươi hơn hoa suýt xoa nói, Hắc Thiên Liên tự nguyện giao nộp toàn bộ khế đất của họ cho ta. Tả Khâu Vân sốc há hốc mồm thầm nghĩ, không ai ngờ được Triệu Huy sẽ quyết định như thế, ngài ấy có lẽ đã thao túng được tên ngu ngốc nhất trong giang hồ rồi. Lúc này tại Nam Cung Thế Gia, Nam Cung Tố đang đọc một tờ thông báo được chuyển đến rồi vừa ngạc nhiên vừa hoang mang thốt lên, cái chuyện quái quỷ gì đây? Nam Cung Tố tự vấn, ta chưa hề bước chân ra khỏi nơi này, nhưng cái đống nhảm nhí này là sao? Hiện tại nội bộ Hắc Thiên Liên đang rối loạn là chuyện tốt, nhưng vấn đề là kẻ nào đã gây ra chuyện này? Huyền Phi kiếm thuật, hữu hình kiếm khí cùng các thần công khác đã được sử dụng để phá hủy đi cơ ngơi đồ sộ của Hắc Thiên Liên. Nếu hắn chỉ đơn thuần khoe mẽ võ công thì chẳng sao, vấn đề là hắn thậm chí còn không hiện thân khi ra chiêu, kế đó là phục kích. Tin đồn truyền đi rằng Thương Thiên kiếm hiệp chính là thủ phạm. Triệu Huy làm nhưng mà Nam Cung Tố chịu,
lãnh đạn thay cho Triệu Huy mất hết danh tiếng bản thân. Nam Cung Tố sắp xếp suy nghĩ xong chỉ tự mình ngồi thẫn thờ thất thểu than. Nam Cung Tố nghĩ tiếp, 10.000 người, Liên minh Võ Lâm thậm chí còn chẳng biết được tin tức về liên minh giữa Tà giáo và Nặc Cách Lâm. Ta bất ngờ khi chúng biết chuyện này nhưng vẫn lựa chọn giải tán quân lính, đó đúng là một đội quân khổng lồ từ An Huy, thậm chí chúng có thể đe dọa cả Nam Cung thế gia. Lần này đúng là đã lập công lớn, tôn xưng anh hùng và phần thưởng từ minh chủ liên minh Võ Lâm có lẽ là không đủ, nhưng mà, Nam Cung Tố ho lên một tiếng, Nam Cung Bạch đứng cạnh lập tức lo lắng, lão gia. Nam Cung Tố đáp, ta không sao. Nam Cung Tố lo lắng nghĩ, ta nên làm gì bây giờ? Ta không biết liệu Hắc Thiên Liên có hành động gì kế tiếp, tin đồn đã lan đi khắp nơi, đến cả An Huy rồi, sau cùng, tin đồn có kẻ đã mạo danh ta sẽ truyền khắp giang hồ. Lúc này Nam Cung Bạch ngập ngừng nói, lão gia, vẫn còn một phong thư nữa. Nam Cung Tố hỏi, lần này lại là tin gì đây? Nam Cung Tố thở dài rồi nói tiếp, thôi được rồi, đưa thư cho ta, xử lý hết một lượt cho xong. Nam Cung Bạch đáp, là thư của Trương Hổ. Nam Cung Tố thản nhiên cầm lên đọc rồi nói, đọc vài chữ Nam Cung Tố lập tức tức giận chửi, khốn, tên khốn kiếp này. Nam Cung Bạch lo lắng nói, lão gia. Nam Cung Tố nghĩ, không có ai trên giang hồ không biết rằng gia tộc Triệu do Nam Cung thế gia cai quản, thế mà bọn chúng lại dám dùng danh nghĩa gia tộc Triệu để mua lại toàn bộ đất ở Giang Tây. Xem ra Triệu Huy đang dự tính thâu tóm toàn bộ đất ở nơi đó và biến Nam Thương thành hợp phì. Việc kinh doanh của Nam Cung thế gia phải tập trung ở trung tâm lãnh thổ của Tà giáo. Nếu chúng ta bắt đầu kinh doanh thì phải chia sẻ lợi nhuận với Hắc Thiên Liên, đây là một vấn đề hệ trọng, nó có thể khiến Nam Cung gia bị loại khỏi liên minh Võ Lâm. Trương Hổ viết trong thư, xin lỗi, phụ thân, tất cả là tại con. Suy nghĩ xong Nam Cung Tố đứng dậy đập tay vào lên bàn nói lớn, không, ta phải đến Nam Thương, chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng ngay cho ta. Nam Cung Bạch khuyên giải, lão gia, ngài bình tĩnh lại. Nam Cung Tố tối sầm mặt tức giận nói lớn, bình tĩnh là sao? Ngươi bảo ta phải trơ mắt nhìn chuyện xấu xảy ra sao? Lập tức Nam Cung Bạch ra lệnh với thuộc hạ, tổng quản, đi sắp xếp hành lý cho chúng ta, không cần dẫn theo người, ta sẽ đi với gia chủ. Người tổng quản đáp, vâng nội viện chủ. Sáng ngày hôm sau tại hồ Bà Dương, ánh hoàng hôn đang ôm lấy mặt hồ, khung cảnh rất yên bình. Tại một tiểu đình view hồ, Tả Khâu Vân và Triệu Huy đang tản bộ. Tả Khâu Vân hỏi, ngài đang nghĩ gì vậy? Triệu Huy đáp, ta đang tự hỏi mọi người ở vùng trung tâm đồng bằng có thể sống gần nhau không? Tả Khâu Vân tò mò nói, sống gần nhau, ý ngài là sao? Triệu Huy cười nói, ta đang hỏi ý kiến của ngươi về việc xây dựng. Theo kiến thức ngươi có, với khả năng hiện tại của chúng ta, có thể xây dựng tối đa bao nhiêu lầu, cao đến mức nào? Ở vùng trung tâm đồng bằng, Tả Khâu Vân nghiêm túc hỏi, giới hạn tài nguyên xây dựng của chúng ta thế nào? Triệu Huy thản nhiên nói, không giới hạn. Tả Khâu Vân thắc mắc nói, mọi người sẽ được ở trong tòa lâu đó sao? Triệu Huy đáp, dĩ nhiên. Tả Khâu Vân đưa tay lên cằm suy tính rồi nói, ta nghĩ có thể xây được 5 đến 6 tầng. Nếu cố gắng hết sức thì có thể xây thêm tầng 7. Triệu Huy nói ý tưởng, nếu vật liệu xây dựng không phải là gỗ mà là sắt thì sao, và không chỉ sắt, còn có thể dùng thép nữa. Tả Khâu Vân đăm chiêu suy nghĩ, thép, dùng thép làm vật liệu nền để xây dựng tòa lâu và các cột trụ sao? Mình không tưởng tượng nổi số tiền khổng lồ phải bỏ ra để xây như thế, nhưng nếu có khả năng đó, Tả Khâu Vân nói, ta phải tính toán cẩn thận để cho ra đáp án chính xác hơn, nhưng ta nghĩ gấp đôi lượng gỗ là đủ rồi, độ bền và trọng lượng của thép hoàn toàn khác nhau. Triệu Huy hỏi, vậy ngươi nói xem, nếu dùng thép thì có thể xây lên 10 tầng không? Tả Khâu Vân tự tin đáp, vâng, dĩ nhiên là được. Triệu Huy cười nhếch khóe miệng rồi nói, tốt, tòa lâu thép 10 tầng, hãy bắt đầu việc phác họa xây dựng từ hôm nay. Tả Khâu Vân thắc mắc, nhưng sao chúng ta phải làm thế? Xây 10 tòa lâu 2 đến 3 tầng không phải sẽ hiệu quả hơn xây một tòa lâu 10 tầng sao? Không hợp lý. Triệu Huy tự tin nói, ta sẽ cho xây hơn 20 tòa lâu thép ở rìa hồ. Tả Khâu Vân ngạc nhiên thốt, sao cơ? Triệu Huy thầm nghĩ, chỉ cần mở cửa sổ là có thể thỏa thích hưởng thụ cảnh đẹp bên hồ mọi lúc, chiêm ngưỡng phong cảnh hùng vĩ của thiên nhiên từ trên cao, mỹ cảnh sông hồ và bãi cỏ chào đón chúng ta đến thế giới bên ngoài Gia Trạch. Tả Khâu Vân thắc mắc, sao nhỉ? Ý ngài là? Rồi Tả Khâu Vân đột nhiên hiểu ra gì đó rồi phấn khích nói, khoan đã, ý ngài là muốn xây tòa lâu làm Gia Trạch cho mọi người ở hả? Triệu Huy nói, trước tiên ta phải kiểm tra bản phác họa của ngươi đã, nhưng hiện tại ta đang nghĩ đến việc xây 2 gian nhà trong một lầu. Tả Khâu Vân nói, nhưng thế thì, Triệu Huy bật mí ý tưởng về viễn cảnh tươi đẹp. Tầng 1 sẽ là lữ quán và tiệm bánh của gia tộc Triệu, tầng 2 sẽ là cửa hàng của gia tộc Triệu, chuyên buôn bán sản phẩm do gia tộc Triệu sản xuất. Người sống ở tòa lâu 10 tầng này không cần phải đi xa để mua trà lạnh và bánh kẹp, cũng không phải ra ngoài mua rượu, họ chỉ cần đi xuống lầu là sẽ nhìn thấy sản nghiệp đồ sộ của gia tộc Triệu. Tả Khâu Vân thán phục phấn khởi bất giác thốt lên, rồi thầm nghĩ, ta chưa bao giờ nghĩ đến ý tưởng về Gia Trạch như thế này, đây chính là sự tiến hóa. Tả Khâu Vân phấn khích nói, ta chắc tòa lâu như thế sẽ rất cao cấp và cạnh tranh, người dân sẽ chiến đấu để giành nó. Triệu Huy nói, do được xây từ thép nên giá cả sẽ khá đắt. Triệu Huy nghĩ, có thể chiêm ngưỡng hồ Bà Dương cũng sẽ góp phần làm giá cả tăng cao, mọi người luôn được sống gần hồ, nhân loại không thể cưỡng lại được sự hấp dẫn của sông nước. Triệu Huy nói tiếp, chúng ta có thể quyết định giá cả của nó sau khi xây dựng xong, vấn đề duy nhất là chúng ta phải xây dựng phần sàn phù hợp với tỷ lệ diện tích. Tả Khâu Vân nhận ra rồi nghĩ, nam nhân này là thương thánh, trước nay chưa từng có ai như ngài ấy, sau này cũng sẽ không, một nam nhân vĩ đại sẽ mang đến thời đại này ý tưởng về khu dân cư đầu tiên trong lịch sử. Đột nhiên có một tiếng cười của bá vương Mạnh Đức vang ra từ huyết ngọc, hớ. Bá vương nghĩ, ta đã luôn dõi theo tên tiểu tử này, thành tựu mà nó đạt được trong suốt 7 năm qua quả thực một lời khó nói hết.
Bắt đầu với một cửa tiệm nhỏ nợ nần chồng chất, ấy vậy mà lại nhanh nhẹn linh hoạt, biết có biết duỗi. Dần ra đã nắm trọn cả thị trường hợp phì trong lòng bàn tay, hiện giờ thì không chỉ riêng hợp phì, nó còn thâu tóm được cả tỉnh An Huy nữa. Vẫn chưa dừng lại ở đó, chuyến đi Giang Tây vừa qua của nó đã khiến cho lão ra đây sáng mắt, tỉnh táo lý trí, thông minh hơn người, quyết tâm kiên định và còn biết tàn nhẫn đúng lúc. Và thứ gây ấn tượng với ta nhất là mặc dù cuối cùng doanh gia Triệu và nó là bên như ông đắc lợi thì bao thị phi đồn đoán sau này đều sẽ chỉ đổ dồn vào Nam Cung thế gia, quá ư thực dụng, giữ được cái đầu lạnh, chấp nhận loại bỏ những thứ kém quan trọng hơn để đạt được mục đích, bao gồm cả danh dự để là phẩm chất của một bậc quân chủ. Nhưng điều khiến ta ưng ý nhất vẫn là xung quanh Triệu Huy có rất nhiều nhân tài, thiếu chủ Nam Cung thế gia, Trương Hổ, đại đệ tử của Nặc Cách Lâm Vương, Trương Nhất Long, thiếu chủ Trư Cát thế gia, Tả Cát Vân, Tả Liêm Đao Diêm Thường Lộc của Hắc Thiên Liên, Độc Hồng Lý Tử xuất quỷ nhập thần cũng tới từ Hắc Thiên Liên, Trần Gia Huệ. Bọn chúng cứ như nước với lửa vậy, tương lai sau này của hai phe chính tả có lẽ đều sẽ hội tụ lại ở phần tử mấu chốt, chính là Triệu Huy. Dù mọi người có kính phục hay kinh sợ trước khả năng võ thuật của nó thì cũng không thể phủ nhận tài năng kinh doanh và tầm nhìn chiến lược của tên tiểu tử này. Tất cả đều sẽ phải xoay quanh sự tồn tại của tiểu tử ấy, độc ác, máu lạnh, mưu mô. Thế nhân miêu tả ta bằng mọi lời lẽ chua ngoa cay nghiệt nhất, nhưng nào có ngờ đâu người sở hữu lượng nhân tài hùng mạnh nhất dưới trướng lại chính là lão ra đây. Bá Vương cười tít mắt nói, ha ha, ngươi chắc đúng là chuyển thế của Triệu Mạnh Đức rồi. Triệu Huy khó hiểu nói, ý gì đây? Bá Vương nói tiếp, tiểu tử này không có ý định xây dựng quân đội riêng hả? Triệu Huy ngạc nhiên, quân đội ư? Bá Vương âm trầm nói tiếp, ngươi nghĩ võ lâm này đủ rộng lớn với ngươi ư? Dù ngươi có đạt được mọi thành tựu mà người trong võ lâm mơ ước, thì nơi đây cũng chỉ là một phần rất nhỏ bé giữa thiên địa bao la thôi. Triệu Huy tự thầm, cái quái, ý lão này là muốn mình lên làm vua ư? Bá Vương đưa tay lên nắm chặt mặt nghiêm nghị nói, càng giàu có hùng mạnh sẽ càng gây sự chú ý, đây là điều không thể tránh khỏi, vậy nên cách duy nhất để gạt bỏ mọi phiền toái ấy chính là ngồi trên đỉnh thiên hạ. Ý của Bá Vương là muốn Triệu Huy duy ngã độc tôn. Triệu Huy đáp, ngươi đang nhắc đến Vu tộc à? Bá Vương lạnh lùng nói, hừ, Vu tộc cũng mới chỉ là giọt nước giữa đại dương thôi, chừng nào chúng ta vẫn còn ở chung một thế giới thì Triệu gia vẫn chưa thể vươn xa hơn được. Sự trỗi dậy của Vu tộc cũng chính là bởi vì lẽ đó. Triệu Huy thắc mắc, lẽ đó là lẽ nào? Bá Vương giải đáp, đến cả thánh thượng hiện tại cũng không cách nào biết được, một sự tồn tại phi nhân loại, một thứ có thể theo dõi,